Cô gái vì chạy trong mưa tới lớp học mà cơ thể bốc mùi, đến chính cô còn cảm thấy bản thân hơi rau mùi do quần áo ướt đẫm mồ hôi. Chính vì vậy mà cô gái đã mượn cậu bạn mới quen bộ quần áo đồng phục để mặc tạm cho bớt mùi. Sau khi mượn được quần áo, cô lập tức tới phòng vệ sinh thay đồ. Cô không hề hay biết rằng tên đầu gấu đầu mèo của lớp đang theo dõi mình. May mà anh chàng lớp trưởng đã nhìn thấy có điều gì đó sai sai. Lớp trưởng lập tức chạy theo chặn đường tên đầu gấu. Cậu thắc mắc tên đầu gấu có ý đồ xấu gì khi đi theo con gái nhà người ta đến tận nhà vệ sinh như vậy. Thấy người khác chĩa mũi vào chuyện của mình, tên đầu gấu rất tức cái mình. Hắn lập tức rủ lớp trưởng ra bãi đất trống sau trường nói chuyện riêng. Nói là nói chuyện riêng nhưng thực chất tên đầu gấu gọi lớp trưởng ra đây là để dạy cho anh biết thế nào là lễ hội. Ai ngờ nhìn lớp trưởng ngơ ngác như chó lác nhưng lại là cao thủ đầu mưng mủ. Chỉ với một vài động tác đơn giản, lớp trưởng đã đánh cho tên đầu gấu gọi cha gọi mẹ. Sau vài cú đấm trời giáng, tên đầu gấu chính thức ngất lịm. Lớp trưởng tức cái mình đấm thật mạnh vào cái cây phía sau khiến từng thớ gỗ gãy đôi. Cái cây cũng theo đó mà gục ngã. Lớp trưởng nhìn có vẻ không thông minh lanh lợi cho lắm nhưng lại có sức mạnh đặc biệt như bao siêu anh hùng khác. Cậu bé tóc xoăn này vừa sinh ra đã sở hữu trong mình một siêu năng lực vô cùng đặc biệt. Mỗi khi cậu cảm thấy hào hứng vui vẻ bởi một điều gì đó thì cơ thể cậu sẽ bay lơ lửng như một quả bóng bay. Cũng vì lẽ này mà từ khi sinh ra tới giờ mẹ cậu lúc nào cũng phải cõng cậu trên lưng. Người mẹ nghĩ chỉ có làm như vậy thì cậu bé mới không bay mất, chỉ có làm như vậy thì con trai cô mới được an toàn tuyệt đối. Không những vậy, mẹ cậu còn thuê một xưởng sản xuất có mái vòm để ngăn không cho đứa con trai bé nhỏ của mình bay lên trời cao. Cô hào phóng trả luôn 3 năm tiền thuê nhà để ông chủ và những người khác không được bén mảng tới nơi này. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng. Cậu bé ngày càng lớn khôn, cơ thể theo đó mà cũng dần nặng như voi. Lúc này mẹ cậu bé bỗng ngộ ra mình không thể cõng con cả đời. Vì vậy cô đã mua đôi quả tạ khá nặng buộc vào chân cậu bé. Đã thế cô còn cẩn thận buộc dây vào người cậu bé cho chắc ăn. Cô muốn cậu con trai bé bỏng của mình có thể học cách tự di chuyển bằng đôi chân của mình. Thế nhưng cứ đi được một đoạn ngắn, cậu bé lại bay lơ lửng giữa không trung. Vì cuộc sống mưu sinh, mẹ cậu bé đã mở một nhà hàng bán thịt chiên xù để chạy cơm từng bữa. Cho tới tận bây giờ cậu bé vẫn phải ở trong phòng suốt cả một ngày. Mẹ cấm cậu bé tuyệt đối không được phép ra ngoài nô đùa với các bạn cùng trang lứa. Thế nhưng đến tuổi đi học thì cậu bé vẫn phải đến trường đến lớp như bao đứa trẻ khác. Một buổi chiều nọ, khi đang đứng trong sân chơi, cậu bé vô tình nhìn thấy một thằng bạn cải trang thành siêu anh hùng đứng ở trên cao nhảy phát một xuống đất. Hành động có phần nghịch dại này lại được bạn bè đứng dưới đồng loạt reo hò cổ vũ. Trong mắt người lớn đó là nghịch ngu, còn trong mắt những đứa trẻ thì hành động đó lại ngầu như trái bầu. Bởi vì cũng muốn nếm trải 4 chữ hào quang rực rỡ mà cậu bé lập tức tháo bỏ xích chân rồi leo lên thật cao. Sau đó cậu phi thân bay xuống đất như một siêu anh hùng thực thụ. Hành động phi thường này khiến bạn bè xung quanh phải thốt lên vì trầm trồ ngưỡng mộ. Thế nhưng ở phía xa xa, một người đàn ông bí ẩn đã vô tình nhìn thấy và phát hiện siêu năng lực của cậu bé. Ngay sau đó cô giáo chủ nhiệm đã mời mẹ cậu bé tới trường khiển trách. Hành động của cậu bé khiến các bạn học khác đua đòi bắt chước, kéo theo đó là một cậu bạn bị thương khá là nghiêm trọng. Ra ngoài, mẹ liền mắng cậu bé té tát. Đây chưa phải lúc để con khoe khoang siêu năng lực của mình. Con làm như vậy không những không được khen thưởng mà còn khiến bạn bè xung quanh con bị tổn thương tinh thần lẫn thể xác. Đó không phải việc mà một siêu anh hùng nên làm. Sau khi bị mẹ của trách một trận, cậu bé tức cái mình chạy lên sân thượng khóc lớn. Cũng vì kích động mà cậu bé bị bay lên trời giữa đêm mưa to gió lớn. May mà cậu bé nhanh tay nhanh chân bám vào một sợi dây. May mà mẹ cậu xuất hiện kịp thời kéo cậu về lại mặt đất dấu yêu. Nếu không có mẹ xuất hiện, không biết cậu bé đã bay tới hành tinh nào. Tên của cậu bé sở hữu siêu năng lực này là Kim Bong Seok. Ngày này qua tháng nọ, thời gian thấm thoát thoi đưa, giờ đây Bong Seok đã lớn khôn. Mới đó mà Bong Seok đã trở thành một cậu học sinh đang học lớp 12. Mỗi ngày mẹ Bong Seok đều ép con trai ăn thật nhiều để cậu có được cân nặng siêu khủng. Chỉ có như vậy thì Bong Seok mới khó khăn trong việc bay lơ lửng giữa không trung. Không những vậy, mỗi ngày bà đều nhét vào ba lô của Bong Seok những cục tạ siêu nặng khổng lồ. Đương nhiên trên đôi chân của Bong Seok không thể thiếu 2 cục sắt, thứ mà cậu luôn mang vác bên mình từ nhỏ tới lớn. Nhờ vậy mà Bong Seok dần hòa nhập với cộng đồng. Cuộc sống của cậu cũng không còn quá khác biệt so với bạn bè cùng trang lứa, ngoại trừ việc lúc nào Bong Seok cũng phải đeo chiếc ba lô nặng đến ná thở trên người. Trong một lần ngồi xe buýt tới trường, Bong Seok vô tình nhìn thấy một bạn nữ đang dùng hết sức bình sinh để đuổi theo xe buýt. Thấy bạn gái xinh xắn đó cũng lên cùng chuyến xe với mình, Bong Seok khá hào hứng. Thế nhưng thẻ đi xe của cô gái lại hết tiền. Ôi sao quê quá là quê. Bác tài đang định đuổi cô nàng xuống xe thì Bong Seok đã hào phóng thanh toán luôn tiền xe giúp cô. Sau một hồi tâm sự mỏng với mục đích làm quen, ánh mắt của Bong Seok đã vô tình va phải nét xinh xắn kiều diễm của cô bạn. Bởi vì quá xao xuyến mà suýt chút nữa Bong Seok đã bay lơ lửng giữa không trung. Bong Seok liền lẩm bẩm dãy số pi trong miệng để phân tán sự chú ý của bản thân. Cậu làm như vậy cũng chỉ vì không muốn mọi người biết chuyện cậu có thể bay lơ lửng. Tới lớp, Bong Seok uống một hơi hết một chai nước siêu to khổng lồ. Mỗi ngày trước khi đi học, mẹ đều dặn Bong Seok phải uống thật nhiều nước để giữ trọng lượng. Không lâu sau, thầy chủ nhiệm dẫn cô bạn Bong Seok mới gặp trên xe buýt tới lớp. Cô là học sinh mới chuyển đến ngôi trường này. Tên của cô là Giang Hisu. Bong Seok lại một lần nữa bị cuốn hút bởi vẻ đẹp trong trẻo của Hisu. Cơ thể cậu lại một lần nữa mất trọng lượng. Bong Seok lại đọc thần chú là dãy pi quen thuộc nhằm chống lại sự mất kiểm soát của bản thân. Mặc dù là học sinh mới đến nhưng Hisu lại được thầy chủ nhiệm ưu ái hơn những bạn khác. Thầy chủ nhiệm còn đích thân nhờ lớp trưởng Kang Hun dẫn Hisu tới phòng thể dục thể thao. Không những vậy, Hisu còn được giữ chìa khóa của phòng thể dục để cô có thể thoải mái luyện tập.
Thầy chủ nhiệm làm vậy cũng chỉ vì muốn giúp Hisu thi vào trường đại học thể dục thể thao Seoul. Không lâu sau, lớp trưởng tới tận phòng giáo viên để nói chuyện với thầy chủ nhiệm. Lớp trưởng tò mò muốn biết Hisu có sở hữu siêu năng lực giống mình hay không. Thầy chủ nhiệm nói hai người giống nhau. Kang Hun vẫn cần để mắt tới Hisu. Ai mà có ngờ nhìn cậu lớp trưởng Kang Hun ngu ngơ này lại sở hữu siêu năng lực đặc biệt. Hiện Hisu đang sống cùng bố mình. Bố Hisu là gà trống nuôi con. Mỗi ngày ông đều phải chạy cơm từng bữa để kiếm tiền nuôi con gái. Lúc này bố Hisu đang có ý định mở một cửa hàng gà rán để kiếm kế mưu sinh. Chính vì vậy hai bố con Hisu mới chuyển tới con phố này. Ngày hôm sau trời đổ cơn mưa. Đã vậy còn là mưa tầm mưa tã mãi không có dấu hiệu ngừng. Bong Seok quyết tâm đợi Hisu để cùng lên một chuyến xe tới trường. Thế nhưng đợi mãi mà vẫn chưa thấy Hisu đâu. Ai mà có ngờ xe vừa lăn bánh thì Bong Seok lại thấy Hisu đang mặc áo mưa dùng hết sức bình sinh để chạy tới trường. Hisu chạy bộ tới trường vì muốn tiết kiệm tiền đi xe buýt, nhân tiện cô cũng muốn rèn luyện sức khỏe. Khi cả hai tới trường cũng là lúc thầy chủ nhiệm bắt đầu đếm ngược để đóng cổng. Hisu hất nhẹ một cái nhưng Bong Seok đã văng xa vài mét. Khuỷu tay Bong Seok trà xuống mặt đường đến chảy cả máu. Cũng vì chuyện này mà cả hai bị thầy chủ nhiệm phạt dọn nhà vệ sinh sau giờ học. Ai bảo đi học muộn làm chi? Quay lại lớp học, thầy chủ nhiệm liền hỏi tên đầu gấu Kisu đâu mà không có mặt tại lớp học. Kang Hun thản nhiên trả lời rằng Kisu cảm thấy không khỏe nên đã về trước. Sau khi kết thúc giờ học buổi sáng, Bong Seok rủ Hisu cùng nhau đi dọn nhà vệ sinh để làm cho xong hình phạt vì tội đi học trễ sáng nay. Thế nhưng Hisu lại rủ Bong Seok đi mua đồng phục cùng mình. Sau khi mua đồng phục xong, hai người rủ nhau vào cửa hàng tiện lợi để ăn mì. Cả hai ngồi tâm sự để hiểu rõ hơn về hoàn cảnh gia đình của nhau. Lúc đang trò chuyện hăng say thì thấy tên đầu gấu Kisu với gương mặt đầy thương tích đang bước đi. Bong Seok định đến hỏi thăm thì bị Hisu ngăn lại. Sau đó cả hai tiếp tục trò chuyện rất ăn ý và vui vẻ. Khi quay lại trường học, Hisu tâm sự với Bong Seok rằng cô vẫn chưa dám nói với bố chuyện cô chuyển sang thi trường thể dục thể thao. Bong Seok liền động viên Hisu lấy hết dũng khí để nói thật với bố. Nếu thấy cậu quyết tâm, bố cậu chắc chắn sẽ ủng hộ thôi. Vào tới lớp học, Kang Hun liền hỏi hai người có vẻ rất hợp nhau nhỉ. Hisu liền trả lời đúng thế. Gia đình bọn tớ đều mở cửa hàng và cả hai đứa đều không có bạn bè gì. Kang Hun nghe vậy thì có tí ghen tị. Sau đó hai cô cậu vào nhà vệ sinh hoàn thành nhiệm vụ được giao. Lúc này Bong Seok vào nhà vệ sinh nam để dọn dẹp. Cậu tháo chiếc ba lô nặng trịch ra rồi vui vẻ lau chùi. Thế nhưng Hisu đột nhiên bước vào khiến Bong Seok giật bắn cả mình. Sau đó Hisu thoa thuốc khử trùng vết thương vào khuỷu tay cho Bong Seok. Lần đầu tiếp xúc cơ thể với bạn khác giới, Bong Seok ra sức niệm thần chú để ngăn không cho cơ thể bay lên. Khi Hisu vừa bước ra bên ngoài thì cũng là lúc cơ thể của Bong Seok bắt đầu rời khỏi mặt đất rồi đánh đu lơ lửng. Chiếc vòi nước bắn vào người khiến Bong Seok ướt như chuột lột. Lúc này tại quán ăn của mẹ Bong Seok có rất đông khách hàng đến để thưởng thức món thịt chiên xù. Tối đó mẹ Bong Seok bận không rảnh tay. Thế nhưng tình trạng bên quán gà của bố Hisu thì trái ngược hoàn toàn. Bố Hisu vất vả làm hai mẻ gà rán to tướng nhưng chờ mãi mà chẳng có khách hàng nào. Mãi mới có một cuộc gọi thì lại không phải của khách hàng đặt gà. Người gọi đến lại là tiếp thị mới A Cay con chim cú. Hisu về nhà thì thấy bố đang ngấu nghiến mấy chiếc đùi gà ế trừ cơm. Cô bước vào nhà nhớ lại lời động viên của cậu bạn Bong Seok. Hisu lấy hết dũng khí thú thật với bố rằng cô muốn chuyển hướng thi vào trường đại học thể thao. Nghe xong ông vô cùng bất ngờ. Thế nhưng Hisu lại nói rằng cô muốn học ngành đó vì không phải tốn tiền học thêm học nếm. Không những vậy, sau này vào đại học cũng không cần phải đóng học phí. Sau đó Hisu tạm biệt bố mình để về nhà trước. Ông chú tóc dài này là một người Mỹ gốc Hàn. Ông vừa đến Hàn Quốc để thực hiện nhiệm vụ mà tổ chức của mình giao cho. Thực ra ông là một sát thủ lão luyện. Mỗi ngày ông đều đóng giả thành shipper nhằm truy tìm và trừ khử tất cả những người có siêu năng lực đặc biệt. Lần đầu tới Hàn Quốc, ông chú được giao nhiệm vụ trừ khử một gã giám đốc. Ông giám đốc này sở hữu một sức mạnh hơn người. Sau khi biết tên sát thủ đang có ý định tiễn mình đi chầu Diêm Vương, ông giám đốc liền nện cho hắn một trận như tử. Nhưng lão sát thủ tóc dài lại lợi hại hơn. Hắn vùng dậy rồi đâm ông giám đốc một nhát. Sau đó tên sát thủ còn hỏi mày có con cái gì không? Ông giám đốc mắng tên sát thủ là thằng khốn đốn mặt. Nghe xong tên sát thủ liền quăng luôn ông giám đốc này từ trên tòa nhà cao tầng xuống đất. Ngay lập tức tin tức về vụ ám sát được đưa lên mạng xã hội. Mẹ của Bong Seok cũng đọc được tin tức này. Bà phát hiện một tên shipper tóc dài xuất hiện tại hiện trường. Sau đó bà lấy một khẩu súng giấu dưới chiếc máy may của mình rồi tiến hành lau chùi sạch sẽ. Bà đã sẵn sàng đối phó với kẻ xấu xa sắp xuất hiện. Bởi lẽ mẹ của Bong Seok cũng đang sở hữu một siêu năng lực đặc biệt. Cặp lỗ tai thuận phong nhĩ giúp mẹ của Bong Seok có thể nghe thấy rõ những âm thanh phát ra gần đó. Đồng thời bà cũng có một đôi mắt vô cùng tinh anh. Bà có thể nhìn thấy được những vật ở rất xa. Trong nhiệm vụ thứ hai, tên sát thủ phải trừ khử một ông chủ nhà sách. Ông chủ này được mệnh danh là một Electric Man, bởi lẽ ông có khả năng tự nạp điện vào cơ thể mình. Để có thể vô hiệu hóa siêu năng lực của ông chủ nhà sách, tên sát thủ liền cúp cầu giao điện. Ông chủ nhà sách liền lấy một cục pin rồi tiếp điện vào cơ thể mình để có sức chiến đấu với tên sát thủ kia. Năng lượng điện phát ra từ ông chủ nhà sách khiến hệ thống điện trong chiếc xe buýt chạy ngang cũng bị nhiễu loạn theo. Ông chủ nhà sách liên tục trích điện tên sát thủ. Lúc gần như sắp quật ngã được tên sát thủ tóc dài thì cục pin trong tay ông chủ lại hết năng lượng. Vì vậy mà ông cũng cạn sạch lượng điện trong người. Tên sát thủ liền vùng dậy tung một đòn chí mạng kết liễu ông chủ nhà sách. Sau khi xem tấm hình đã cháy xém của ông chủ nhà sách, gã sát thủ đoán ông còn một cậu con học tại trường Jeonwon. Thế nhưng hắn không thể nhìn thấy mặt của cậu con trai.
Sau đó tên sát thủ liền đốt nhà sách để phi tang mọi dấu vết. Sau khi xong chuyện, hắn ta tìm đến trường trung học Jeonwon để điều tra tung tích của cậu con trai. Bởi lẽ diệt cỏ phải diệt tận gốc, đã trừ khử những người có siêu năng lực thì phải xóa bỏ luôn cả dòng giống của họ. Bởi vì siêu năng lực có tính di truyền. Sau khi đứng ngắm nghía trước cổng trường, hắn bị bảo vệ đuổi đi vì không được đổ xe trước cổng trường. Sau đó ông bảo vệ liền gọi điện báo tin cho ai đó. Ngày hôm sau, ông bảo vệ còn lắp camera trước cổng trường để quan sát. Sáng hôm đó khi Bong Seok bắt xe buýt đến trường thì không thấy chú tài xế quen thuộc đâu. Bong Seok có chút buồn nhẹ, nhìn ra bên ngoài thấy Hisu đang chạy bộ đến trường, Bong Seok liền tươi rói trở lại. Buổi tối hôm đó, trong khi tất cả bạn bè đều đã ra về thì một mình Hisu ở lại chạy bộ quanh sân trường. Bong Seok nhìn thấy liền chạy đi bật công tắc tất cả những thiết bị đèn có trong nhà trường lên, sau đó liền chạy ra bên ngoài cổ vũ Hisu. Hisu nhìn thấy hành động của Bong Seok thì vô cùng thích thú và hớn hở. Hiện tại Hisu cũng được thầy giáo chủ nhiệm hết sức quan tâm. Ông ra sức hướng dẫn cô học trò tập luyện để có thể thi đỗ vào trường đại học thể thao. Bởi vì tập luyện quá hăng say cho nên khi Hisu tới căng tin ăn trưa thì thức ăn chỉ còn một chút xíu. Thế nhưng Bong Seok đã san sẻ cho Hisu một ít thức ăn trong mâm cơm to bự của mình. Sau đó thầy chủ nhiệm nhờ Kang Hun tới phòng thể dục của trường mở quạt thông gió cho Hisu dễ dàng luyện tập. Kang Hun lập tức đến phòng thể dục để mở quạt thông gió. Khi nhìn xuống thì thấy Hisu đang thay trang phục. Kang Hun liền cúi gập người xuống rồi đứng ngắm nhìn Hisu tập luyện với ánh mắt đầy trìu mến. Đúng lúc này Bong Seok tiến vào, nhìn thấy Hisu té ngã do bật nhảy cao, Bong Seok liền phi thân cả chục mét để đến chỗ của Hisu. Kang Hun đứng bên trên đã nhìn thấy tất cả mọi chuyện. Hisu nói mình chỉ té bình thường thôi chứ không có bị thương gì. Sau đó cô tiếp tục tập luyện. Nhìn thấy thân hình to béo của Bong Seok, Hisu liền nhờ cậu làm cục tạ giữ chân để cô gập bụng. Vì vậy Bong Seok phải mặt đối mặt với Hisu 2 giây một lần. Mông của chàng ta bắt đầu xa rời mặt đất. Bong Seok liên tục niệm chú để phân tán sự chú ý. Sau khi gập bụng xong, Hisu yêu cầu làm thêm một lần nữa vì Bong Seok chưa đếm số lần gập bụng của cô. Trong lần làm cục tạ thứ hai này, Bong Seok đã không còn khả năng làm chủ bản thân. Cũng vì vậy mà Bong Seok bị Hisu hất văng xa mấy mét. Đúng lúc này cô lao công tiến vào dọn dẹp nên cả hai phải đi ra ngoài. Lúc này Kang Hun bỗng từ đâu bước ra. Cậu nhảy cao hơn 5 mét rồi in nguyên bàn tay vào bức tường bê tông. Ngày hôm sau lúc đang tập luyện trong phòng thể dục của nhà trường, Hisu bỗng nhớ lại cú bật xa đến cả chục mét của Bong Seok. Sau đó Hisu lại rủ Bong Seok tới cửa hàng tiện lợi ăn mì. Đang ăn mì thì Hisu nhớ ra cô đã để quên đôi giày bố tặng ở trường. Nghe xong Bong Seok liền nhận trách nhiệm đi lấy giày hộ Hisu. Bong Seok đội trường mưa bão tới trường học lấy giày cho Krat. Hisu cũng bám theo phía sau. Khi Bong Seok đã tìm được đôi giày, cả hai liền ngồi dưới cầu thang tâm sự mỏng. Lúc này Hisu mới hỏi Bong Seok khi giúp cô gập bụng cậu đã lẩm bẩm thứ thần chú gì. Bong Seok thản nhiên trả lời cậu chỉ đọc dãy số pi mà thôi. Sau đó Bong Seok tháo ba lô ra cho đỡ nặng. Thấy băng cá nhân dán trên khuỷu tay Bong Seok bị bong, Hisu liền giúp cậu dán lại. Lúc này Bong Seok từ từ bay lên giữa không trung khiến Hisu chỉ biết đứng hình nhìn theo. Bong Seok liền kêu Hisu lấy giúp mình chiếc cặp. Thế nhưng chiếc cặp quá nặng, Hisu không thể nhấc lên. Hisu liền chạy lên bên trên để tìm một bệ phóng rồi bay tới túm lấy chân của Bong Seok, thuận thế kéo anh về lại mặt đất. Sau đó Hisu lập tức đeo ba lô giúp Bong Seok rồi ôm cậu thật chặt để cậu không bay lên. Nhưng càng ôm thì Bong Seok lại càng có xu hướng bay lên cao. Tất cả những gì đã và đang diễn ra đều được camera của trường quay lại. Vì vậy mà ông bảo vệ đã nhìn thấy tất cả. Sau đó Hisu dìu Bong Seok lê từng bước ra khỏi trường. Lúc này ba lô của Hisu cũng để Bong Seok đeo. Thế nhưng tình trạng cũng chẳng cải thiện là bao. Cuối cùng cả hai cũng về tới nhà hàng của mẹ Bong Seok. Thấy con trai dẫn gái về nhà, bà vô cùng bất ngờ. Bà rất vui vì cuối cùng Bong Seok cũng có bạn. Đã vậy còn là một cô bạn rất xinh gái. Sau đó mẹ Bong Seok chiêu đãi Hisu một suất thịt chiên xù siêu to khổng lồ. Hisu mượn điện thoại của Bong Seok gọi điện báo cho bố biết tin tối nay cô ăn cơm ở nhà bạn nên sẽ về muộn. Sau đó bố Hisu cũng nhận được một đơn đặt hàng. Ông phải giao gà rán tới một trung tâm thương mại. Bong Seok nói với Hisu rằng vì đây là lần đầu tiên trong đời mình dẫn bạn về nhà nên mẹ mình mới phấn khởi đến thế. Hình như mẹ mình đang nghĩ cậu là bạn gái của mình. Sau đó mẹ Bong Seok lại mang ra một đĩa táo siêu to. Mặc dù đã rất no nhưng Hisu vẫn cố gắng ăn táo vì không muốn phụ lòng mẹ Bong Seok. Sau đó Hisu muốn được lên lầu thay đồ vì quần áo đã ướt sũng. Tại đây Bong Seok dẫn Hisu đi tham quan căn phòng ngủ đặc biệt của mình. Hisu nhìn lên trần nhà thì thấy có rất nhiều tấm đệm xốp được đặt ở trên đó. Bong Seok nói mỗi khi mình cảm thấy hứng khởi về một thứ gì đó, cơ thể của mình sẽ tự động bay lên. Mỗi khi bị như vậy mình thường lẩm bẩm những con số trong dãy số pi để lấy lại bình tĩnh. Trước đây mình ít khi niệm thần chú đó lắm nhưng dạo gần đây thì khác. Nghe vậy Hisu liền tiến sát lại hỏi, rõ ràng chúng ta chỉ mới gặp nhau nhưng tớ thấy cậu niệm dãy số đó liên tục. Lẽ nào cậu cảm thấy hào hứng khi ở cạnh tớ sao? Nghe vậy Bong liên tục lắc đầu. Khi Hisu vừa hỏi cậu thích tớ phải không thì Bong Seok liền bay thẳng lên trần nhà. Bong Seok tiếp tục niệm chú dãy số pi rồi rớt cái bụp xuống sàn nhà. Sau đó Bong Seok dùng một cục tạ đặt lên cặp đùi để tiếp tục nói chuyện với Hisu. Bong Seok hỏi Hisu sao cậu biết bí mật của tớ mà cậu không bất ngờ lắm nhỉ? Tớ cứ nghĩ là cậu sẽ ngạc nhiên lắm khi biết tớ là người kỳ cục thế này. Hisu liền nói tớ có bất ngờ đấy chứ, nhưng trên đời này có người này người kia mà. Tớ sẽ giữ bí mật này giúp cậu. Cậu không hề kỳ cục mà là người rất đặc biệt đấy. Nghe vậy Bong Seok vô cùng xao xuyến. Anh cũng không quên nói lời cảm ơn Hisu.
Thông qua lỗ tai Thuận Phong Nhĩ, mẹ Bong Seok đã nghe được toàn bộ cuộc trò chuyện. Bà cũng rất vui khi con trai mình đã tìm được một người bạn. Sau đó Hisu xuống lầu chào tạm biệt mẹ Bong Seok để ra về. Bà liền kêu Bong Seok hãy tiễn bạn gái về. Bong Seok cầm dù tiễn Hisu đi được một đoạn rồi cũng quay trở lại vào trong nhà. Thấy vậy mẹ Bong Seok liền giáo huấn cậu con trai mình một trận. Mẹ Bong Seok nói có đứa con gái nào tới nhà bạn nam mà mình không thích để chơi không? Đã vậy còn ở lại nói chuyện với con cả tiếng đồng hồ. Con quá ngây thơ rồi đấy. Nghe vậy Bong Seok liền hỏi mẹ có cái áo mưa nào không? Con nhất định phải đuổi theo cậu ấy, bởi lẽ cậu ấy không có xài điện thoại. Sau đó Bong Seok mặc áo mưa đuổi theo Crush giữa trời mưa to như chút nước. Bong Seok còn tháo tạ buộc ở chân để có thể chạy nhanh hơn. Bong Seok vừa chạy vừa bay như ếch nhảy. Hisu quay lại thì nhìn thấy Bong Seok đang bay tới chỗ mình. Hisu cảm thấy Bong Seok rất ngầu. Sau khi hạ cánh trước mặt của Hisu, Bong Seok liền nói để tớ đưa cậu về nhé. Thấy cậu bạn quá dễ thương, Hisu liền mỉm cười. Sau đó Bong Seok đưa Hisu lên xe buýt. Cả hai nhìn nhau mỉm cười rồi chào tạm biệt nhau. Xe buýt vừa lăn bánh thì Bong Seok cảm thấy lâng lâng trong người. Vì vậy mà Bong Seok bay vút lên không trung. Đúng lúc này tên sát thủ tóc dài nhận được nhiệm vụ đi trừ khử cô chủ tiệm làm tóc tại một trung tâm thương mại. Sau khi bước vào cửa tiệm tóc, hắn khóa trái cửa rồi yêu cầu cô chủ hãy gội đầu cắt tóc nhổ lông cho mình. Sau một hồi trò chuyện xã giao, tên này liền hỏi cô chủ tiệm tóc có con cái gì không? Có phải con của cô cũng đang học trường trung học Jeonwon không? Cô chủ tiệm tóc nghe vậy liền rút kéo ra rồi đâm vài nhát vào đầu tên sát thủ. Hắn bình tĩnh rút từng chiếc kéo đang ghim vào đầu mình. Lúc này cô chủ tiệm tóc mới nhận ra tên này có siêu năng lực tự hồi phục cơ thể, nên dù cho cô chủ cửa tiệm có dùng súng bắn liên tiếp thì hắn cũng chẳng hề hấn gì. Kể cả dùng súng liên thanh nhả đạn liên tiếp cũng không thể ngăn cản tên mình đồng ra sắt này. Thế nhưng cô chủ tiệm tóc vẫn cố chấp dùng khả năng nhìn xuyên thấu của mình để bắn tên sát thủ. Những phát bắn khiến tên sát thủ văng xa vài mét. Thế nhưng những vết thương trên người hắn rồi cũng hồi phục. Hắn vùng dậy tấn công cô chủ tiệm tóc. Sau đó hắn tiếp tục hỏi con cái cô đang ở đâu. Cô chủ tiệm tiếp tục dùng kéo để kháng cự, nhưng rồi cũng bị tên sát thủ tóc dài khống chế. Lúc này cô chủ liền nói mày chỉ là hệ thứ hai thôi, rồi mày cũng sẽ đi chầu Diêm Vương mà thôi. Tên sát thủ liền bảo nếu cô có con cái thì tôi sẽ gặp tụi nó ở đám tang của cô. Sau đó tên sát thủ lạnh lùng kết liễu cuộc đời của cô chủ tiệm tóc. Bố Hisu cũng đến trung tâm thương mại này để giao gà rán. Mới vào bên trong ông đã chạm mặt tên sát thủ tóc dài. Ông liền hỏi tên này có biết tiệm sửa điện. Khi tên sát thủ quay lưng bỏ đi thì ông lại kêu hắn lại rồi đưa cho hắn tấm danh thiếp quảng cáo tiệm gà rán của mình. Cuối cùng bố Hisu cũng tìm được tiệm điện thoại để giao gà rán, nhưng không ngờ lại gặp phải đám du côn đầu đường xó chợ. Bọn chúng đưa thẻ để thanh toán. Ông liền nói tiệm gà rán của mình chưa có máy quẹt thẻ. Nghe vậy bọn chúng liền dọa sẽ báo cảnh sát vì cửa hàng của bố Hisu đang dùng mánh khóe để trốn thuế. Ông liên tục xin lỗi rồi nói các anh hãy nhận hàng trước đi, ngày mai tôi sẽ đem máy quẹt thẻ tới để các anh thanh toán. Nói đoạn ông quay người rời đi. Sáng ngày hôm sau Bong Seok tạo một kiểu tóc mới rón rén chuồn khỏi nhà. Khi bị mẹ nhìn thấy style mới lạ của mình, Bong Seok ngượng ngùng nhanh chân chạy đến trường học. Lúc này mẹ Bong Seok đọc được tin tức một vụ án mạng xảy ra ở tiệm tóc tại một trung tâm thương mại. Bong Seok và Hisu vừa vào phòng thể dục của trường thì thấy một dấu tay ở trên tường. Điều quan trọng là dấu tay này cách xa mặt đất đến hơn 5 mét. Hisu liền hỏi Bong Seok có phải cậu làm không? Bong Seok liền nói không phải. Sau đó Bong Seok tiếp tục hỗ trợ Hisu tập luyện. Hisu chê mái tóc của Bong Seok nhìn không hợp tí nào. Bong Seok ngượng ngùng sửa mái tóc về vị trí ban đầu. Sau đó Hisu kể cho Bong Seok nghe một bí mật giấu kín của mình. Lý do Hisu chuyển đến trường này vào đúng học kỳ cuối cùng là vì cô bị trường cũ đuổi học. Bởi Hisu từng một mình đánh gục 17 tên thanh niên. Hisu không bị thương gì cả, trong khi bọn kia bị thương rất nặng. Bố Hisu đã phải chịu hết tiền viện phí. Hơn nữa ông phải bồi thường để bọn chúng không báo cảnh sát. Vì vậy mà gia đình Hisu mới nghèo rớt cái mùng. Nghe xong Bong Seok liền cười lớn. Anh tỏ ra nghi ngờ về kỳ tích 1/17 của cô. Hisu liền nói Bong Seok có thể chạm được đến trời cao, còn cơ thể cô thì không biết bị thương là gì. Đó là những bí mật mà chỉ hai người biết. Sau đó Hisu lao vào tập luyện. Bong Seok ở bên hỗ trợ Hisu nhiệt tình hết mình. Lúc này Hisu hỏi Bong Seok cậu không tò mò lý do mình đánh 17 tên để rồi bị đuổi học sao? Bong Seok nói mình có tò mò nhưng đó là ký ức không đẹp của cậu nên mình cũng không hỏi làm gì. Hisu ngồi xuống rồi kể cho Bong Seok nghe bí mật của mình. Từ nhỏ tới lớn Hisu phải chuyển nhà vô số lần. Bố Hisu đã chở cô đi khắp mọi nơi như thể ông đang trốn chạy khỏi một thứ gì đó. Ông làm đủ ngành đủ nghề miễn là có thể kiếm được tiền nuôi Hisu khôn lớn. Cuộc sống du mục của hai bố con cứ thế trôi qua. Khi Hisu lên cấp 3, bố cô quyết định sẽ ở yên một chỗ để cô có thể tập trung học hành. Ông cũng tìm được một công việc cố định là nhân viên khai thác mỏ. Hisu cũng theo học một trường cấp 3 tại địa phương. Trong lớp của Hisu có một tiểu thư con nhà giàu, nhưng cô bạn này khá là trầm tính. Cô bạn này cũng là nạn nhân đầu tiên của lũ bắt nạt trong lớp. Bọn chúng liên tục vòi vĩnh rồi lấy những món đồ đắt tiền của cô. Tất cả bạn bè trong lớp đều biết chuyện nhưng không một ai quan tâm đến cô gái này. Bởi vì quá bất bình nên Hisu đã báo chuyện này cho ban giám hiệu biết. Sau đó giáo viên triệu tập một nhóm học sinh láo nháo có khả năng là kẻ bắt nạt bạn bè nhất. Sau đó giáo viên kêu bọn chúng hãy tự kiểm điểm bản thân. Và đó là tất cả những gì giáo viên có thể làm để giải quyết nạn bắt nạt học đường tại trường học. Lũ bắt nạt ra sức truy tìm kẻ nào đã bép xép với giáo viên. Sau đó con nhỏ cầm đầu định dùng dao dọc giấy tấn công cô bạn kia.
Khi lớp trưởng ngăn lại thì người yêu của con nhỏ cầm đầu từ đâu xuất hiện nện cho lớp trưởng một trận như tử. Trong một lần bọn chúng đổ một xô nước lên đầu rồi úp luôn xô nước lên người cô bạn tội nghiệp kia. Hisu định giả vờ không nhìn thấy gì, bởi Hisu cảm thấy bố mình đã phải cố gắng rất nhiều để có cuộc sống ổn định ở nơi này. Nhưng sau đó vì không thể chịu đựng được nữa, Hisu đã đứng dậy rủ lũ lâu nhâu này ra ngoài. Cả trường nháo nhào kéo ra xem trận chiến 1-17 của Hisu. Bọn chúng ra sức đánh đấm Hisu liên tiếp. Con nhỏ cầm đầu còn dùng dao dọc giấy để cắt tay Hisu, thế nhưng cô không hề hấn gì. Sau đó một đứa trong số đó còn cầm một cục đá đập vào đầu Hisu. Con nhỏ cầm đầu dùng dao dọc giấy để rạch mặt cô. Thấy Hisu không hề bị thương, bọn chúng vô cùng sợ hãi. Lúc đó Hisu mới biết mình có khả năng tự hồi phục những vết thương. Thằng bạn trai của con nhỏ cầm đầu dùng côn đánh Hisu liên tiếp, nhưng Hisu đã vùng dậy rồi tặng hắn ta một đòn chí mạng. Một hội đồng kỷ luật được thành lập. Sau đó Hisu bị đuổi khỏi trường khi chỉ còn một học kỳ nữa là thi đại học. Khi đó bố Hisu đã đến trường liên tục nói lời xin lỗi với giáo viên. Ông đã dùng tất cả số tiền đã dành dụm được cộng thêm việc bán luôn căn nhà mới có thể hòa để không một phụ huynh nào báo cảnh sát. Chính vì Hisu không bị thương nên lũ bắt nạt kia mới trở thành nạn nhân. Cũng vì vậy mà bố Hisu mới phải khổ sở vì cô con gái báo. Bố nói với Hisu rằng cô rất giống mẹ, không thể ngồi yên khi thấy chuyện sai trái xảy ra. Nếu mẹ biết con cũng có khí phách đó chắc mẹ con sẽ vui lắm. Một thời gian dài sau mới có một ngôi trường chấp nhận để Hisu nhập học với tư cách là một học sinh chuyển trường chứ không phải là một học sinh bị đuổi học. Cũng vì vậy mà Hisu đã chuyển tới trường trung học Jeonwon. Thật ra ngay sau khi Hisu bị đuổi học, thầy hiệu trưởng trường trung học Jeonwon đã tới nói chuyện riêng với con nhỏ cầm đầu. Con bé này kể rằng rõ ràng là Hisu đã bị thương rất nặng, da của nó rách toạc ra nhưng sau đó tất cả vết thương đều lành lại. Con nhỏ đó là quái vật chứ không phải con người. Bởi vì biết Hisu có siêu năng lực nên thầy hiệu trưởng mới nhận cô tới trường. Lúc này bố Hisu đang mang máy quẹt thẻ đến trung tâm thương mại để tên đầu gấu thanh toán số tiền mua gà rán. Ban đầu tên này định ăn quỵt nhưng khi thấy ông nói chuyện rất cứng rắn và dứt khoát hắn cũng rén nhẹ. Ông vừa ra bên ngoài thì thấy cảnh sát đang bao vây một salon tóc, bởi lẽ nơi này mới xảy ra án mạng. Ông hóng hớt được rằng người của Cục Tình báo Quốc gia cũng tới để điều tra vụ án bí ẩn này. Mẹ Bong Seok cũng đến bí mật theo dõi vụ án mạng này. Bên này cô nhân viên đang báo cáo với giám đốc Min Jong-jun. Dường như tên sát thủ kia đang muốn thủ tiêu toàn bộ cựu đặc vụ đã về hưu. Giám đốc Min nói có lẽ Cục Tình báo CIA của Mỹ đã cử người đến thủ tiêu toàn bộ cựu đặc vụ bởi họ đã biết quá nhiều. Ông phó tránh văn phòng dặn cô nhân viên tuyệt đối không được để báo chí biết việc này, nếu không sẽ ảnh hưởng đến việc làm ăn của bọn họ. Sau đó hiệu trưởng trường Jeonwon tới Cục An ninh Quốc gia tìm gặp giám đốc Min. Thầy hiệu trưởng nói dự án phát triển nhân tài tự nhiên của chúng ta đang phát triển rất tốt. Trong năm nay chúng ta sẽ gặt hái được thành quả. Giám đốc Min báo cho thầy hiệu trưởng biết tin một kẻ nào đó đang xử dần xử mòn cựu đặc vụ của bọn họ. Việc thầy hiệu trưởng cần làm là quản lý tốt nhân tài trẻ ở trường học. Nếu để dò dỉ thông tin thì nguy to. Tên sát thủ mò đến lễ tang của cô chủ tiệm tóc mà hắn vừa mới hành quyết. Hắn muốn biết con cái của cô chủ tiệm tóc miệng ngang mũi dọc như thế nào. Khi nói chuyện với một người con trai của cô chủ tiệm thì biết được cô chủ này nhận rất nhiều trẻ mồ côi làm con nuôi. Cô ấy cũng có một đứa con gái ruột nhưng cô bé đã qua đời cách đây 10 năm. Lúc này tên sát thủ cảm thấy có chút day dứt. Hắn hỏi cô chủ tiệm tóc có phải là một người mẹ tốt không. Cậu con trai liền đáp mẹ là người rất tốt rồi quay bước rời đi. Cùng lúc đó nạn nhân thứ hai của tên sát thủ là ông lão Electricman cũng đang được tổ chức tang lễ tại đây. Xác của ông bị cơ quan pháp y tạm giữ để điều tra tới giờ mới được cho trả về cho gia đình. Tên sát thủ đi ngang qua nhưng không hề biết cậu con trai ruột của ông lão người Điện đang ngồi đó khóc thương cho cha mình. Hóa ra con trai của ông lão người Điện chính là chú tài xế xe buýt hay chở Bong Seok và bạn bè đến trường học. Ông chú này tên là Jeon Gido. Ngay từ nhỏ Gido đã là một đứa trẻ đặc biệt, bởi vì nhận được gen di truyền từ ông bố. Siêu năng lực nên cậu bé có khả năng tích điện vào cơ thể mình rồi phát ra như một người sét thật sự. Khi học cấp 3, Gido cũng từng học tại ngôi trường mà Bong Seok đang theo học. Mặc dù sở hữu siêu năng lực đặc biệt nhưng thể chất của Gido khá yếu. Vậy nên dù rất muốn thi vào đại học thể dục nhưng Gido lại không đạt yêu cầu về thể lực. Thế nhưng Gido đã tập luyện rất chăm chỉ. Thầy chủ nhiệm khuyên Gido hãy đi theo ngành về giải trí và truyền hình. Gido liền nghe theo đi tham gia một buổi casting tuyển chọn người đóng vai người sét. Khi đến phần thi của mình do khá tự ti về bản thân nên Gido thể hiện khá vụng về trước mặt ban giám khảo. Đương nhiên cậu bị mời về chỗ ngay lập tức. Sau đó Gido mạnh dạn biểu diễn khả năng tích tụ tĩnh điện trên cơ thể mình. Cậu khiến những bóng đèn xung quanh bị nhiễu loạn rồi chớp tắt theo cảm xúc. Vậy là Gido nhận được vai diễn người sét biểu diễn làm trò cho trẻ em xem. Gido cũng tỏ ra là một người có năng khiếu trình diễn nên những khán giả nhí rất thích thú. Trong một lần khi chuẩn bị lên sân khấu thì chiếc bao tay của Gido bị rách một ngón. Khi bước ra sân khấu để biểu diễn do không kiểm soát được năng lực từ một ngón tay của mình nên Gido đã phát ra một nguồn điện cực lớn. Cả hệ thống điện sân khấu bị hỏng khiến trẻ em òa khóc vì sợ hãi. Năng lực phát ra từ ngón tay của Gido cũng làm hỏng luôn tất cả thiết bị của đội ngũ kỹ thuật. Thế là Gido bị sa thải. Càng tệ hại hơn khi đúng lúc này mẹ của Gido lại đột ngột qua đời khiến anh cực kỳ đau buồn. Ông bố Electricman cũng đến lễ tang an ủi Gido. Bố đã không chung sống cùng hai mẹ con Gido rất nhiều năm. Sau đó Gido nộp hồ sơ tìm việc khắp nơi, nhưng cứ nộp chỗ nào là rớt chỗ đó. Một hôm Gido nhìn thấy một chiếc xe buýt bị chết máy giữa đường. Gido liền tháo bao tay ra dùng hai bàn tay sạc pin cho bình ắc quy để tài xế có thể khởi động chiếc xe buýt. Chú tài xế rất bất ngờ với khả năng của Gido.
Vì vậy mà Guido đã được nhận vào làm tài xế xe buýt. 5 tháng cứ thế trôi qua, Guido duy trì ổn định công việc làm tài xế xe buýt để kiếm sống. Sau đó anh gặp Bong Seok rồi đến cô gái Hisu. Khi người bố Electric bị sát hại, sếp đã cho Guido nghỉ phép để thu xếp chuyện gia đình. Ngoài ra Guido còn có siêu năng lực khác. Anh có thể nhìn thấy những chuyện đã xảy ra với ai đó khi chạm vào đồ vật của họ. Chính vì vậy Guido đã nhìn thấy tên sát thủ tóc dài chính là kẻ đã ám sát bố mình. Sau vài ngày nghỉ phép để lo tang lễ cho bố, Guido cũng gắng gượng quay trở lại với công việc. Mặc cho sếp khuyên hãy nghỉ thêm đi nhưng Guido vẫn muốn đi làm vì ở yên một chỗ khó chịu lắm. Sau khi bị Kang Hun giã cho một trận Kisu biệt tăm biệt tích, đến nay mới quay lại lớp học. Đúng lúc này thầy chủ nhiệm dẫn theo một cô bạn mới tới lớp. Cô bạn này đặc biệt yêu cầu được vào lớp của Bong Seok. Hóa ra bạn nữ mới đến lại là cô gái bị bắt nạt tại trường học cũ của Hisu. Buổi trưa khi Hisu đang ngồi dùng bữa cùng Bong Seok thì cô bạn mới đến này xin được ngồi chung cùng hai người. Sau đó cô bạn làm YouTuber trong lớp cũng lân la đến để xin ngồi chung bàn. Bởi cô lúc nào cũng quay phim làm phiền người khác nên ai cũng tránh né. Lúc này bốn người thấy Kang Hun đang ngồi ăn một mình. Bong Seok đang định đến ngồi ăn cùng Kang Hun thì Kisu đột nhiên xuất hiện đổ thức ăn thừa vào khay cơm của Kang Hun. Kisu thách thức Kang Hun: "Mày đánh tao nữa đi, chẳng phải mày rất giỏi chuyện đánh đấm hay sao?" Sau đó Kisu nói nhỏ vào tai Kang Hun rằng tao sẽ vạch trần những chuyện mà lũ chúng mày đang làm. Nhờ có lỗ tai thính như chó, Bong Seok đã nghe được tất cả. Sau đó Kisu lấy cặp kính của Kang Hun vùi xuống mâm cơm. Trước khi rời đi, Kisu còn nhổ một bãi nước bọt vào khay cơm của Kang Hun. Lúc này Kang Hun đang tức phát điên, nhưng anh không thể dùng siêu năng lực ở nơi đông người. Hisu bước đến lấy cặp kính để Bong Seok lau sạch giúp Kang Hun. Khi Hisu tới phòng thể dục thì thấy Kang Hun cũng đang ngồi ở đó. Cô liền đưa trả anh cặp mắt kính. Hisu cảm thán Kang Hun nhẫn nhịn rất tốt. Bạo lực là cách dễ dàng nhất nhưng cũng là cách ngu ngốc nhất. Hisu đã từng trải qua chuyện đó nhưng cô không thể bình tĩnh như vậy. Kang Hun khẳng định anh sẽ không để Kisu yên. Sau đó Hisu nhờ Kang Hun bật giúp mình quạt thông gió. Kang Hun cũng không quên cảm ơn Hisu vì đã lau kính giúp mình. Hisu liền nói Bong Seok mới là người lau kính giúp Kang Hun. Ra tới cửa, Kang Hun bỗng quay lại nói bố tớ cũng kinh doanh cửa hàng đấy. Hisu thắc mắc Kang Hun nói chuyện này với cô để làm gì chứ. Sau khi cho nhân viên điều tra, giám đốc Min của Cục An ninh Quốc gia biết người đã tàn sát đặc vụ về hưu của ông là Frank. Từ nhỏ Frank đã được một đặc vụ người Mỹ đào tạo để trở thành sát thủ. Giám đốc Min lập tức yêu cầu gọi điện cho cố vấn người Mỹ. Tại trường học, Bong Seok đang tạo một danh sách các bản nhạc sôi động để cổ vũ Hisu trong lúc cô luyện tập. Hisu nhìn thấy liền cảm ơn Bong Seok rồi rít. Khi cả hai mặt đối mặt, Bong Seok lại cảm thấy toàn thân rạo rực. Hisu liền đeo ba lô giúp Bong Seok. Thế nhưng Bong Seok lại nói cậu đừng chạm vào người tớ. Sau đó Bong Seok tiếp tục niệm chú. Đến khi đã kiểm soát được cảm xúc của mình, Bong Seok liền bật nhạc lên rồi để điện thoại xuống đất. Bong Seok nói với Hisu rằng tớ dùng gói cước mạng không giới hạn nên cậu cứ nghe nhạc thoải mái. Hisu cũng vô cùng thích thú trước sự dễ thương của Bong Seok. Sau giờ học, Bong Seok quay lại phòng thể dục để lấy lại chiếc điện thoại. Hisu nói điện thoại của Bong Seok bị hết pin nên đã tắt nguồn. Bong Seok hốt hoảng nói mình phải về nhà ngay đây vì có thể mẹ sẽ gọi cho mình. Bong Seok đón xe buýt để về nhà thì thấy chú tài xế quen thuộc đã đi làm trở lại. Bong Seok nói với chú tài xế Guido rằng mấy ngày không gặp cháu rất lo cho chú. Guido nghe được thì vô cùng cảm động, ít nhất trên đời này vẫn còn một người quan tâm anh. Đúng lúc này tên sát thủ nhận được tin nhắn để làm nhiệm vụ mới. Nạn nhân tiếp theo của hắn ta chính là mẹ Bong Seok, bởi bà sở hữu giác quan đặc biệt. Trời đã tối muộn, Kang Hun mới về đến nhà. Lúc này bố cậu đang ngồi ngóng trông đợi con trai mình về nhà như mọi khi. Kang Hun có sức mạnh đặc biệt như vậy bởi hưởng gen di truyền từ bố. Bố cậu cũng sở hữu một sức mạnh siêu nhiên. Kang Hun liền nói xin lỗi bố mình vì bấy lâu nay cậu luôn giấu kín việc bố chỉ kinh doanh một cửa hàng nhỏ lẻ. Hisu vừa về nhà thì bố đã tặng cô một chiếc điện thoại mới. Hisu cực kỳ thích món quà này. Cô hứa sẽ giữ gìn nó cẩn thận. Bố Hisu dặn con gái phải luôn mang theo điện thoại bên mình. Nếu có việc bất trắc thì phải gọi ông ngay lập tức. Mẹ Bong Seok đang mải mê ở cửa tiệm thịt chiên xù thì thấy một chiếc xe tải đỗ trước nhà hàng của mình. Sau đó một tên shipper tóc dài bước vào. Bà mới nhìn một cái đã nhận ra tên này bởi bà đã thấy hắn ở các bản tin án mạng trước đó. Bà vừa bước ra thì thấy hắn đã tháo chiếc chuông treo trên cửa quán mình. Bà bình tĩnh hỏi quý khách muốn dùng gì ạ? Khi vào trong bếp, bà vội lấy điện thoại nhắn tin dặn Bong Seok đừng về nhà lúc này. Thế nhưng khi bà mang thức ăn lên cho tên sát thủ thì lại nghe thấy tiếng bước chân của Bong Seok đang tiến lại gần. Bong Seok vừa mở cửa, bà liền nói kính chào quý khách. Sau đó bà thản nhiên mời Bong Seok ngồi vào bàn. Khi bà vào bên trong, tên sát thủ liền hỏi Bong Seok có phải cậu đang học trường trung học Jeonwon phải không? Mẹ Bong Seok ở bên trong lấy cây súng ra rồi nhét vào quần để chuẩn bị chiến đấu. Cùng lúc đó ông cố vấn người Mỹ đã tới gặp giám đốc Min. Tên cố vấn này là một đặc vụ CIA, hắn cũng là người nhắn tin giao nhiệm vụ cho tên sát thủ tóc dài. Giám đốc Min của Cục An ninh Quốc gia nói tôi đã nghe tin ông cử thuộc hạ tới đây trừ khử tất cả đặc vụ đã về hưu của chúng tôi. Nếu ông không dừng chuyện đó lại thì sẽ có rắc rối lớn xảy ra trong tình ngoại giao của chúng ta đấy. Tên cố vấn người Mỹ đồng ý hoãn việc này lại. Sau đó hắn hỏi giám đốc Min rằng các người đang nuôi dưỡng một thế hệ tiếp theo à? Giám đốc Min thản nhiên nói chẳng phải các ông cũng đang đào tạo đội quân sát thủ để bán cho cả thế giới đó sao? Tại tiệm thịt chiên xù, mẹ Bong Seok vừa mang thức ăn ra cho con trai mình thì tên sát thủ đứng dậy. Bà cũng chuẩn bị móc súng ra để chiến đấu. Tên sát thủ đột nhiên nhận được tin nhắn tạm dừng nhiệm vụ lần này.
Sau đó tên sát thủ trả tiền và chiếc chuông cửa rồi lái xe bỏ đi. Hắn vừa đi bà liền hỏi Bong Seok rằng con không đọc tin nhắn mẹ gửi sao. Bong Seok liền nói do điện thoại mình hết pin nên không nhận được tin nhắn. Nghe xong bà liền mắng Bong Seok một trận. Mẹ đã dặn con lúc nào cũng phải cẩn thận và cảnh giác cao độ cơ mà. Sao con lại không nghe lời mẹ như vậy chứ? Sau đó Bong Seok hỏi mẹ người đàn ông tóc dài đó là ai? Rốt cuộc đang có chuyện gì xảy ra? Thấy mẹ mình vẫn im lặng, Bong Seok giận dỗi bỏ lên lầu và quyết định bỏ luôn bữa ăn tối nay. Tên sát thủ đang lái chiếc xe tải thì tên cố vấn người Mỹ lại nhắn tin giao cho hắn một nhiệm vụ mới. Nạn nhân lần này lại chính là bố của Hisu. Vì mải nhìn hồ sơ nạn nhân nên suýt chút nữa hắn đã đâm vào chiếc xe buýt của anh tài xế Guido. Chỉ cần nhìn sơ qua, Guido đã nhận ra người lái chiếc xe tải kia là người đã tiễn bố mình đi chầu Diêm Vương. Guido liền mời tất cả hành khách xuống xe. Sau đó anh một mình lái chiếc xe buýt phi hết tốc lực để đuổi theo tên sát thủ kia. Guido tông thật mạnh vào chiếc xe tải của tên sát thủ, sau đó lái xe buýt tiến lên để áp sát chiếc xe tải của hắn. Tên sát thủ liền nhấn ga rồi lấn sang làn xe ngược chiều. Sau đó hắn đâm thật mạnh khiến một chiếc xe hơi nhào lộn nhiều vòng. Cuối cùng hắn chặn đầu chiếc xe buýt đang đuổi theo hắn. Thấy tên sát thủ lái chiếc xe tải vào một đồng cỏ, Guido liền lái xe buýt tiếp tục đuổi theo. Sau đó tên sát thủ lái chiếc xe tải tông thật mạnh vào chiếc xe buýt. Guido cầm cục pin trên tay bước xuống sẵn sàng chiến đấu với tên sát thủ, nhưng chỉ với vài động tác nhỏ hắn đã hạ gục được Guido. Khi tên sát thủ hỏi mày là ai, Guido liền nói tại sao mày tiễn bố tao đi chầu trời. Guido gắng gượng đứng dậy nhưng tên sát thủ lập tức khống chế anh. Lúc này tên sát thủ cũng nhận ra Guido cũng sở hữu năng lực đặc biệt. Đã vậy anh còn là con của lão Electricman. Guido hỏi tên sát thủ sao mày lại sát hại bố tao hả thằng khốn. Nghe xong tên sát thủ liền đánh Guido nằm bất động. Sau đó hắn quay người bỏ đi. Tên sát thủ tìm đến cửa hàng gà rán của bố Hisu nhưng cửa tiệm đang đóng cửa. Hắn nhanh mắt nhìn vào tấm giấy ghi chú thì biết được bố Hisu đang đi giao hàng tại một trung tâm mua sắm. Tên sát thủ liền lái chiếc xe tải đi tìm ông. Hắn phi xe điên cuồng khiến người đi đường phải khiếp sợ. Sau đó hắn tông thẳng vào một anh shipper, không ngờ đó chính là bố Hisu. Tên sát thủ lái xe đâm vào người ông liên tiếp. Sau đó hắn lái xe cán qua người ông vài đường. Tên sát thủ bước xuống thì thấy bố Hisu đã ngủm củ tỏi. Thế nhưng hắn vẫn cố cán qua người ông cái nữa rồi mới chịu lái xe bỏ đi. Tới cánh đồng cỏ, tên sát thủ nhắn tin báo cáo với cấp trên rằng nhiệm vụ đã hoàn thành. Ai mà có ngờ bố Hisu đột nhiên chui ra từ gầm xe tải. Sau đó ông đấm vỡ cửa kính xe rồi lôi tên sát thủ ra ngoài. Sau khi xem danh sách nạn nhân, ông nhận ra đây chính là kẻ đã hành quyết rất nhiều người có siêu năng lực. Tất cả nạn nhân của hắn đều là đặc vụ đã về hưu. Tên sát thủ hét lên rằng tao phải giết mày. Sau đó hai con người sở hữu khả năng tự phục hồi cơ thể bắt đầu đánh nhau. Bố Hisu chính là Ju-won, người mà cô chủ tiệm tóc từng nhắc tới. Cô từng nói ông là người duy nhất có thể xử lý gọn gàng tên sát thủ. Sự thật đúng là như vậy. Ju-won sở hữu siêu năng lực mạnh hơn tên sát thủ tóc dài. Sau một hồi đánh đấm đến móp méo chiếc xe tải, cuối cùng Ju-won cũng quật ngã tên sát thủ. Ông hỏi tên sát thủ rằng ai đã cử mày đến đây? Tại sao mày lại muốn tiễn tao và những người khác đi chầu Diêm Vương? Lúc này tên sát thủ vẫn hỏi mày có con cái gì không? Con mày đang học trường Jeonwon phải không? Nghe xong Ju-won tức giận nện liên tiếp vào mặt tên sát thủ. Ju-won còn tiện tay nhắn tin cho kẻ đứng sau rằng tao sẽ giết mày. Sau đó Ju-won đốt tất cả đống hồ sơ và thiêu rụi luôn chiếc xe tải. Ju-won về nhà với chiếc áo dính đầy máu. Ông thản nhiên ngồi dùng bữa tối do con gái mình chuẩn bị. Bên phía Bong Seok, mẹ mua cho cậu một cục sạc dự phòng. Bà dặn từ nay Bong Seok không cần tham dự tiết tự học buổi tối ở trường nữa, học xong thì phải về nhà ngay. Bong Seok nghe vậy thì buồn bã bước đi đến trường. Tới lớp học, Hisu rủ Bong Seok tới cửa hàng tiện lợi sau giờ học nhưng cậu đã từ chối. Bong Seok nói cậu phải về nhà để tự học bài. Ngày từng ngày cứ thế trôi qua, mỗi ngày Bong Seok đều cắm đầu cắm cổ vào việc học. Bong Seok cũng không tới phòng thể dục để hỗ trợ Hisu luyện tập nữa. Hai người cũng không còn nói chuyện với nhau nhiều như trước. Chỉ còn một ngày nữa là đến ngày thi đại học. Buổi tối hôm đó khi đang học bài, Bong Seok bỗng nhận được tin nhắn của Hisu. Cả hai nhắn tin cho nhau chúc nhau thi thật tốt. Thấy Hisu nhắn tin dặn mình hãy tắt đèn rồi ngủ sớm, Bong Seok liền nhìn ra cửa sổ. Với khả năng nhìn rất xa của mình, Bong Seok thấy Hisu đang đứng ở gần nhà mình. Thấy Hisu chuẩn bị bỏ về, Bong Seok liền mặc chiếc áo ấm dày cộm vào người rồi bay đến chỗ cô. Hisu nói rằng cô chỉ muốn đứng đây nhắn tin động viên Bong Seok ngày mai hãy thi thật tốt thôi. Mình biết cậu đang cố tình tránh mặt mình để tập trung ôn thi. Bong Seok liền nói không phải vậy, cậu về sớm vì mẹ dặn phải về nhà ngay khi học xong. Hơn nữa Bong Seok cũng thấy Hisu không thèm bắt chuyện với mình. Sau đó Hisu bê một cục đá to bự để lên đùi Bong Seok vì biết chàng ta sẽ bay lên khi nghe điều mình sắp nói ra. Hisu nói mình rất muốn gặp Bong Seok nên mới đến đây. Đúng lúc này thì tuyết bắt đầu rơi khiến hai cô cậu vô cùng thích thú. Cuối cùng ngày thi đại học cũng đã đến. Sau khi thi đại học, cả lớp có một tiết học tại phòng thể dục. Kang Hun rủ Bong Seok chơi cầu lông cùng mình. Lúc này Hisu vẫn miệt mài tập nhảy cao để chuẩn bị cho kỳ thi thể lực vào đại học thể dục. Lúc này một con ốc giữ tấm bảng đo chiều cao đột nhiên rơi ra. Chẳng bao lâu sau con ốc tiếp theo cũng rơi xuống. Hisu bật nhảy một phát nữa thì chiếc bảng rơi xuống. Bong Seok và Kang Hun thấy vậy liền lao đến cứu Hisu. Do đeo quả tạ nặng trịch ở chân nên Bong Seok chậm chân hơn một chút. Kang Hun bay như chim tới rồi ôm chặt lấy Hisu. Nhờ vậy mà cả hai né được tấm bảng sắt đang rơi xuống. Tất cả cảnh tượng phi thường này đã bị cô nàng YouTuber trong lớp quay lại.
Cô nàng lập tức bấm nút đăng tải video lên mạng. Tên đầu gấu Kisu cũng rất hả hê khi chuyện Kang Hun có siêu năng lực đã bị lộ. Đoạn video của cô nàng YouTuber nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội với tốc độ chóng mặt. Bên này cô nhân viên đang báo cáo lại với giám đốc Min. Cô đã cố xóa đoạn video đó nhưng nó lan truyền quá nhanh. Giám đốc Min vô cùng tức giận khi chuyện làm ăn của mình đã bị bại lộ. Bố Hisu và mẹ Bong Seok cũng xem được đoạn video bất thường này. Lúc này Bong Seok đang cảm thấy rất thất vọng khi không thể dùng siêu năng lực để cứu Hisu. Bong Seok quyết định ra ngoài tập bay. Mẹ Bong Seok lên phòng thì không thấy con trai đâu. Bà lập tức ra ngoài tìm Bong Seok. Bên ngoài Bong Seok vẫn đang mải miết tập bay, thế nhưng vì chưa biết cách kiểm soát cơ thể nên vẫn còn rất loạng choạng. Không biết Bong Seok đã bị ngã xuống đất bao nhiêu lần. Sau một hồi cố gắng thì việc bay bổng có vẻ đã ổn hơn. Bong Seok bất ngờ nhìn thấy mẹ đang đứng đợi ở dưới. Bong Seok bị phân tâm lại ngã nhào xuống đất. Mẹ Bong Seok tức giận hỏi con đang làm gì vậy? Sao con lại không đeo tạ vào chân? Bong Seok nói từ nay con sẽ không đeo tạ nữa. Con đã chịu đựng quá đủ rồi. Mẹ biết vì sao con lại thụ động thiếu tự tin và luôn sợ người khác nghĩ xấu về mình như thế này không? Tất cả là tại mẹ. Con rất ghét bản thân mình. Từ nhỏ mẹ luôn bảo con là không được làm cái này, không được làm cái kia. Mẹ luôn trói buộc và kiểm soát con. Nếu mẹ không kiểm soát thì con đã có thể bay được và con có thể cứu được Hisu rồi. Bây giờ con muốn được bay. Nghe xong mẹ Bong Seok liền hét lớn con muốn giống bố con hay sao? Sau đó bà bật khóc nức nở. Bong Seok rất bất ngờ khi nghe mẹ nói như vậy. Từ trước đến nay mẹ chưa bao giờ nhắc đến bố trước mặt Bong Seok. Đến chính Bong Seok cũng không biết bố mình là ai. Bong Seok chỉ thỉnh thoảng nằm mơ thấy mình đang bay lượn rồi nói chuyện cùng bố mình mà thôi. Ngược dòng thời gian về năm 1987, một chiếc máy bay chở khách đang bay qua Ấn Độ Dương. Lúc này ở bên ngoài có một người đàn ông đang bay lượn giữa bầu trời như một siêu anh hùng thực thụ. Anh ta cố gắng tiếp cận để thông báo cho phi công biết rằng máy bay đã bị đặt bom, nhưng cơ trưởng và cơ phó của chuyến bay lại nghi ngờ anh ta là khủng bố. Vì vậy họ đã đánh lái để cắt đuôi người đàn ông. Vì vậy mà quả bom cũng phát nổ thiêu rụi chiếc máy bay và tất cả những người có mặt trên chuyến bay đó. Người đàn ông này chính là Du Sik, bố của Bong Seok. Lúc này Mi Hyun cũng là mẹ Bong Seok đang là đặc vụ trẻ tuổi nhất của Cục Tình báo Quốc gia. Mi Hyun là một đặc vụ toàn diện về mọi mặt. Trong lần thực hiện chiến dịch mang tên Mòng Biển, Mi Hyun và đồng đội có nhiệm vụ tìm ra gián điệp đã cung cấp thông tin cho phía Triều Tiên. Khi thấy sếp dùng súng liên tục kết liễu những người ông ta nghi là gián điệp, Mi Hyun cảm thấy việc này quá tàn nhẫn. Khi sếp kêu Mi Hyun hãy kích hoạt thêm một quả bom khí, cô ngoái nhìn những nạn nhân đáng thương kia. Khi đi lấy lựu đạn, thay vì lấy loại lựu đạn hơi cay theo chỉ thị của sếp thì Mi Hyun lại lấy loại lựu đạn gây choáng. Sau đó cô tháo kíp để quả lựu đạn phát nổ khiến những đặc vụ khác hoa mắt chóng mặt. Mi Hyun dùng súng phá cửa, sau đó ra hiệu để mọi người chạy thoát thân. Sếp liền báo tin để đại bàng ở bên ngoài mau chóng hành động. Thế nhưng người được gọi là đại bàng lại không trừ khử những người đã bỏ chạy. Nhiệm vụ lần này của Mi Hyun xem như đã thất bại. Chính vì vậy mà cô bị giáng cấp xuống làm nhân viên chiến lược thông tin tại văn phòng. Phó phòng Min giao cho Mi Hyun nhiệm vụ tìm cách tiếp cận Du Sik hết mức có thể. Bởi lẽ Du Sik sắp được giao một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng. Phó phòng Min muốn tìm hiểu diễn biến tâm lý của Du Sik để xem anh có sẵn sàng làm nhiệm vụ sắp được giao hay không. Phó phòng Min hứa nếu Mi Hyun hoàn thành nhiệm vụ lần này thì cô không còn phải làm nhân viên bản giấy nữa. Ông sẽ thăng cấp cho Mi Hyun lên làm đặc vụ đen. Mi Hyun thắc mắc vì sao cô lại là người được chọn. Phó phòng Min thản nhiên nói vì cô có gương mặt xinh đẹp nhất. Mi Hyun tiến hành nghiên cứu lý lịch của Du Sik rồi thốt lên đẹp trai quá. Sau đó mỗi ngày Mi Hyun đều cố tình lảng vảng trước mặt Du Sik để gây ấn tượng với anh. Mỗi lần Du Sik cùng Ju Won đến trụ sở thì sẽ có người điện thoại thông báo cho Mi Hyun biết. Sau đó Mi Hyun cố tình xuất hiện một cách hết sức tình cờ để thu hút sự chú ý của Du Sik. Sau rất nhiều lần như thế, cuối cùng Mi Hyun cũng tạo được một ấn tượng đặc biệt đối với Du Sik. Thấy Mi Hyun đang mua cà phê ở máy bán nước tự động, Du Sik liền tiến đến nhưng cô lại bỏ đi chỗ khác. Trong lần tiếp theo khi Mi Hyun đang đứng tại máy bán cà phê thì nghe thấy Du Sik đang cầm những đồng xu tiến về phía mình. Sau khi nhìn thấy Mi Hyun, Du Sik thì liền giấu những đồng xu đi. Khi đến máy bán cà phê cả hai chạm mặt nhau. Sau đó cả hai chào hỏi rồi giới thiệu bản thân cho nhau biết. Du Sik hỏi mượn Mi Hyun một đồng xu để mua cà phê. Kể từ đây Du Sik bắt đầu từ từ cảm nắng Mi Hyun. Du Sik tỏ ra rất ga lăng mỗi khi gặp mặt Mi Hyun. Máy bán cà phê tự động cũng thành địa điểm để hai người thường xuyên tâm sự cùng nhau. Trong một lần ngồi uống cà phê, Du Sik bất ngờ hỏi Mi Hyun có phải phó phòng Min đã giao cho cô nhiệm vụ tiếp cận tôi phải không? Mi Hyun liền hỏi sao anh biết việc đó vậy? Du Sik liền nói vì mỗi lần tôi gặp cô thì cô đều mang theo những chồng tài liệu rất giống nhau. Nghe xong Mi Hyun liền xin lỗi Du Sik. Du Sik nói phó phòng Min là một người rất nham hiểm. Ông ta không từ một thủ đoạn nào để đạt được mục đích. Chắc hẳn Mi Hyun rất vất vả khi làm việc cùng phó phòng Min. Sau khi biết được kế hoạch của Mi Hyun, Du Sik không hề giận dỗi. Anh còn rủ cô đi ăn món thịt chiên xù, khoái khẩu của anh. Với vị giác hơn người của mình, Mi Hyun chỉ cần cắn một miếng đã biết bà chủ đã thêm những nguyên liệu gì vào món thịt chiên xù này. Du Sik nghe thấy thì rất bất ngờ. Qua ngày hôm sau cả hai tiếp tục gặp nhau tại máy bán cà phê tự động. Mi Hyun hỏi Du Sik rằng sao anh biết tôi cố tình tiếp cận anh mà anh lại không đề phòng gì? Có phải do tôi đẹp gái quá không? Du Sik liền trả lời đúng vậy, lần đầu tiên nhìn thấy cô tôi đã thích cô rồi. Mi Hyun nghe được thì rất ngượng ngùng. Hóa ra trụ sở chính không phải nơi hai người gặp nhau lần đầu. Cả hai đã từng gặp nhau trong lần thực hiện nhiệm vụ thất bại của Mi Hyun. Trong kế hoạch lần đó, Du Sik chính là tên đại bàng bí ẩn.
Khi đó Dusik ở bên ngoài sẵn sàng chờ lệnh, nhưng vì cảm thấy việc sát hại tất cả những người bị nghi ngờ là gián điệp quá là tàn nhẫn nên anh quyết định không nổ súng. Chính vì vậy mà kế hoạch mòng biển thất bại thảm hại. Dusik nói với Mi Hyun rằng phó phòng Min sẽ không tha thứ cho ai thất bại 2 lần liên tiếp. Nếu lần này kế hoạch của Mi Hyun lại thất bại thì ông ta sẽ loại bỏ cô. Sau đó Dusik bất ngờ nói chúng ta hãy tiếp tục kế hoạch này nhé, bởi vì tôi muốn gặp cô Mi Hyun. Mi Hyun đến gặp phó phòng Min để báo cáo tiến độ của kế hoạch tiếp cận Dusik. Vào đến phòng làm việc, Mi Hyun vô tình nhìn thấy rất nhiều cuộn băng được đặt trong phòng phó phòng Min. Mi Hyun nói với phó phòng Min rằng kế hoạch tiếp cận Dusik của tôi đang diễn ra rất tốt đẹp. Phó phòng liền hỏi cô thấy Dusik là người như thế nào. Mi Hyun nói Dusik là người rất nghiêm túc. Nghe xong phó phòng liền bảo vậy là cô chưa tìm hiểu được bí mật của anh ta rồi. Cô phải cố gắng hơn vì anh ta vẫn chưa mở lòng với cô đâu. Sau đó Mi Hyun bước ra ngoài. Ra đến bên ngoài, Mi Hyun chỉ cho cô thư ký cách pha cà phê theo đúng ý thích của phó phòng Min. Cô phải cho nhiều đường vì ông ta rất hảo ngọt. Sau đó Mi Hyun kêu cô thư ký hãy mặc đồ đen và mang giày thấp, như vậy mới hợp gu của phó phòng Min. Sau khi nghe Mi Hyun chỉ dẫn, cô thư ký vụng về cảm ơn rối rít. Tối đó khi đang tăng ca tại văn phòng, Mi Hyun bỗng nghe được tiếng động lạ ở phía sau. Mi Hyun ngoái lại nhìn thì không thấy ai cả. Sau đó Mi Hyun thấy Dusik đang đứng ở bên ngoài. Mi Hyun bất ngờ hỏi đây là tầng 5 mà. Lúc này Mi Hyun mới biết Dusik có khả năng bay lượn như chim. Hơn nữa Dusik bay đến đây chỉ để mang cho Mi Hyun món thịt chiên xù nóng hổi. Mi Hyun vô cùng cảm động. Cô cảm ơn Dusik vì đã để cô biết bí mật của anh. Nói xong Dusik liền bay đi. Sau đó Mi Hyun thưởng thức món thịt chiên xù một cách vô cùng ngon miệng. Mi Hyun dùng thiên lý nhãn của mình để quan sát thì thấy Dusik đang ngồi trên đỉnh một tòa tháp cao. Cũng giống như Mi Hyun, Dusik cũng là một người đầy tính nhân đạo. Khi tập bắn súng cùng Ju-won, anh không bao giờ bắn vào tim của nạn nhân mà luôn bắn lệch một chút. Dusik làm vậy vì muốn chừa đường sống cho nạn nhân. Ngày hôm sau Dusik tới phòng làm việc nói chuyện với Mi Hyun. Lúc này Mi Hyun cũng nói cho Dusik nghe bí mật của mình. Mi Hyun nói toàn bộ giác quan của cô đều rất tốt, đặc biệt là tai và mắt. Tai cô rất thính và mắt cô rất tinh. Sau khi trổ tài nghe nhịp tim của Dusik, Mi Hyun phát hiện tim của anh đang đập rạo rực. Sau đó Dusik bất ngờ trao cho Mi Hyun một nụ hôn nồng cháy. Cảm giác lâng lâng khiến cơ thể của Dusik bay bổng. Sau đó cả hai đi dạo dưới những tán hoa anh đào tuyệt đẹp. Phó phòng Min triệu tập Mi Hyun đến văn phòng ngay lập tức. Mới tới nơi, phó phòng đã hỏi Mi Hyun đã ngủ với Dusik lần nào chưa. Mi Hyun thành thật đáp hai người chưa ngủ với nhau. Phó phòng lại hỏi bí mật của Dusik là gì. Mi Hyun thản nhiên đáp cô vẫn chưa biết. Ai ngờ phó phòng Min lại nói kế hoạch lần này của Mi Hyun đã hoàn thành. Sau đó ông kêu Mi Hyun ra ngoài. Phó phòng Min nói với cô trợ lý của mình rằng Mi Hyun là một đặc vụ xuất sắc. Vì vậy việc cô nhầm lẫn giữa lựu đạn hơi cay và lựu đạn gây choáng trong kế hoạch mòng biển là không thể. Mi Hyun đã bị chủ nghĩa nhân văn ngớ ngẩn thao túng nên mới tìm cách để tha mạng cho những tên gián điệp. Ông còn nói thêm Dusik cũng là người theo chủ nghĩa nhân văn, bởi lẽ một điệp vụ xuất sắc như Dusik không thể nào thất bại trong một nhiệm vụ không quá khó như mòng biển. Biết hai người họ cùng một ruột nên phó phòng Min mới gắn ghép hai người. Ai mà có ngờ hai người lại nảy sinh tình cảm thật sự. Đúng lúc này cô thư ký mang nước vào. Khi đi ra, cô thư ký cố nán lại nghe ngóng thêm một chút. Sau đó cô lập tức gọi điện báo cho Mi Hyun biết tin. Phó phòng Min biết cô đang nói dối. Nói đoạn cô nhanh tay cúp máy. Sau khi kiểm tra, Mi Hyun phát hiện có rất nhiều camera ẩn đang ngầm theo dõi mọi hoạt động của cô và Dusik. Với công nghệ thời đó thì tất cả những dữ liệu này đều được lưu trữ trong những cuộn băng. Sau đó Mi Hyun đến gặp phó phòng Min. Ông ta nói rằng Dusik không có gia đình mà chỉ có một thân một mình. Ông lo sợ sau khi hoàn thành nhiệm vụ sắp tới Dusik sẽ trốn mất. Vì vậy ông cần một người khiến Dusik phải quay trở về. Sau đó phó phòng Min giao cho Dusik một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng. Trước khi lên đường thực hiện nhiệm vụ, Dusik bay đến trụ sở ngắm nhìn Mi Hyun lần cuối. Những ngày sau đó Mi Hyun mòn mỏi chờ đợi tin tức của Dusik. Sau đó cơ quan tình báo nhận được một tin vô cùng chấn động. Lãnh đạo cấp cao bên phía Triều Tiên đã qua đời trong khi chỉ còn 15 ngày nữa là diễn ra hội nghị thượng đỉnh giữa Hàn Quốc và Triều Tiên. Phó phòng Min vô cùng bất ngờ khi biết tin đối phương ngỏm củ tỏi vì nhồi máu cơ tim chứ không phải bị ám sát. Bởi lẽ nhiệm vụ ông giao cho Dusik là đi ám sát vị lãnh đạo này. Ngay lập tức phó phòng Min ra lệnh cho cấp dưới phải lôi cổ Dusik về bằng mọi giá. Dusik biết rất nhiều bí mật của tổ chức. Nếu Dusik làm lộ những bí mật này thì tổ chức khó mà sống yên. Vì vậy phó phòng Min huy động toàn bộ lực lượng truy lùng Dusik ở khắp mọi nơi. Mi Hyun lúc này là một mồi nhử quan trọng để dẫn dụ Dusik ra mặt. Tối đó khi ngoài trời đang mưa gió bão bùng, Mi Hyun nhìn ra cửa sổ thì thấy Dusik đang ở đó. Dusik nói với Mi Hyun rằng anh cảm thấy rất bí bách khi không thể gặp em trong nhiều ngày như vậy. Nghe vậy Mi Hyun liền ôm hôn Dusik đắm đuối con cá chuối. Đúng lúc này rất nhiều đặc vụ bao vây xung quanh nhà Mi Hyun. Sau đó họ tiến hành bắt giữ Dusik. Và đó là câu chuyện tình yêu của bố mẹ Bong Seok. Còn câu chuyện tình yêu của bố Hisu lại hoàn toàn khác. Lúc trẻ Ju-won là một đầu gấu trong một băng đảng xã hội thâm khét tiếng. Vì sở hữu khả năng tự hồi phục cơ thể phi thường nên Ju-won được mọi người gọi là quái vật. Sự dũng mãnh của Ju-won giúp băng đảng của anh dễ dàng đánh bại các băng đảng khác, thành công giành được quyền bảo kê các hộp đêm lớn. Vì khả năng phi thường của mình mà anh em trong băng đảng hết sức kính nể Ju-won. Mặc dù là một tên giang hồ đầu đường xó chợ nhưng Ju-won lại là một người rất nghĩa khí. Mặc dù thường xuyên bị đàn anh lợi dụng đàn em bán đứng nhưng Ju-won không hề hay biết. Trong một lần đi chơi, Ju-won phát hiện đại ca đang muốn bán mình cho băng đảng thù địch.
Du Won liên tục phản đối quyết định này nhưng không được. Cuối cùng Du Won quyết định rời khỏi băng đảng vì không muốn phục vụ cho kẻ từng là kẻ thù của mình. Sau đó một đàn em thân thiết của Du Won là Minji đã hẹn gặp mặt vì muốn hóa giải mâu thuẫn giữa Du Won và đại ca. Ai mà có ngờ Minji lại pha thuốc mê vào rượu. Khi tỉnh dậy Du Won thấy mình và đại ca đang bị trói trong một chiếc xe hơi. Tên thủ lĩnh của băng đảng thù địch xuất hiện ra lệnh cho đàn em đẩy chiếc xe hơi xuống biển. Du Won dùng chân đạp thắng xe nhưng bọn giang hồ vẫn ra sức đẩy chiếc xe về phía trước. Khi chiếc xe sắp rơi xuống nước, Du Won van xin tên thủ lĩnh hãy để cho đại ca mình được sống. Tên thủ lĩnh liền nói tội nghiệp mày quá, mày bị tên đại ca lợi dụng bấy lâu nay mà không biết à? Không những vậy thằng đàn em Minji của mày cũng chẳng ra gì. Chính nó đã nói cho tao biết dù có đâm hay bắn thì mày cũng không xi nhê. Chính nó đã chỉ tao cách này để trừ khử mày. Du Won vô cùng sốc khi nghe được những lời này. Sau đó bọn chúng đẩy chiếc xe xuống nước. Chiếc xe từ từ chìm xuống đáy biển. Du Won tự bẻ tay mình để một bàn tay luồn ra khỏi chiếc còng số 8. Sau đó anh tự mình tháo dây trói thoát thân. Biết không thể cứu được tên đại ca cho nên Du Won một mình ngoi lên mặt nước. Du Won đeo chiếc còng số 8 trên tay tới trừ khử tên thủ lĩnh vừa đẩy mình xuống biển. Thấy Minji kẻ vừa bán đứng mình ra sức van xin Du Won định tha cho hắn, nhưng ra tới cửa Du Won bỗng quay lại. Anh túm tóc rồi dùng chiếc còng số 8 cắt đứt chiếc mỏ hỗn của hắn. Sau đó Du Won mới quay người bỏ đi. Không bao lâu sau Minji tới tìm phó phòng Min kể cho ông nghe mọi chuyện. Phó phòng Min ra lệnh cho Minji huy động mọi lực lượng truy tìm Du Won. Ông muốn tận mắt chứng kiến Du Won lợi hại như thế nào. Sau khi rời khỏi băng đảng, Du Won chỉ quanh đi quẩn lại trong nhà trọ. Bởi vì rơi vào cảnh thất nghiệp nên Du Won cũng chẳng còn tiền đóng tiền nhà. Bi quá hóa liều, Du Won liền dùng siêu năng lực của mình để kiếm sống. Mỗi khi thấy xe hơi sắp chạy tới, Du Won sẽ nằm ra giữa đường để chiếc xe cán qua. Sau đó anh đòi chủ xe tiền bồi thường. Nhờ vậy mà Du Won có tiền đóng tiền nhà. Chi phí sinh hoạt hàng ngày của anh cũng từ đây mà có. Cũng ở nhà nghỉ này, Du Won thường xuyên chạm mặt một cô gái bán cà phê ôm tên Ji-hee. Ji-hee thường xuyên đến nhà nghỉ này giao cà phê cho khách hàng nam. Trong một lần Du Won ăn vạ một chiếc xe hơi, anh giả vờ nằm bất tỉnh nhưng chiếc xe lại đạp ga bỏ chạy. Thấy vậy Du Won liền đuổi theo. Trên đường đi Du Won vô tình gặp Ji-hee. Bởi vì chạy quá xa nên Du Won quên luôn đường về phòng trọ của mình. Bởi ta nói Du Won là một đệ nhất mù đường, mỗi khi đến một con đường khác anh sẽ bị lạc. Thấy vậy Ji-hee liền chỉ cho Du Won đường về nhà trọ, nhưng càng chỉ thì Du Won lại càng rối. Nói đoạn Ji-hee cũng bỏ đi. Du Won cố gắng đi theo hướng dẫn mà Ji-hee đã chỉ. Thế nhưng anh đi mãi mà vẫn chưa về tới nhà nghỉ. Sau một hồi đi vòng quanh mà không biết đâu là lối về, Du Won lại chạm mặt Ji-hee. Lúc này Du Won bỗng bật khóc nức nở như một đứa trẻ lạc đường. Du Won nói với Ji-hee rằng anh bị lạc đường. Ji-hee ngỡ ngàng ngơ ngác khi thấy một gã đàn ông to xác như Du Won lại khóc khi lạc đường. Sau đó Ji-hee đèo Du Won về nhà nghỉ. Kể từ khi đó Du Won bắt đầu cảm nắng Ji-hee. Du Won dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ rồi lấy hết dũng khí gọi đến tiệm cà phê ôm đặt cà phê. Sau đó Du Won vào nhà tắm tỉa sạch bộ râu rậm của mình. Anh còn cố tình để mái bổ luống 73 để tạo ấn tượng với Ji-hee. Thế nhưng người đến giao cà phê lại là một người khác chứ không phải Ji-hee. Sau khi pha cà phê, cô tiếp viên hỏi Du Won có muốn mua vé xe chỉ luồn kim không. Du Won tỏ ra bản thân là một thanh niên nghiêm túc đúng nghĩa. Du Won nói với cô tiếp viên rằng anh chỉ cần uống cà phê mà thôi. Trong lần đặt cà phê tiếp theo Du Won vẫn chưa gặp Ji-hee mà lại là một cô tiếp viên khác. Tới lần đặt thứ 3 thì may mắn mới mỉm cười với Du Won. Lần này người giao cà phê cho Du Won chính là Ji-hee. Mở cửa phòng thấy Ji-hee mang cà phê tới, Du Won hớn hở ra mặt. Ji-hee nói với Du Won rằng tôi chưa từng thấy ai sống độc thân một mình mà chỗ ở lại ngăn nắp sạch sẽ như này. Ji-hee thấy Du Won có rất nhiều quyển tiểu thuyết thuộc thể loại lãng mạn. Cả hai liền chém gió về các câu chuyện tình yêu trong những trang tiểu thuyết văn chương. Sau đó Du Won móc tiền ra nói tôi muốn mua một vé. Ji-hee liền bảo vậy anh đi tắm rửa trước đi. Du Won nói tôi không có ý đó, tôi chỉ muốn nói chuyện với cô thôi. Nghe vậy Ji-hee tỏ ra khá khó chịu. Cô thu dọn đồ đạc rồi kêu Du Won hãy trả tiền giao cà phê thôi. Lần sau có muốn uống cà phê thì tới cửa hàng mà uống. Lúc này Du Won mới bảo tôi đặt giao cà phê vì tôi rất nhớ cô. Nghe xong Ji-hee cũng không hề xao xuyến. Cô lập tức rời khỏi căn phòng. Tới tiệm cà phê, Ji-hee nói với bà chủ tiệm rằng tôi phát ngán với kiểu đàn ông giả vờ lãng mạn này nọ. Mục đích chính vẫn là muốn lôi tôi lên giường mà thôi. Bà chủ tiệm liền nói có thể anh ta là người khù khờ thật đấy. Tất cả những người giao cà phê đến căn phòng số 408 đó đều quay trở về ngay lập tức. Thấy bà chủ nói vậy, Ji-hee bắt đầu có cái nhìn khác đối với Du Won. Trong những lần đặt mua cà phê tiếp theo, Du Won yêu cầu bà chủ tiệm phải chỉ định Ji-hee đến giao cà phê cho mình. Ngày qua ngày cả hai trò chuyện vui vẻ ăn ý hơn. Chủ đề quen thuộc của hai người chính là các câu chuyện trong những cuốn tiểu thuyết tình yêu lãng mạn. Thế rồi số tiền dành dụm của Du Won cũng đã cạn. Vì vậy anh không thể đặt giao cà phê nữa. Hiện tại ở một căn phòng khác trong nhà trọ có 4 tên côn đồ cũng đang muốn sử dụng dịch vụ giao cà phê đặc biệt tại cửa tiệm cà phê ôm. Một tên trong số đó có ân oán cá nhân với Ji-hee. Vì vậy hắn muốn Ji-hee mang cà phê đến để thanh toán mối thâm thù. Du Won về tới phòng trọ thì thấy chiếc xe giao cà phê của Ji-hee đang đậu trước cửa. Khi đi ngang căn phòng của nhóm côn đồ, Du Won bỗng nghe thấy tiếng la hét thất thanh của Ji-hee. Du Won định mở cửa xông vào nhưng cửa đã khóa. Bên trong Ji-hee đang tìm cách để kháng cự lại 4 tên du côn đang rất hăng máu. Lúc này Du Won bất ngờ dùng đầu đập vỡ bức tường phía sau để vào giải cứu Ji-hee. Đám côn đồ nói bọn chúng là đàn em của băng đảng giang hồ lớn nhất thị trấn.
Thế nhưng Du Won không hề nao núng. Du Won đi đường quyền khiến bọn chúng nằm xếp chồng lên nhau như cá mòi đóng hộp. Sau đó Du Won kêu bà chủ nhà nghỉ khóa cửa phòng lại. Du Won nói với bà chủ nhà nghỉ rằng chỉ cần giải quyết xong chuyện này anh sẽ rời đi. Bà chủ nhà nghỉ run bần bật Du Won nói gì nghe đó. Sau đó Du Won điện đến tiệm cà phê để gặp Ji Hee nhưng bà chủ tiệm thông báo cô đang ở bệnh viện. Đúng lúc này một tên trong nhóm côn đồ đã trốn thoát. Hắn lập tức gọi anh em xã hội của mình tới nhà nghỉ trả thù Du Won. Sau đó Du Won một mình tay không đấu với đám côn đồ này. Với cơ thể mình đồng ra sắt của mình, Du Won lần lượt đánh gục từng tên một. Mặc cho bọn chúng có dùng đủ thứ vũ khí để gây sát thương nhưng Du Won vẫn đứng dậy rồi quật ngã được tất cả. Ai mà có ngờ lúc này Du Won lại chạm mặt kẻ đã từng đẩy mình xuống biển. Du Won liền rút con dao đang cắm trên mặt mình ra chiến đấu với bọn chúng. Lúc này Minji đang ngồi trong xe đợi Du Won xuất hiện. Minji bỗng thấy một người rơi từ trên cao xuống đất. Hắn bật đèn xe lên thì thấy đó chính là Du Won. Du Won cũng nhìn ra kẻ đang ngồi trong xe chính là Minji, tên đàn em từng bán đứng mình. Du Won lập tức phóng cây gậy bóng chảy về phía Minji. Minji lập tức ra hiệu cho đàn em đuổi theo Du Won. Lúc này phó phòng Min đang ngồi trên chiếc xe hơi bên cạnh. Ông ra lệnh cho Minji dồn Du Won vào bờ vực. Nếu Du Won có ngỏm củ tỏi thì ông sẽ chịu trách nhiệm. Nghe vậy Minji liền huy động đàn em ráo riết đuổi theo Du Won. Phó phòng Min hạ lệnh cho Du Sik ra ngoài quan sát nhất cử nhất động của Du Won. Ông nói với Du Sik rằng chúng ta cần tìm một con quái vật chứ không cần một kẻ có tình người. Cậu chỉ cần đứng quan sát từ đầu đến cuối. Nếu hắn có ngỏm củ tỏi thì cũng là do hắn chưa đủ mạnh. Nếu vậy thì hắn không phải là người chúng ta cần tìm. Sau khi quay về tiệm cà phê, Ji Hee biết tin Du Won đã gọi điện tìm mình. Ji Hee lập tức gọi điện tới nhà nghỉ nhưng không ai bắt máy. Biết tin đang có rất nhiều cảnh sát bao vây xung quanh nhà nghỉ của Du Won, Ji Hee lập tức lái xe đi tìm anh. Ji Hee lái xe băng băng trên đường phi qua cả rào chắn cảnh sát dựng lên để đi tìm Du Won. Thấy Du Won đang bị đám côn đồ truy đuổi, Ji Hee đuổi theo rồi bảo Du Won hãy lên xe mình. Mặc cho Du Won bảo là cô cứ đi đừng tỏ ra quen biết gì với tôi, nhưng Ji Hee nói tôi sẽ không đi đâu hết. Sau đó Ji Hee còn thông báo cho đám xã hội thâm biết cô là bạn gái của Du Won. Không còn cách nào khác, Du Won đành phải lên xe của Ji Hee để chạy trốn khỏi đám du côn đang đuổi theo. Lúc ngồi trên xe, Du Won nói tôi không phải là người tốt. Đây đều là nghiệp báo tôi phải trả vì những chuyện xấu tôi đã làm trong quá khứ. Ji Hee lại cho rằng Du Won bị như thế này vì cứu mình. Sau đó Ji Hee bảo Du Won hãy ôm mình thật chặt. Cả hai phi băng băng trên đường quốc lộ. Phía trước bỗng có một chiếc xe chạy ngược chiều tông thật mạnh vào chiếc xe máy của Ji Hee. Du Won dùng tay để che chở cho Ji Hee không bị đập đầu xuống đất. Sau đó Ji Hee nằm im bất động. Thấy chiếc xe hơi đang nhấn ga để tông cả hai thêm một lần nữa, Du Won liền chạy lên phía trước tấn công hai tên côn đồ. Sau đó anh đánh lái để chiếc xe chạy sượt qua Ji Hee. Chiếc xe lao thẳng xuống vực sâu. Lúc này Du Won đang bị chiếc xe đè lên người. Minji bỗng xuất hiện. Hắn định dùng súng kết liễu Du Won nhưng lại bất ngờ ăn một viên kẹo đồng thẳng đầu. Người ra tay chính là Du Sik, người đang lơ lửng trên bầu trời. Du Sik đã bỏ ngoài tai lời dặn dò chỉ được đứng nhìn của phó phòng Min. May mà Du Sik hành động kịp thời, Du Won mới thoát được một mạng. Sau 6 tháng dài đằng đẵng, Du Won được phó phòng Min nhận vào cục tình báo quốc gia để trở thành đặc vụ vì khả năng siêu nhiên của anh. Phó phòng Min dặn dò Du Won phải cố gắng phụng sự đất nước nếu không muốn tiền án tiền sự của mình bị phanh phui. Ông phân phó cho Du Won sát cánh bên Du Sik trong mọi nhiệm vụ. Ông đặt mật danh cho Du Won là Junpyo. Phó phòng Min căn dặn cả hai phải dùng mật danh thay vì tên thật của mình. Vừa dứt lời, Du Sik đã nhanh miệng giới thiệu tên thật của mình với Du Won. Bởi ta nói Du Sik lúc nào cũng làm trái lệnh phó phòng Min. Kể từ khi đó, Du Won và Du Sik lúc nào cũng sát cánh bên nhau trong mỗi phi vụ được giao. Sau đó Du Won cũng tới tiệm cà phê tìm lại Ji Hee. Cả hai trò chuyện rất vui vẻ. Chuyện tình của hai người cũng đơm hoa kết trái từ đây. Sau đó hai người hợp tác tạo ra sản phẩm là cô bé Hisu xinh xắn đáng yêu. Đáng tiếc là Ji Hee đã đi chầu Diêm Vương trong một vụ tai nạn xe hơi khi Hisu mới 4 tuổi. Kể từ đó Du Won trở thành gà trống nuôi con. Sau khi trở thành đặc vụ trong cơ quan kế hoạch an ninh quốc gia, Du Won trở thành bạn đồng hành với Du Sik trong mọi nhiệm vụ được giao. Lúc này anh chàng Du Sik đang dùng dây buộc Du Won vào người mình. Sau đó cả hai phi thân như chim lên trời bay tới Nga để giải cứu một ông tiến sĩ Hàn Quốc đang bị một toán lính người Triều Tiên giam giữ. Khi đến nơi, Du Sik tháo dây buộc để Du Won rơi tự do xuống đất. Du Won rơi xuống xuyên thủng qua lớp kính trên mái nhà rồi đè bẹp tên lính người Triều Tiên. Với thân hình mình đồng ra sắt và khả năng tự hồi phục cơ thể của mình, Du Won nhanh chóng dẹp gọn từng người trong băng đảng của tên lính Triều Tiên. Mặc cho bọn chúng có nã đạn liên tiếp thì Du Won cũng chẳng hề hấn gì. Du Sik cũng bay xuống để hỗ trợ anh bạn đồng nghiệp. Sau đó cả hai thành công giải cứu ông tiến sĩ người Hàn Quốc. Ông tiến sĩ vô cùng bất ngờ khi Du Won vẫn bình an vô sự mặc dù anh đã ăn không biết bao nhiêu kẹo đồng. Sau đó Du Sik kéo theo ông tiến sĩ bay lên trời hộ tống ông ta về lại Hàn Quốc. Anh chàng mù đường Du Won bị bỏ lại chỉ biết la hét trong vô vọng. Một ngày nọ hai người phải tới Hồng Kông thực hiện nhiệm vụ. Sau khi hoàn thành công việc, hai người ngồi ăn bánh bao cùng nhau. Lúc này Du Sik bỗng rút một con dao ra đưa Du Won để anh lấy những viên đạn đang ghim trong tay mình. Du Sik nói với Du Won rằng con dao này là vật kỷ niệm của bố tôi, không phải ai tôi cũng cho mượn đâu. Ngày tháng cứ thế trôi qua cho tới một ngày Du Sik gặp mặt Mi Hyun ở cục tình báo. Chuyện tình của họ bắt đầu đơm hoa kết trái. Phó phòng Min ra lệnh cho Mi Hyun nếu Du Sik quay lại nhất định phải bắt sống anh ta. Không những vậy, ông còn dùng tính mạng của bố Mi Hyun để uy hiếp cô. Rồi cũng tới một ngày Du Sik quay về tìm Mi Hyun. Khi cả hai đang ôm nhau thì cảnh sát đặc vụ xuất hiện bắt giữ Du Sik.
Du Sik lập tức kháng cự rồi bắt giữ một cảnh sát đặc vụ làm con tin. Nhưng khi Du Sik định móc súng ra thì khẩu súng đã không cánh mà bay. Lúc này khẩu súng đang nằm trong tay Mi Hyun. Cô lập tức chĩa súng về phía Du Sik. Anh thất vọng buông bỏ con tin rồi thả con dao đang cầm trên tay xuống đất. Du Sik ngoan ngoãn để cảnh sát đặc vụ áp tải đi. Trong căn phòng chỉ còn lại một mình Mi Hyun. Cô lặng lẽ nhặt con dao dưới đất lên. Sau đó Du Sik được áp tải đến cục tình báo. Đội trưởng đội bảo an dẫn Du Sik lên trên gặp phó phòng Min. Du Won muốn gặp Du Sik nhưng đội trưởng không cho phép. Du Sik kêu Du Won hãy cứ đi uống cà phê, hãy làm mọi thứ như bình thường anh vẫn hay làm. Nghe xong Du Won liền đi đến máy bán cà phê tự động. Lúc này Du Won chạm mặt Mi Hyun. Mi Hyun từ từ lấy một con dao từ trong túi áo. Du Sik đã được áp giải đến gặp phó phòng Min. Phó phòng thắc mắc vì sao Du Sik lặn mất tăm mất tích mà không báo cáo kết quả nhiệm vụ được giao. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra ở Triều Tiên? Du Sik liền trả lời nếu ông muốn một báo cáo tôi có thể báo cho nhà Xanh biết nhiệm vụ ám sát vị lãnh đạo Triều Tiên mà ông đã giao cho tôi. Hình như nhà Xanh không hề hay biết chuyện này. Khi bị phó phòng mắng, Du Sik nói tôi sẽ tồn tại theo cách riêng của mình. Tôi sẽ sống sót để cả hai miền Nam Bắc truy đuổi tôi. Sau đó Du Sik dùng tốc độ nhanh chóng của mình để phản công. Anh nã đạn liên tiếp khiến phó phòng cũng ăn ngay một viên đạn vào một bên mắt. Sau đó Du Sik bắt giữ phó phòng Min làm con tin đập vỡ cửa kính. Anh cùng phó phòng bay ra ngoài. Thấy vậy mọi người trong cục tình báo và Mi Hyun vội vã chạy ra bên ngoài. Chỉ thấy phó phòng Min đang bị Du Sik bắt giữ. Cả hai người lơ lửng giữa không trung. Phó phòng hạ lệnh cho đặc vụ bên dưới không được nổ súng. Khả năng bắn trúng ông là rất cao. Du Sik nhìn xuống bên dưới rồi gọi tên Mi Hyun. Sau đó anh lạnh lùng nã một phát súng về phía cô. Thế nhưng Du Won đã dùng cánh tay của mình để đỡ viên đạn cho Mi Hyun. Sau đó Du Sik cùng ông phó phòng Min nhanh chóng bay đi thật xa. Hóa ra sự thật không phải như vậy. Mi Hyun không hề cố tình lấy cây súng trong túi Du Sik. Trong khi ôm Mi Hyun, chính Du Sik đã yêu cầu cô làm như vậy. Du Sik đã biết hết tất cả. Du Sik nói nhỏ vào tai Mi Hyun rằng hãy dùng súng đe dọa anh. Sau đó hãy đưa con dao cho Du Won. Khi nhìn thấy con dao, Du Won sẽ hiểu mà cứu em. Hóa ra tất cả mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của Du Sik. Du Sik không muốn biến Mi Hyun thành kẻ phản bội giống mình. Du Sik làm vậy vì không muốn Mi Hyun bị phó phòng Min phạt. Sau khi nhận con dao từ Mi Hyun, Du Won liền hiểu rõ ý đồ của Du Sik. Chính vì vậy Du Won đã dùng tay đỡ đạn cho Mi Hyun. Ban đầu Du Won định dùng con dao để lấy viên đạn ra nhưng sau cùng anh quyết định giữ nó trong cánh tay mình. Du Won xem viên đạn như một vật kỷ niệm mỗi khi nhớ về Du Sik. Sau đó phó phòng Min được tìm thấy trên một cành cây cao trong nhà Xanh. Cũng vì chuyện này mà ông đã bị nhà Xanh điều tra. Vì không thể giải thích rõ ràng mọi việc với nhà Xanh nên phó phòng Min bị giáng chức. Kể từ đó Du Sik cũng biến mất không một dấu tích. Không lâu sau bố Mi Hyun qua đời, Mi Hyun cảm thấy vô cùng cô đơn lạc lõng. Sau đó Mi Hyun cũng được điều chuyển công tác sang một tổ chức khác. Mi Hyun muốn được ngồi làm việc gần cánh cửa sổ để có thể nhìn ra bên ngoài. Mi Hyun vẫn duy trì thói quen uống cà phê ở máy bán hàng tự động. Mi Hyun cũng thường xuyên ăn món thịt chiên xù yêu thích của cô và Du Sik. Mi Hyun thường xuyên nhìn lên bầu trời với hy vọng có thể nhìn thấy bóng dáng Du Sik. Ngày tháng cứ thế trôi qua, thu đi đông đến. Tối đó khi Mi Hyun đang bước đi một mình trên con đường đầy tuyết thì đột nhiên mỉm cười. Mi Hyun vừa quay lưng lại đã thấy Du Sik ở phía sau. Mi Hyun nói em đã tìm kiếm anh trên bầu trời nhưng anh lại đi bộ đến gặp em. Du Sik nói với Mi Hyun rằng anh muốn cho em thấy thành phố trắng xóa tuyết khi nhìn từ trên cao. Du Sik bước đến từ từ ôm Mi Hyun từ phía sau. Sau đó anh nhấc bổng cô bay lên trời cao. Cả hai cùng nhìn ngắm bầu trời đêm tuyệt đẹp. Rất nhiều bông tuyết đang rơi xuống thành phố. Sau đó cậu bé Bong Seok cũng được chào đời. Cặp vợ chồng trẻ thay phiên nhau chăm sóc đứa con bé bỏng của mình. Lúc này Du Sik đã là một nông dân chính hiệu. Cuộc sống gia đình nhỏ tuy vất vả nhưng luôn ngập tràn tiếng cười. Một hôm khi hai vợ chồng đang chơi đùa cùng Bong Seok thì cậu bé đột nhiên bay lên. Mi Hyun nhanh tay ôm chặt lấy con trai. Hai vợ chồng nhìn nhau với vẻ mặt đầy lo lắng. Sau khi biết Bong Seok được thừa hưởng khả năng bay lượn từ mình, Du Sik liền lắp một tấm lưới chắn. Làm như vậy thì Bong Seok sẽ không bị va đập vào trần nhà mỗi khi bay lên. Cuộc sống êm đềm của hai vợ chồng cũng bắt đầu xuất hiện sóng gió. Phó phòng Min cũng đã được phục chức quay lại Cục Tình báo An ninh Quốc gia làm việc. Cơ quan Kế hoạch An ninh Quốc gia ASNP cũng đổi tên thành Cơ quan Tình báo Quốc gia NIS. Phó Chánh văn phòng Min bắt đầu lên kế hoạch tập hợp những đặc vụ có siêu năng lực để tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ của cá nhân ông. Một buổi sáng nọ, vợ chồng Du Sik miệt mài thu hoạch táo ở ngoài vườn. Lúc này cậu bé Bong Seok ở trong nhà một mình. Bong Seok đuổi theo một chú bướm. Chú bướm bay ra ngoài cửa sổ. Khi Mi Hyun vào nhà thì không thấy Bong Seok đâu. Cô lập tức báo cho Du Sik biết tin. Hay tin con trai biến mất, Du Sik lập tức bay tới chỗ Mi Hyun. Cô nói với chồng rằng cô không thấy con trai đâu hết. Cảnh cửa sổ thì lại mở toang. Nghe xong Du Sik liền bảo anh hiểu rồi, em cứ bình tĩnh. Sau đó Du Sik lập tức phi thẳng lên 9 tầng mây để tìm kiếm Bong Seok. Sau khi bay lượn khắp nơi để tìm kiếm, cuối cùng Du Sik cũng tìm thấy Bong Seok đang lơ lửng giữa không trung. Du Sik lập tức bay đến ôm con trai mình vào lòng. Sau này khi lớn lên, Bong Seok cũng thường xuyên mơ thấy cảnh tượng này. Để ngăn không cho Bong Seok bay mất, mỗi khi cậu chơi đùa trong nhà, Mi Hyun lại buộc dây vào người cậu bé. Lúc này có một người đàn ông đến nhà hỏi mua táo. Mặc cho Du Sik bảo là chúng tôi chỉ bán xỉ thôi, nhưng ông vẫn nài nỉ để được mua một thùng táo. Người đàn ông này chính là cận vệ của phó phòng Min. Sau này ông cũng chính là hiệu trưởng trường trung học Jeonwon.
Tối đó khi cả nhà đang say giấc nồng, Mi Hyun bỗng nghe thấy rất nhiều bước chân đang tiến về phía nhà mình. Mi Hyun báo cho Du Sik biết tin bọn họ đã bị bao vây. Du Sik rút khẩu súng ra và nói anh sẽ đánh lạc hướng bọn họ từ cửa trước, còn Mi Hyun dẫn theo Bong Seok trốn bằng cửa sau. Họ đến đây vào nửa đêm có nghĩa là họ hiểu rất rõ gia đình Mi Hyun. Vì vậy gia đình ba người họ không thể cùng nhau chạy trốn. Du Sik không muốn ai biết chuyện Bong Seok cũng sở hữu siêu năng lực giống mình. Du Sik không muốn Bong Seok phải sống cuộc đời như anh trước đây. Du Sik hứa anh sẽ tìm được hai mẹ con Mi Hyun bằng mọi giá. Nói xong Du Sik hùng hùng hổ hổ bước ra bên ngoài. Lúc này đã có rất nhiều đặc vụ bao vây ngôi nhà. Dẫn đầu là ba đặc vụ sở hữu ba siêu năng lực khác nhau. Tên đặc vụ người điện có biệt danh Electric Man nói với Du Sik rằng chúng tôi sẽ hộ tống anh về gặp phó phòng Min. Nghe xong Du Sik liền tấn công rồi bắt giữ một cảnh sát đặc vụ. Sau đó anh liên tiếp nã đạn về phía kẻ thù. Cùng lúc đó một nhóm cảnh sát đặc vụ khác tiến vào ngôi nhà tìm kiếm mẹ con Mi Hyun. Ở bên ngoài bây giờ một nữ đặc vụ dùng khả năng nhìn xuyên thấu của mình để bắn một phát súng khiến Du Sik té ngã. Tên đặc vụ sở hữu sức mạnh siêu nhiên chạy đến tấn công rồi kéo Du Sik nằm xuống đất. Lão đặc vụ người điện cũng tiến ra để tấn công Du Sik nhưng lại bị tốc độ của anh áp sát vào một trụ điện gần đó. Thấy vậy hai cảnh sát đặc vụ tiến đến còng tay Du Sik lại. Anh liền bay thẳng lên trên để chạy thoát. Thế nhưng Du Sik đã bị buộc sợi dây thừng vào người. Tên đặc vụ sở hữu sức mạnh phi thường ra sức kéo Du Sik về lại mặt đất. Nhóm cảnh sát đặc vụ đang tìm kiếm ở trong nhà thì được lệnh ra bên ngoài để chi viện. Nhân cơ hội đó Mi Hyun liền bế Bong Seok lên chiếc xe hơi của mình. Sau khi nghe Du Sik thông báo đến lúc rồi, Mi Hyun nhanh chân lái xe hơi bỏ chạy. Thấy vợ con mình đã chạy thoát, Du Sik liền đáp xuống mặt đất chấp nhận để cảnh sát đặc vụ áp tải đi. Sau đó Mi Hyun cõng con trai mình trên vai đi chạy trốn khắp mọi nơi. Khi hai mẹ con vào một quán ăn để dùng bữa, tên lính thân cận của phó phòng Min cũng đang bí mật bám theo. Có lẽ phó phòng Min đã dự đoán được chuyện Bong Seok sẽ thừa hưởng siêu năng lực của bố mình. Vì vậy ông mới buông tha cho mẹ con Mi Hyun. Đến khi Bong Seok lớn lên, cậu bé sẽ trở thành một nhân tố trong kế hoạch ươm mầm tài năng trẻ mà ông đã tạo ra. Mi Hyun luôn chờ đợi một ngày Du Sik sẽ đến tìm hai mẹ con. Chính vì vậy cô đã tô màu tím cho mái vòm căn xưởng mà cô đã thuê. Khi mở tiệm thịt chiên xù, Mi Hyun cũng đã sơn màu tím trên sân thượng, bởi lẽ đó là màu yêu thích của hai vợ chồng. Mi Hyun quyết định mở tiệm thịt chiên xù vì đó là dự tính của cô và Du Sik khi cả gia đình còn ở bên nhau. Sau khi Du Sik rời đi, Ju Won được điều chuyển sang bộ phận văn phòng để tiếp tục công việc tại cục tình báo. Lúc này Ju Won cũng đã cưới Ji Hee làm vợ. Hai người đang sống trong một căn hộ dành cho công nhân viên chức. Mỗi ngày Ju Won đều phải vật lộn với công việc của một nhân viên bàn giấy. Anh phải tập tành đánh máy trên từng ngón tay của mình rồi bắt đầu học cách để có thể sử dụng chiếc máy vi tính. Mỗi tháng cả hai vợ chồng Ju Won sẽ được ăn thịt một lần. Ju Won tâm sự với Ji Hee rằng công việc mới khiến anh mệt mỏi. Anh cảm thấy như mình chẳng còn lý do gì để tồn tại trên đời này nữa. Ji Hee liền nói anh chính là lý do tồn tại của cô và cô cũng là lý do tồn tại của anh. Nghe xong Ju Won bật khóc nức nở như một đứa trẻ. Ji Hee nói với anh xã rằng chúng ta có một mái nhà để được ở bên nhau. Không những vậy, hai vợ chồng còn có thể ăn thịt mỗi tháng một lần. Chỉ cần chúng ta chung sức với nhau là chuyện gì cũng vượt qua được. Anh cứ làm những gì anh thích đi. Nghe theo lời động viên của vợ, Ju Won liền viết thư từ chức. Anh chuẩn bị thu dọn đồ đạc để rời văn phòng. Ngay sau đó Ju Won hay tin căn nhà mà anh đang ở chỉ dành riêng cho công chức viên chức thuê. Bây giờ cần phải gia hạn thì mới được ở tiếp. Thế là Ju Won không thể nộp đơn từ chức, vì nếu làm như vậy thì cả hai vợ chồng sẽ phải ra đường mà ở. Cuộc sống của hai vợ chồng cứ thế trôi qua. Ju Won hàng ngày xách cặp táp đến văn phòng làm việc, rồi anh cũng dần quen với công việc của một nhân viên bàn giấy. Tối về hai vợ chồng lại quây quần bên nhau. Ji Hee đợi mãi nhưng vẫn chẳng thể mang thai. Buổi tối hôm đó khi tất cả đồng nghiệp đều đã ra về, Ju Won phải ở lại một mình vì chưa làm xong việc. Bất ngờ anh thấy phó phòng Min xuất hiện. Ju Won liền hỏi ông được phục chức rồi sao? Phó phòng Min liền trả lời khi cậu biết quá nhiều bí mật thì họ sẽ không cho cậu ra đi dễ dàng đâu. Sau đó phó phòng Min ra sức mỉa mai công việc bàn giấy của Ju Won. Ông thuyết phục Ju Won quay về công việc của một đặc vụ đen để phục vụ đất nước. Do rất nhớ công việc trước đây nên Ju Won bỗng cảm thấy dao động. Về nhà anh trằn trọc suy nghĩ đến không ngủ được. Thấy vậy Ji Hee liền hỏi anh có chuyện gì vậy? Sau đó cô động viên chồng mình rằng dù có chuyện gì xảy ra thì em cũng ở cạnh anh cứ làm chuyện mình muốn đi. Sáng hôm sau Ji Hee vô cùng sửng sốt khi thấy chồng mình mặc áo da và đeo ba lô để đi công tác xa. Sau đó Jung Won cùng một đoàn quân Hàn Quốc ra sức truy tìm và trừ khử những kẻ xâm nhập đến từ Triều Tiên. Trong một lần đại đoàn của Ju Won đang truy tìm những kẻ xâm nhập đến từ Triều Tiên thì nhìn thấy một người rất khả nghi. Bọn họ nhanh chóng chĩa súng về phía hắn nhưng tên này nói mình đến từ cục tình báo. Hắn còn nói phó phòng Min đã cử hắn tới đây. Sau đó tên này bắt đầu làm quen rồi giới thiệu bản thân với Ju Won. Tên của hắn ta là Ray Hyuk. Tên này kể cho Ju Won biết hắn từng bị đuổi khỏi cục tình báo một lần vì ăn trộm công quỹ. May mắn mà được phó phòng Min triệu tập trở lại để tiếp tục làm việc. Ray Hyuk cũng nói cho Ju Won biết tin phó phòng Min đã tập hợp những người có năng lực siêu nhiên rồi cho họ ẩn nấp trong các bộ phận tại cục tình báo. Ray Hyuk cũng là một trong số những người đó. Ju Won nghe xong liền hỏi anh có siêu năng lực gì vậy? Ray Hyuk nói tôi không có siêu năng lực gì nhưng tôi rất giỏi điều tra và tìm kiếm. Dù người đó có trốn kỹ cỡ nào thì tôi cũng lần theo những dấu vết dù là nhỏ nhất để tìm ra họ. Ở nhà Ji Hee từng ngày mong ngóng Ju Won trở về. Nhiều tháng trôi qua, thịt đã chất đầy tủ lạnh nhưng vẫn chưa thấy Ju Won trở về.
Jae Hyuk vận dụng mọi kỹ năng mà mình có để tìm kiếm dấu vết của một tên đào tẩu người Triều Tiên. Khi phát hiện một dấu chân của kẻ xâm nhập, Jae Hyuk liền thông báo cho quân đội phía sau tiến lên để truy tìm những tên Triều Tiên kia. Khi Dung Won tiến lên cùng đoàn quân thì Jae Hyuk kéo anh lại và nói sải chân của tên Bắc Hàn này dài hơn 2 mét. Rất có thể hắn ta cũng sở hữu một năng lực siêu nhiên nào đó. Phó phòng Min biết rõ việc này nên mới cử Du Won đến đây. Phó phòng Min nói rằng kể từ sau năm 1994, phía Triều Tiên đã đào tạo một đội quân siêu năng lực để chống lại Nam Hàn. Tổng cộng đã có hơn 20,000 người được cử đi tìm kiếm họ nhưng đều thất bại. Du Won phải ở đây để xác nhận rằng những kẻ xâm nhập kia thực sự có siêu năng lực hay không. Jae Hyuk vừa nói vừa ngăn cản Du Won tiến lên trợ giúp đội quân đang ở phía trước. Jae Hyuk nói Du Won hãy chờ đến khi cuộc đấu súng xảy ra rồi hãy xuất hiện. Phim phải như vậy mới kịch tính. Hơn nữa hai người cũng sẽ trở thành những người hùng. Du Won liền túm cổ Jae Hyuk rồi chạy về phía trước để trợ giúp đoàn quân đang gặp nguy hiểm. Đoàn quân tiến về phía trước thì bị nhóm người xâm nhập phía Bắc Hàn phục kích. Nhiều người trong đoàn quân đã phải bỏ mạng. Du Won chạy đến nơi thì thấy một tên Triều Tiên chuẩn bị bắn một anh lính trong đoàn quân của mình. Du Won dùng tay đỡ viên đạn đó cho anh lính, sau đó chạy đến quật ngã. Anh trực tiếp ném tên Triều Tiên này ra ngoài. Hắn vùng dậy thì bị quân đội hạ gục ngay lập tức. Du Won tiếp tục chạy về phía trước rồi bị dính một viên đạn ngay vào mắt. Quân đội tiếp tục hạ gục được một tên người Triều Tiên nữa. Du Won đang dùng nước rửa con mắt bị thương của mình thì thấy kẻ thù đang ném một quả lựu đạn về phía đoàn quân. Thấy vậy Du Won liền bay đến rồi nằm trên quả lựu đạn. Sau đó quả lựu đạn phát nổ làm Du Won bay lên cả mét. Nhưng sức công phá của quả lựu đạn đã bị thân thể của Du Won vô hiệu hóa. Một tên lính người Triều Tiên bắn một phát đạn vào mặt của Du Won rồi kết liễu mạng sống anh đội trưởng của đoàn quân. Vết thương trên mặt của Du Won bắt đầu lành lại. Đúng lúc này từ trên núi nhiều hòn đá nặng trịch bắt đầu lăn xuống lần lượt đè bẹp từng người trong đoàn quân. Một tên người Triều Tiên sở hữu sức mạnh phi thường đã đẩy từng hòn đá xuống bên dưới. Du Won một mình tiến lên phía trước. Tên siêu năng lực người Triều Tiên tiếp tục dùng sức mạnh đẩy cả một ngọn đồi nhỏ xuống đè bẹp toàn bộ những người còn lại trong đoàn quân. Du Won một mình tiến lên phía trên rồi chạm mặt tên xâm nhập người Bắc Hàn. Hắn hỏi Du Won cũng có siêu năng lực hay sao? Bọn Nam Hàn cứ nuôi mấy con chó mãi nhỉ? Nghe xong Du Won liền tấn công tên này. Sau một hồi chiến đấu Du Won quật ngã rồi đánh liên tiếp vào mặt hắn ta. Hắn vùng dậy rồi dùng khả năng di chuyển nhanh như chớp của mình liên tiếp tấn công. Sau đó hắn hất văng Du Won xuống chân núi. Tên siêu năng lực người Triều Tiên nói tôi nhất định sẽ quay trở lại để trả thù. Sau đó hắn phóng như chim bay thẳng qua bên kia ngọn núi để trở về Bắc Hàn. Có rất nhiều người ở cả hai miền Nam Bắc đã thiệt mạng trong cuộc chạm trán vừa rồi. Jae Hyuk tiến đến bắt chuyện với Du Won rồi hỏi han về kẻ sở hữu siêu năng lực người Triều Tiên kia. Du Won liền nói từ bây giờ anh đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nếu không muốn tôi tiễn anh đi chầu trời. Ji Hee ở nhà xem tin tức thì thấy có rất nhiều người đã bỏ mạng trong chiến dịch truy quét. Vì vậy cô rất lo lắng cho chồng mình. Thấy Du Won lành lặn trở về, Ji Hee bật khóc ôm lấy chồng mình. Sau khi xác nhận chuyện phía Triều Tiên đang xây dựng một biệt đội siêu năng lực để chống lại Nam Hàn, Phó phòng Min cũng gây dựng lại một đội đặc vụ đen. Du Won với mật hiệu Jun Pyo là người đứng đầu đội đặc vụ đen này. Ba người sở hữu siêu năng lực trong đội đặc vụ đen bao gồm ông lão người Điện được mệnh danh là Electric Man với mật hiệu Bong Mi-yeong. Cô đặc vụ với khả năng nhìn xuyên thấu có mật hiệu là Naju. Anh đặc vụ sở hữu sức mạnh hơn người có mật hiệu là Jin Jeon. Jin Jeon tiến đến bắt tay làm quen với Du Won, nhân tiện dùng siêu sức mạnh của mình bóp nát bàn tay của Du Won. Nhưng rất nhanh sau đó bàn tay của Du Won đã lành lặn trở lại. Du Won nói với Jin Jeon rằng hôm nay anh may mắn đấy rồi quay người bỏ đi. Mỗi ngày Ji Hee đều tiễn chồng mình đi làm nhưng cô lại đang chất chứa một nỗi buồn gì đó. Một hôm khi tiễn Du Won đi công tác, Ji Hee nói hôm nay là ngày chúng ta ăn thịt đấy. Du Won liền bảo để bữa sau rồi chúng ta sẽ ăn nhé. Nghe vậy Ji Hee liền nói 1 tháng chỉ có 1 lần thôi đấy. Anh có biết ý nghĩa của nó là gì không? Hôm nay anh đừng tăng ca nữa mà hãy về nhà sớm nhé. Ngày ăn thịt cũng chính là ngày em rụng trứng. Du Won liền hỏi em muốn có con sao? Ji Hee trả lời chúng ta đã ở bên nhau lâu lắm rồi nhưng mãi mà em vẫn chưa có bầu. Em rất muốn có một bé gái trông giống anh. Tất cả đều là lỗi của em. Có thể vì công việc trước đây em làm nên em mới không thể sinh cho anh một đứa con. Du Won nghe thấy thì rưng rưng nước mắt rồi quay mặt ra phía cánh cửa. Du Won quyết định cởi giày ra rồi tiến đến ôm Ji Hee vào lòng mình. Sau đó anh bế vợ vào phòng thực hiện quá trình sản xuất em bé. Không lâu sau Ji Hee đã ẵm bé gái Hisu trên tay. Mỗi ngày cả hai mẹ con đều tiễn ông bố Du Won đi làm. Ngày tháng dần trôi qua, Hisu bây giờ đã lên 4 tuổi. Cuộc sống của gia đình nhỏ rất vui vẻ và hạnh phúc. Thế nhưng Du Won lại thường xuyên cùng đội đặc vụ đen đi công tác nước ngoài. Một hôm khi vừa bước xuống tàu về lại Hàn Quốc sau chuyến công tác dài ngày cùng đội đặc vụ đen, Du Won lập tức gọi điện về cho vợ. Nhưng anh lại nhận được một tin tức vô cùng đau lòng. Hai mẹ con Ji Hee đã gặp tai nạn xe hơi. Ji Hee đã thiệt mạng trong vụ tai nạn này, còn bé gái Hisu thì được đưa tới bệnh viện cấp cứu. Du Won đến bệnh viện thăm con gái mình rồi run rẩy bước ra ngoài. Du Won bật khóc nức nở đi đến lễ tang của vợ mình. Anh vừa khóc vừa mặc áo tang vào người. Du Won tiến đến trước di ảnh của Ji Hee và nói em đừng lo, anh sẽ chăm sóc tốt cho Hisu. Sau tang lễ, Du Won bế Hisu và đem di ảnh của Ji Hee về nhà. Kể từ đây Du Won cũng trở thành gà trống nuôi con. Sau đó Du Won đến gặp Phó phòng Min để xin được chuyển về làm việc tại văn phòng. Du Won không thể để con gái một mình vào ban đêm. Mỗi ngày anh cần đưa đón con bé đến trường mẫu giáo. Phó phòng Min cũng đồng ý cho Du Won về văn phòng làm việc.
Nhưng ông ta nói với Du Won rằng chỉ được một thời gian thôi đó. Tôi sẽ gọi cậu nếu cần. Nếu muốn giữ công việc này thì phải bắt máy khi tôi gọi. Lúc này cách nơi ở của Du Won không xa có một con phố bán hàng rong sắp bị tháo dỡ để xây dựng một con phố hiện đại. Trong số những người bán hàng rong tại con phố này có một anh chàng khờ khạo tên là Jaeman. Jaeman sở hữu sức mạnh hơn người nhưng tính tình lại khá đơn giản và ngốc nghếch. Lúc nào Jaeman cũng đeo chiếc đồng hồ điện tử trên tay và xem đó như là báu vật. Vợ của Jaeman luôn ra sức bảo vệ chồng mình để anh không bị những người đàn ông khôn lanh khác dụ dỗ tham gia vào phong trào chống đối việc tháo dỡ khu phố. Cô vợ ra sức dặn dò anh chồng đừng dính líu vào những việc như thế này nếu không muốn gặp rắc rối to. Vào 3 năm trước, trong một lần Jaeman không thể kiểm soát được sức mạnh phi thường của mình, anh đã đánh trọng thương một tên giang hồ đến đập phá gánh hàng rong của vợ mình. Cô vợ khuyên Jaeman hãy giơ tay lên đầu hàng rồi theo cảnh sát về đồn. Sau đó Jaeman bị cảnh sát áp giải đi. Đúng lúc này trong chiếc xe bán hàng rong của hai vợ chồng một thiết bị điện bỗng bốc cháy. Bên cạnh đứa con trai Kang Hun của hai vợ chồng, Jaeman bị cảnh sát áp tải lên xe đưa về đồn. Vợ anh nhìn thấy khói đang bốc lên từ chiếc xe hơi của mình. Cô lập tức chạy đến rồi bế Kang Hun đi cấp cứu. Sau khi ngồi tù 3 năm, Jaeman mãn hạn về nhà. Lúc này Jaeman phải làm quen lại từ đầu với cậu con trai của mình. Cậu bé có một vết sẹo lớn ở tay do vụ cháy khi xưa gây nên. Jaeman hàng ngày đưa đón Kang Hun đi học. Do mới gặp lại nên Kang Hun cũng tỏ ra hết sức hững hờ với bố. Một thời gian sau, Kang Hun và Jaeman cũng đã thân thiết hơn xưa. Mỗi khi chiếc đồng hồ điện tử reo lên, cả hai bố con lại vui vẻ dắt tay nhau đến trường mẫu giáo. Lúc này ở con phố bán hàng rong, tất cả tiểu thương đều đang biểu tình phản đối cảnh sát cơ động tháo dỡ khu phố mà họ đang kiếm sống. Vợ ra sức ngăn cản Jaeman đừng tham gia vào cuộc biểu tình chống đối này. Vợ của Jaeman nói với chồng mình rằng chỉ một mình em tham gia thôi là được. Anh đã có tiền án rồi nên không thể tham gia. Nếu lại bị bắt thì anh sẽ không thể gặp Kang Hun trong một thời gian dài. Sau đó cô kêu Jaeman hãy nhanh đến trường đón Kang Hun. Tối đó những người biểu tình cầm ngọn đuốc trên tay liên tục ném những đồ vật mà họ có về phía cảnh sát cơ động. Sau đó một nhóm người trong đội tháo dỡ xông đến dùng gậy liên tục tấn công nhóm tiểu thương biểu tình. Không lâu sau, một đội tháo dỡ nữa cầm gậy đến để chi viện. Họ liên tục tấn công và phá hủy những gánh hàng rong trên con phố. Vợ của Jaeman chạy đến tấn công một tên trong đội tháo dỡ nhưng bị bọn chúng quật ngã ngay lập tức. Lúc này Jaeman ở nhà đợi mãi mà vẫn không thấy vợ về. Jaeman liền nói với Kang Hun rằng bố sẽ đi đón mẹ. Bố hứa sẽ về nhà trước 10 giờ tối nay. Jaeman bước ra ngoài thì thấy trời đang đổ cơn mưa. Anh nhanh chân chạy đi tìm vợ. Lúc đến nơi thì thấy vợ mình đang bị cảnh sát áp tải lên xe. Jaeman lập tức phi thân đến chiếc xe rồi dùng sức mạnh siêu nhiên của mình quật ngã cảnh sát cơ động. Sau đó Jaeman bay lên chiếc xe đang giam giữ vợ mình. Cảnh sát dùng súng nước bắn vào Jaeman. Cô vợ ra sức ngăn cản chồng mình đừng tấn công cảnh sát. Sau đó Jaeman bị cây súng nước hất văng xuống đất. Anh nghe theo lời của vợ liền bay đi thật xa để bỏ chạy. Lúc này Du Won đang ở nhà nấu bữa tối cho con gái mình thì nhận được điện thoại của phó phòng Min. Ông thông báo với Du Won rằng có một con quái vật xuất hiện. Hắn đã xử đẹp nguyên một đội cơ động. Du Won nhất định phải đến để xử lý hắn. Du Won nói giờ mình không thể đến được nhưng phó phòng Min hù dọa sẽ đuổi việc anh. Vì vậy Du Won đành bỏ lại đứa con gái đang nằm ngủ ở nhà để đi đến nơi đang xảy ra vụ bạo động. Lúc này Jaeman đang trốn dưới một đường cống. Trên xe của cảnh sát, vợ Jaeman ra sức năn nỉ cảnh sát hãy cho cô đến gặp chồng mình vì anh không nghe lời ai hết. Chồng tôi là một tên ngốc, anh ấy bị chậm phát triển. Sau đó một tên thuộc hạ chạy đến báo tin với phó phòng Min rằng tên quái vật đang trốn dưới cống bị thiểu năng trí tuệ. Nghe xong phó phòng có tí thất vọng. Du Won đến nơi phó phòng Min liền ra lệnh cho anh xuống dưới cống bắt tên quái vật kia. Du Won cầm đèn pin đi xuống bên dưới, sau đó bị trượt chân té ngã xuống nước. Du Won men theo đường cống thì thấy tên quái vật mặc áo đỏ đang đánh đu lơ lửng bên trên. Du Won liền nói xuống đây đi bởi chỉ có một lối để thoát ra khỏi đây thôi. Nghe vậy Jaeman cũng bay xuống. Sau khi biết Du Won muốn bắt giữ mình, Jaeman liền đấm Du Won văng thật xa. Sau đó cả hai đánh đấm nhau liên tiếp. Jaeman tung một đòn đầy uy lực làm Du Won bay thật xa rồi ghim cơ thể anh vào một cây sắt. Khi Jaeman bay đến, Du Won liền húc đầu thật mạnh vào người anh. Du Won giương người ra khỏi cây sắt rồi nói với Jaeman rằng hai người đều là quái vật. Hãy cùng tôi về nhà thôi nào, con trai của anh đang đợi đấy. Nghe xong Jaeman liền tấn công, sau đó nện liên tiếp vào mặt Du Won. Du Won tỉnh dậy tiếp tục chiến đấu với quái vật Jaeman. Sau khi bị đối thủ liên tiếp nện vào mặt, Du Won dùng chiếc còng trói tay mình vào tay của Jaeman. Bây giờ thì chàng khờ Jaeman có đánh đấm kiểu gì cũng không thể rời khỏi vòng tay của Du Won. Sau đó Jaeman bị Du Won làm bất tỉnh. Đúng lúc này trên con phố bán hàng rong có một bà chủ tiệm cá đang ngủ quên. Đứa con trai của bà liền chạy ra trời mưa bắt cá. Khi bà chủ tiệm cá thức dậy thì không thấy con trai mình đâu nữa. Bà tức tốc chạy đi tìm con. Sau đó bà thấy chiếc dép của con trai mình đang ở dưới cống. Bà chủ tiệm cá liền chạy đến nhờ ông cảnh sát trưởng hãy tìm giúp mình đứa con trai bị rơi xuống cống. Lúc này Du Won đang lôi tên quái vật Jaeman lên trên thì nghe tiếng kêu cứu của một bé trai. Sau đó Du Won thấy một cậu bé đang mắc kẹt phía sau một song sắt. Du Won liền dùng tay đấm mạnh vào bức tường. Lúc này anh quái vật Jaeman cũng đã tỉnh dậy. Cả hai cùng hợp sức giải cứu cậu bé. Khi cảnh sát xuống dưới cống để tìm cậu bé đang mất tích thì thấy Du Won đang một mình bế đứa bé trên vai. Bà mẹ vô cùng mừng rỡ khi biết được con trai mình vẫn bình yên vô sự. Phó phòng Min nói với Du Won rằng tôi kêu cậu đi bắt người mà cậu lại đi cứu người à? Tên quái vật kia đâu rồi?
Du Won nói Jae-man đang trên đường về nhà bởi anh đã hứa với con trai rằng sẽ về nhà trước 10 giờ tối. Phó phòng Min liền nói tôi tưởng hắn ta là một tên khờ, hóa ra cậu còn khờ hơn cả hắn ta. Jae-man về nhà thì thấy Kang Hun đang rất sợ hãi vì phải ở nhà một mình. Thấy vậy Jae-man liền nói lời xin lỗi cậu bé vì đã về nhà muộn, sau đó ôm Kang Hun vào lòng. Đúng lúc này cảnh sát cơ động tiến vào rồi chĩa súng vào người Jae-man. Du Won và phó phòng Min cũng đến nhà. Phó phòng Min hạ lệnh hãy giao Jae-man cho cảnh sát bởi anh chẳng có giá trị lợi dụng. Khi ông cùng Du Won ra về, bất ngờ phía sau có rất nhiều cảnh sát cơ động bị hất văng vào cửa kính. Du Won vội vã chạy đến thì anh cảnh sát thông báo chính đứa bé đã làm chuyện này. Phó phòng Min nhận ra năng lực của Jae-man đã được di truyền cho con trai. Chính vì vậy ông bắt đầu có hứng thú với đứa trẻ này. Cũng từ lúc này Du Won bắt đầu nhận ra sự nham hiểm và thâm độc của phó phòng Min. Cậu con trai của Jae-man sau này cũng chính là cậu lớp trưởng Kang Hun tại trường trung học Jeonwon. Sau khi về nhà vì lo sợ phó phòng Min sẽ biết chuyện Hisu cũng được thừa hưởng siêu năng lực từ mình, Du Won lập tức thu dọn toàn bộ đồ đạc rồi bế Hisu bỏ trốn. Sau đó hai bố con trốn chạy khắp mọi nơi. Phó phòng Min cho người tìm kiếm Du Won khắp mọi nơi nhưng vẫn không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào. Ông cho rằng vì đứa con gái nên Du Won mới bỏ trốn. Cô nhân viên nói bọn họ vẫn chưa chắc siêu năng lực có tính di truyền. Nghe xong Jae Hyuk liền nói tôi chắc chắn con bé đó được thừa hưởng siêu năng lực từ ông bố Du Won. Vì sau vụ tai nạn đó con bé chỉ nằm viện 1 tuần là được xuất viện. Hơn nữa một đứa bé bình thường không thể sống sót sau một vụ tai nạn như thế được. Khi vụ tai nạn xảy ra tôi cũng đã ngồi gần đó để quan sát tất cả. Vì vậy tôi chắc chắn con bé thừa hưởng được siêu năng lực từ Du Won. Sau đó Jae Hyuk đưa cho phó phòng Min một bản dự thảo phát triển tài năng quốc gia. Hắn nói với phó phòng Min rằng bọn họ cần đào tạo một thế hệ trẻ. Hiện tại bọn họ đã biết được 3 đứa trẻ có siêu năng lực. Con trai của tên khờ khạo Jae-man là 1, con gái của Du Won là 2, còn đứa trẻ thứ 3 chính là con trai của Kim Du-sik. Tôi đã đến nhà vợ chồng Du-sik để rình mò. Tôi cũng đã theo dõi hai mẹ con Mi-hyun. Vì vậy tôi chắc chắn con trai của Du-sik được thừa hưởng khả năng bay lượn từ bố của nó. Không những vậy, tên người điện Electric Man và nữ đặc vụ có khả năng nhìn xuyên thấu Na-ju cũng có con. Đội đặc vụ đen sẽ già đi theo thời gian. Chúng ta cần đào tạo một thế hệ tiếp theo. Chúng ta cũng nên mở rộng tìm kiếm trên cả nước để phát hiện thêm nhiều nhân tài. Tôi nghĩ bây giờ nên mở một trường học vì bọn trẻ lớn lên đều phải tới trường. Nghe Jae Hyuk nói cũng rất hợp xử lý nên phó phòng Min phê duyệt ngay lập tức. Phó phòng Min giao cho Jae Hyuk triển khai chương trình phát triển tài năng tự nhiên này. Đó là lý do trường trung học Jeonwon đã ra đời rồi tập hợp được rất nhiều cô cậu học trò có siêu năng lực. Đoạn video Kang Hun bay như chim để đến cứu Hisu đã được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên mạng. Không những vậy, đoạn video này cũng đã đến tai của một ông quản lý cấp cao người Triều Tiên. Ông liền ra lệnh cho một anh sĩ quan cấp dưới đến Nam Hàn tìm hiểu chuyện này ngay lập tức. Lúc này Kang Hun và Hisu đang lang thang ở một cửa hàng tiện lợi. Hisu liền hỏi Kang Hun rằng cậu có siêu năng lực à? Thấy Kang Hun im lặng, Hisu liền bảo cậu không muốn nói thì thôi. Nếu tớ được như cậu thì tớ sẽ đạt được điểm tuyệt đối để đậu vào đại học thể dục. Nghe vậy Kang Hun liền bảo tớ sẽ không vào đại học đâu mà tớ sẽ làm việc cho chính phủ. Kang Hun nhớ lại lần đầu tiên cậu tới gặp thầy hiệu trưởng trường Jeonwon vào 3 năm trước. Thầy hiệu trưởng nói với Kang Hun rằng bố cậu có 2 tiền án. Dù đã mãn hạn tù nhưng ông ấy vẫn bị quản chế. Có phải bố cậu lúc nào cũng phải ở trong nhà mà không được phép đi ra đường không? Sau đó thầy hiệu trưởng lấy ra một tấm danh thiếp giới thiệu ông hiện đang làm việc tại Cục Tình báo Quốc gia. Sau đó ông nói với Kang Hun rằng nếu sau này cậu phục vụ cho chính phủ thì cậu vừa có một công việc tốt vừa xóa được hồ sơ chẳng mấy đẹp đẽ của bố cậu. Kể từ đó Kang Hun đã được hoạch định sẽ trở thành một nhân viên trong Cục An ninh Quốc gia. Sau đó Hisu và Kang Hun quay về trường học. Kang Hun dặn dò Hisu đừng kể cho ai nghe về công việc mà cậu vừa nói. Lúc này cô bạn YouTuber trong lớp đang bị thầy chủ nhiệm tịch thu máy quay phim. Thầy dặn cô không được phép quay video trong trường học. Sau đó cô than thở với bạn bè trong lớp rằng kênh YouTube của mình đã bị xóa mặc dù mình chẳng vi phạm cái gì. Cô cảm thấy tiếc vì video cô quay Kang Hun đã được 200.000 view. Sau đó thầy chủ nhiệm bước vào lớp thông báo do phòng thể dục xảy ra sự cố nên mọi tiết học thể dục đều sẽ được nghỉ. Nói đoạn thầy gọi Hisu tới phòng giáo viên nói chuyện riêng. Thầy nói với Hisu rằng phòng thể dục cần được xây dựng lại, vì vậy cô cần đến một trung tâm thể thao để mà luyện tập. Chỗ đó đã đóng cửa nên rất ít người tới đó. Hisu phải cố gắng nhiều hơn nữa thì mới có thể đậu vào đại học thể dục. Hisu bước ra ngoài thì gặp tên đầu gấu Kisu. Hắn liền hỏi cô xem thầy chủ nhiệm đã nói những gì. Cậu cẩn thận đấy, đừng có tin tưởng bất cứ một ai. Hisu vào lớp học thì thấy Bong Seok đang ngồi một mình thẫn thờ thơ thẩn. Hisu liền hỏi Bong Seok không mang ba lô sắt nữa à? Bong Seok nói kể từ bây giờ cậu sẽ làm quen với việc không có chiếc ba lô sắt. Anh đâu thể cứ sống mãi như thế được. Sau đó Bong Seok nói với Hisu rằng tớ vẫn ổn mọi lúc mọi nơi, chỉ có khi ở gần cậu thì tớ mới cần cái ba lô đó thôi. Hisu lập tức đặt 2 bàn tay lên má của Bong Seok. Hành động này khiến Bong Seok bay lơ lửng lên trên. Hisu kéo Bong Seok về lại mặt đất rồi mang ba lô của mình vào cho Bong Seok. Hisu nói tớ lo cho cậu lắm đấy. Sau đó Hisu rủ Bong Seok đến trung tâm thể thao tập luyện cùng mình. Ra bên ngoài Bong Seok hỏi Hisu thời tiết này mà cậu không thấy lạnh à? Sau đó Bong Seok định cởi áo khoác ra để Hisu mặc. Thế nhưng cô lại từ chối. Bong Seok liền lấy cục sạc dự phòng của mình đưa cho Hisu để cô có thể giữ ấm đôi bàn tay. Khi cả hai cô cậu đang bước đi thì có một người đàn ông bí ẩn đang bám theo sau. Lúc này bà mẹ Mi-hyun của Bong Seok đang lên đồ để đến trường học. Đúng lúc này ông bố Du Won của Hisu cũng đang làm điều tương tự.
Sau khi xem được đoạn video siêu năng lực của Kang Hun, cả hai người đều tỏ ra nghi ngờ ngôi trường cấp 3 Jeonwon mà con của cả hai người đang theo học. Mi Hyun lấy một khẩu súng để đem theo bên mình, còn Ju Won thì nhúng bàn tay vào chảo dầu đang sôi để kiểm tra năng lực tự hồi phục của mình có còn chạy tốt hay không. Lúc này Bong Seok và Hee Su đang đón xe buýt để đi đến trung tâm thể thao. Khi bước lên xe, cả hai gặp chú tài xế Guido. Bong Seok liền ga lăng thanh toán luôn tiền xe buýt cho Hee Su. Sau đó một người đàn ông có một vết sẹo to trên trán cũng lên xe. Guido kêu ông ta hãy quét điện thoại để thanh toán tiền rồi hãy lên xe. Khi thấy ông này có vẻ lớ ngớ quá, Guido liền yêu cầu ông ta hãy đưa điện thoại cho mình xem. Với khả năng có thể nhìn thấy quá khứ của một người khi cầm một món đồ của họ, anh tài xế Guido dường như đã nhìn thấy bí mật gì đó của tên mặt sẹo này. Tên này liền lấy điện thoại lại rồi tiến xuống ngồi vào ghế xe buýt. Sau đó Guido lái xe buýt đi. Anh vừa lái xe vừa nhìn vào kính chiếu hậu để xem biểu hiện của tên mặt sẹo này. Lúc này tên mặt sẹo đang lấy ra bức ảnh của Hee Su và Kang Hun để đối chiếu với gương mặt của Hee Su. Cùng lúc đó Mi Hyun ngồi taxi đến trường học của con mình. Khi bị ông bảo vệ ngăn cản, Mi Hyun liền nói tôi là phụ huynh học sinh, tôi đến để gặp thầy chủ nhiệm. Ông bảo vệ liền chỉ cho Mi Hyun biết phòng làm việc của thầy chủ nhiệm. Sau đó Mi Hyun gọi điện hỏi Bong Seok đang ở đâu. Bong Seok nói con đang trên đường về nhà. Mi Hyun liền bảo con về thẳng nhà nhé, tối nay mẹ có việc nên về hơi muộn. Hee Su liền nói với Bong Seok rằng cậu vừa mới nói dối mẹ cậu đấy. Bong Seok liền bảo hình như mẹ tớ đang ở bên ngoài, vì vậy tối nay tớ về nhà muộn tí cũng được. Tớ sẽ giúp cậu tập luyện. Đúng lúc này Hee Su cũng nhận được điện thoại của bố. Hee Su nói với bố rằng vì phòng thể dục bị hỏng nên cô cần đến trung tâm thể thao để luyện tập. Nghe vậy Ju Won liền kêu Hee Su hãy về thẳng nhà mình và đừng đi đâu cả. Hee Su hứa với bố rằng sẽ về nhà ngay, nhưng khi vừa cúp máy Hee Su lại nói với Bong Seok rằng chúng ta phải đến trung tâm thể thao để luyện tập. Sau đó Ju Won đến trường học. Mọi sự di chuyển của Ju Won đều bị ông bảo vệ của trường học giám sát. Ju Won tiến vào trường thì thấy máy quay an ninh có mặt ở khắp mọi nơi. Ông bảo vệ liền gọi điện báo tin Mi Hyun và Ju Won đều đã đến trường cho một ai đó. Sau đó ông cầm chìa khóa tiến vào bên trong. Lúc này Mi Hyun đang ở phòng làm việc của thầy chủ nhiệm. Ông thầy mời Mi Hyun ngồi xuống bàn để nói chuyện. Mi Hyun hỏi thầy chủ nhiệm về sự cố mới xảy ra ở trường. Thầy chủ nhiệm nói có một tai nạn do thiết bị ở phòng thể dục đã quá cũ kỹ gây nên. Cũng may mà Kang Hun đã kịp thời ngăn cản nên không một ai bị thương. Mi Hyun liền hỏi cậu học sinh đó có siêu năng lực phải không? Nghe vậy thầy chủ nhiệm liền nghệt mặt ra rồi nói Kang Hun rất siêng năng tập thể thao nhưng gọi là siêu năng lực thì hơi quá. Kang Hun chỉ nhảy xa hơn người bình thường một tí thôi. Mi Hyun tiếp tục nói chuyện này không ảnh hưởng đến hồ sơ vào đại học của con trai tôi chứ. Thầy chủ nhiệm liền trả lời có thể Bong Seok không có thành tích quá xuất sắc nhưng việc cậu vào được đại học không quá khó khăn. Mi Hyun nhìn chăm chăm thầy chủ nhiệm rồi nói sao thầy biết tôi là mẹ của Bong Seok. Lúc này mặt thầy chủ nhiệm bắt đầu đơ như cây cơ. Thầy cố gắng tìm cách lấp liếm và giải thích rằng do tôi đã thấy cô trên mạng xã hội của Bong Seok. Sau đó thầy xin phép được ra ngoài. Mi Hyun liền hỏi thầy bắt đầu công việc này từ khi nào. Thầy chủ nhiệm tỏ ra ngập ngừng. Mi Hyun nhanh mắt nhìn vào chiếc lỗ trên trần nhà thì biết được có camera đang nhìn mình. Ju Won tiến vào trường thì chạm mặt thầy phó chủ nhiệm. Ju Won nói tôi là phụ huynh học sinh. Thầy phó chủ nhiệm nói hiện trường học đã đóng cửa nên không có ai ở đây. Ju Won liền bảo tôi có thể tham quan trường học được không? Thầy phó chủ nhiệm vui vẻ đồng ý cho Ju Won đi tham quan quanh trường học. Thế nhưng thầy lại chạy tới phòng hiệu trưởng kéo tất cả cửa màn lại rồi mở ra một hệ thống giám sát bí mật phía sau bức tường. Sau đó thầy phó chủ nhiệm đeo tai nghe giám sát nhất cử nhất động của Ju Won. Lúc này Ju Won đang đi vào phòng thể dục. Sau đó Ju Won tiến đến nhìn ngắm và khám phá chiếc bục bóng rổ đang nằm dưới đất. Ju Won nhìn thẳng vào những chiếc camera đang chĩa vào người mình. Anh tiến đến gần một chiếc camera và hỏi mày là ai? Nói đoạn Ju Won lập tức phá hỏng chiếc camera này. Cùng lúc đó trên xe hơi có một nhóm người Triều Tiên đang cố tìm hồ sơ danh sách huyết thống của những ông bố bà mẹ có siêu năng lực. Trong số này có một kẻ từng đánh nhau với Ju Won trên núi. Nhóm người này đang tìm cách trừ khử tất cả những người có siêu năng lực ở Hàn Quốc. Tên thủ lĩnh nhận được điện thoại của một ai đó thông báo hãy đến cửa sau trường để hành động. Bong Seok và Hee Su chuẩn bị xuống xe buýt thì tên mặt sẹo cũng tiến đến rồi đứng phía sau hai cô cậu học sinh. Anh tài xế Guido thấy vậy liền bấm nút thông báo không nhận khách nữa rồi phóng xe thật nhanh về phía trước. Guido điều khiển xe buýt liên tục luồn lách qua dòng xe đang chạy trên phố. Anh thậm chí còn vượt cả đèn đỏ để lao nhanh về phía trước. Trong xe mọi người đều bị rung lắc theo sự chuyển động của chiếc xe. Duy nhất chỉ có tên mặt sẹo là vẫn đứng yên một chỗ vì chân của hắn không hề chạm sàn xe buýt. Hee Su làm rơi cục sạc dự phòng xuống sàn. Bong Seok ngơ ngác không hiểu sao chú tài xế lại làm như vậy. Nhận thấy tên mặt sẹo có dấu hiệu bất thường và hình như hắn có ý đồ gì đó với Bong Seok và Hee Su, anh tài xế Guido liền phóng xe thật nhanh về phía trước. Khi đã đến một đồn cảnh sát, Guido lập tức chuyển hướng rồi tung vỡ một chướng ngại cản đường. Sau đó anh dừng xe ngay trước đồn cảnh sát. Cảnh sát tiến ra gõ cửa chiếc xe buýt. Từng người trên xe bắt đầu xuống xe. Guido nhìn vào tên mặt sẹo ở phía sau xe. Sau vài pha chớp tắt của bóng đèn trên xe thì hắn ta đã bay đi đâu mất tiêu. Trở lại trường học Jeonwon, khi Mi Hyun hỏi thầy giáo chủ nhiệm anh bắt đầu dạy học từ khi nào. Thầy chủ nhiệm trả lời tôi đi dạy cũng được 10 năm có lẽ rồi. Câu chuyện trở thành một giáo viên của ông thầy này bắt đầu từ năm 2004. Thời điểm đó thầy chủ nhiệm là một cựu sĩ quan. Ông đến cơ quan an ninh quốc gia gặp phó phòng Min để xin trở thành một đặc vụ đen.
Khi Phó Phòng Min hỏi làm sao anh biết được tổ chức bí mật của chúng tôi thì thầy chủ nhiệm nói 8 năm trước tôi đã gặp anh Jae Hyuk trong một cuộc truy quét vũ trang. Một người lính đặc vụ đen đã cứu sống tôi. Vì vậy tôi rất muốn tham gia vào đội đặc vụ đen để cống hiến hết mình cho đất nước. Phó Phòng Min nói nếu là một đặc vụ đen thì anh phải che giấu thân phận của mình. Thậm chí anh phải giữ bí mật với cả người nhà của anh nữa đấy. Sau đó Phó Phòng Min giao cho thầy chủ nhiệm nhiệm vụ tìm kiếm những nhân tài tiềm năng và nuôi dưỡng họ để phụng sự đất nước. Phó Phòng Min yêu cầu thầy chủ nhiệm phải luôn giữ một cái đầu lạnh và gạt bỏ những cảm xúc vớ vẩn qua một bên. Chỉ có như vậy thì mới làm được công việc này. Thế là thầy chủ nhiệm bắt đầu đến trường trung học Jeonwon trở thành một thầy giáo dạy thể dục. Nhân tài đầu tiên mà thầy phải chăm sóc đó là cậu học sinh Guido, con trai của lão đặc vụ người điện Electric Man. Mỗi ngày thầy chủ nhiệm đều phải ra sức khám phá xem Guido có được thừa hưởng siêu năng lực từ bố mình hay không. Nhưng Guido lại có thể lực khá yếu. Cậu chẳng bao giờ hoàn thành những bài huấn luyện thể lực mà thầy chủ nhiệm đưa ra. Vì quá nóng ruột nên thầy hiệu trưởng Jae Hyuk liền yêu cầu một nhóm đầu gấu trong trường tra tấn Guido một trận. Ông muốn xem Guido có bộc lộ siêu năng lực gì không, bởi vì cũng sắp đến thời điểm Guido phải tốt nghiệp ra trường. Thầy chủ nhiệm ra sức ngăn cản nhưng cũng vô ích. Nhóm đầu gấu tiến đến rồi ném cho Guido một cục pin. Sau đó bọn chúng nện liên tiếp vào người Guido. Thầy chủ nhiệm đứng quan sát thì thấy Guido chẳng bộc lộ bất cứ một siêu năng lực bé tí nào. Thậm chí khi đã bị đá đến chảy cả máu họng thì Guido cũng chỉ biết nằm một chỗ chịu trận. Vậy là thầy chủ nhiệm kết luận Guido không hề có siêu năng lực. Sau đó thầy chủ nhiệm khuyên Guido hãy theo ngành giải trí và truyền hình, bởi lẽ điểm thi thể thao của Guido không đủ thi vào đại học thể dục. Thầy xin lỗi vì đã định hướng cho em theo ngành thể dục và thể thao. Học sinh tiếp theo mà thầy chủ nhiệm phải để mắt tới đó là cô nữ sinh Seun, bởi lẽ Seun chính là con gái của nữ đặc vụ có khả năng nhìn xuyên thấu Naju. Seun cũng hết sức yêu mến thầy chủ nhiệm vì thầy là một người hết sức tận tâm và rất yêu quý học sinh. Chính vì vậy khi nghe thầy chủ nhiệm nói thầy biết em có năng lực nhìn xuyên qua đồ vật, Seun cũng thành thật trổ hết những tài nghệ mà mình có cho thầy xem. Thế nhưng vụ việc này đã bị Naju ngăn cấm. Naju đã lên một kế hoạch để Seun không phải sống một cuộc đời giống như mình. Lúc này thầy chủ nhiệm cảm thấy rất vui, vì cuối cùng ông đã tìm được một nhân tài có siêu năng lực. Buổi sáng hôm đó cả lớp thực hành bài tập nhảy cao tại phòng thể dục. Khi vừa thực hiện một cú bật nhảy thì cô bé Seun đột ngột bị té ngã rồi nằm bất tỉnh. Seun lập tức được đưa đến bệnh viện để cấp cứu. Sau đó Seun được xác nhận đã qua đời. Thầy chủ nhiệm và bạn bè trong lớp đến viếng lễ tang của Seun. Thầy chủ nhiệm xin lỗi Naju vì là một giáo viên mà tôi không biết Seun bị bệnh ung thư. Thầy và bạn bè trong lớp vô cùng buồn bã vì sự ra đi quá đột ngột của cô học sinh Seun. Thời gian trôi qua thầy chủ nhiệm cũng dần hòa nhập với cuộc sống của một người thầy đúng nghĩa. Rất nhiều học sinh yêu quý thầy. Mỗi ngày thầy chủ nhiệm đều ra sức tìm kiếm những học sinh sở hữu siêu năng lực. Dù đã kiểm tra thử rất nhiều học sinh nhưng tất cả chỉ là khả năng hơi khác người một tí chứ không thể gọi là siêu năng lực. Rất nhiều năm học đã trôi qua nhưng mọi nỗ lực của thầy chủ nhiệm chỉ đổi lại con số không tròn chỉnh. Một ngày nọ một cậu học sinh Jun Tắc muốn nộp đơn xin chuyển trường. Thầy chủ nhiệm không hề biết rằng Jun Tắc có khả năng ngưng đọng thời gian. Vì vậy thầy thản nhiên đồng ý với quyết định chuyển trường của Jun Tắc. Nhận thấy rất nhiều năm học đã trôi qua mà thầy chủ nhiệm vẫn chưa tìm được ứng cử viên sáng giá nào. Vì vậy thầy hiệu trưởng Jae Hyuk liền phái thêm đặc vụ Jun đến trợ giúp thầy chủ nhiệm. Anh đặc vụ này sẽ làm việc tại trường với tư cách là một giáo viên hợp đồng và là trợ lý của giáo viên chủ nhiệm. Sau đó thầy hiệu trưởng đưa thầy chủ nhiệm một bộ hồ sơ mới của những tài năng trẻ. Ông dặn dò thầy hãy đặc biệt chú ý đến con trai của Du-sik. Trong bộ hồ sơ này có chứa lý lịch của cậu lớp trưởng Kang-hun, cậu học sinh mũm mĩm Bong Seok và cô nàng sinh gái Hisu. Tất cả ba cô cậu học trò này đều được thầy chủ nhiệm hết sức chú ý. Quay trở lại hiện tại, lúc này Du-won đang nghiên cứu sơ đồ các phòng tại trường học. Thầy phó chủ nhiệm ra sức quan sát nhất cử nhất động của Du-won qua camera giám sát. Du-won mở cửa một căn phòng thì thấy Mi-hyun đang ngồi nói chuyện cùng thầy chủ nhiệm. Du-won nói với thầy chủ nhiệm rằng tôi là phụ huynh của Hisu. Tôi muốn gặp thầy chủ nhiệm để bàn bạc chút chuyện. Mi-hyun bấm gọi chiếc điện thoại của mình rồi đặt nó vào thùng rác. Sau đó Mi-hyun đứng dậy chào tạm biệt thầy chủ nhiệm. Mi-hyun nói nhỏ vào tai Du-won rằng có camera an ninh đấy. Sau đó Mi-hyun ra ngoài rồi đeo tai nghe vào để nghe được cuộc trò chuyện giữa Du-won và thầy chủ nhiệm. Sau đó Mi-hyun đi khám phá khắp nơi trong trường. Thầy phó chủ nhiệm đang theo dõi camera thì bà lao công trong trường gõ cửa. Thầy liền đóng cửa hệ thống camera rồi bước ra hỏi bà lao công có chuyện gì thế. Bà nói bà cần dọn dẹp căn phòng này. Thầy phó chủ nhiệm vừa mở cửa bà thím liền tặng thầy một nhát dao vào ngay yết hầu. Bà lao công lạnh lùng rút con dao ra. Thầy phó chủ nhiệm giãy giụa rồi nói tôi còn chưa làm được gì mà. Sau đó thầy cũng đi chầu Diêm Vương. Bà lao công liền đeo tai nghe vào rồi quan sát tất cả hệ thống camera. Bà cẩn thận lắng nghe cuộc trò chuyện giữa Du-won và thầy chủ nhiệm. Du-won nói hình như tôi biết bố của cậu học sinh lớp trưởng tên Kang-hun là ai vì ông ấy cũng có thể nhảy thật xa giống cậu lớp trưởng đó. Đúng lúc này Kang-hun cũng đang ở phòng tự học của nhà trường. Thanh niên đầu gấu Ki-su cũng lẻn vào phòng làm việc của thầy chủ nhiệm để điều tra xem ông thầy này đang giấu bí mật gì. Du-won nói với thầy chủ nhiệm rằng có một camera ẩn trên trần nhà. Anh không biết rằng có người đang theo dõi anh sao? Rốt cuộc anh là ai vậy? Hóa ra thầy chủ nhiệm là một người lính sĩ quan đã cùng Du-won tham gia cuộc truy quét nhóm người xâm nhập đến từ Triều Tiên. Khi đó thầy chủ nhiệm đã được chính Du-won cứu sống. Du-won đã dùng tay để đỡ một viên đạn cho thầy chủ nhiệm. Du-won cũng đã dùng thân mình che chắn để ngăn không cho quả lựu đạn phát nổ. Sau khi quan sát camera, bà lao công liền gọi cho nhóm người Triều Tiên ở bên ngoài báo họ hãy vào bên trong trường để hành động.
Mi Hyun cũng nghe được toàn bộ nội dung cuộc điện thoại này. Sau đó Mi Hyun từ từ tiến đến phòng hiệu trưởng. Thông qua quan sát camera, bà lao công biết Mi Hyun đang đứng ngay sau cánh cửa. Khi Mi Hyun mở cửa bước vào thì thấy bà lao công đang lau dọn bình thường. Mi Hyun nhìn khắp phòng thì thấy một cái xác đang bị giấu phía dưới bàn làm việc. Mi Hyun liền đóng cửa phòng lại. Ở bên ngoài, cô bạn YouTuber nhiều chuyện đang định lẻn vào trường để lén lấy lại máy quay đã bị thầy phó chủ nhiệm tịch thu. Ai ngờ bác bảo vệ đã phát hiện rồi không cho cô vào. Lúc này nhóm siêu năng lực Triều Tiên bắt đầu tiến vào trường. Hơn nữa có một người nào đó đang trốn trong cốp xe. Một tên dùng siêu sức mạnh của mình tháo xích cánh cửa sau của trường học. Sau đó nhóm người này hiên ngang tiến vào bên trong. Tại đồn cảnh sát, Guido đang ra sức giải thích với cảnh sát rằng xe buýt bị hết điện nên anh mới lao xe đến đồn cảnh sát. Hisu nói với Bong Seok rằng hai chúng ta đều nói dối bố mẹ nên chúng ta phải trốn trước khi cảnh sát lấy thông tin. Hisu nói với Bong Seok rằng tớ làm rơi cục sạc dự phòng của cậu trên xe buýt rồi. Bong Seok liền bảo tớ thân với chú tài xế Guido lắm, tớ sẽ tìm lại nó sau vậy. Sau đó cả hai cô cậu đến trung tâm thể thao để Hisu tập luyện. Hisu và Bong Seok đi vào trung tâm thể thao rồi nói với bác bảo vệ là được thầy chủ nhiệm giới thiệu đến đây. Bác bảo vệ cũng đồng ý cho cả hai tiến vào bên trong. Cả hai cô cậu vô cùng thích thú với phòng thể dục tuyệt đẹp nơi đây. Hisu nói mình bắt đầu yêu thích trường trung học Jeonwon. Tớ rất thích giáo viên và bạn bè ở đây. Sau đó Hisu chạy vài vòng quanh sân vận động để khởi động cơ thể. Bong Seok liền đi ra bên ngoài để mua nước uống cho Hisu. Tên mặt sẹo tiến vào căn phòng thể dục rồi khóa trái cửa. Hắn bay lên trên rồi đáp xuống phía sau lưng Hisu. Hắn gọi Hisu rồi hỏi cô chạy được bao nhiêu vòng rồi. Hisu vô cùng bất ngờ rồi nói được khoảng 10 vòng rồi ạ. Mà chú là ai đấy? Cháu đã được phép để tập luyện ở đây rồi. Hắn liền túm lấy Hisu rồi ném cô xuống phía dưới để kiểm tra xem cô có siêu năng lực gì. Khi Bong Seok tiến vào lại trung tâm thể thao thì không thấy chú bảo vệ đâu nữa. Sau đó cậu phát hiện phòng thể dục đã bị khóa trái. Bong Seok dùng khả năng nghe của mình thì biết được Hisu đang đánh đấm và la hét bên trong. Bong Seok nhanh chân chạy ra bên ngoài. Bên trong sau khi đánh nhau với Hisu, tên mặt sẹo cũng biết cô có khả năng tự chữa lành vết thương. Hắn bắt đầu kiểm tra khả năng bay của Hisu. Hắn túm lấy Hisu kéo cô cùng bay lên trời, sau đó chuẩn bị thả cô rơi tự do xuống đất. Bong Seok tháo ba lô ra, sau đó gỡ tạ dưới chân. Cậu nhớ lại những lời mà mẹ mình đã nói. Mi Hyun từng kể cho Bong Seok nghe bố con từng nói rằng nếu muốn bay tốt thì con phải biết cách đáp đất thật chuẩn. Nếu con thực sự muốn bay thì đừng sợ việc bị ngã xuống. Bong Seok liền phi thân bay lên trên rồi tông vỡ cửa kính. Sau đó cậu bay đến bế Hisu đang rơi tự do xuống đất. Được Bong Seok ẵm trên tay, Hisu nhìn cậu với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Bong Seok bay lượn một vòng quanh sân vận động rồi cũng đáp đất an toàn. Bong Seok rất vui mừng khi biết mình đã có thể điều khiển được khả năng bay lượn. Tên mặt sẹo Triều Tiên cũng rất hí hửng khi tìm thêm được một đứa có siêu năng lực. Bên trong trường học, Mi Hyun sau khi đóng cửa phòng hiệu trường lại thì hỏi bà lao công rằng cô đến từ đâu. Sau đó Mi Hyun lặng lẽ tắt đèn. Bà lao công nói tao đến từ Bình Nhưỡng rồi dùng dao tấn công Mi Hyun liên tiếp. Bà bắt đầu bộc lộ khả năng sát thủ của mình. Nhưng bà ta không biết rằng Mi Hyun từng là một nữ đặc vụ trẻ xuất sắc nhất cục tình báo Hàn Quốc. Chỉ sau vài chiêu bà ta đã bị Mi Hyun đánh ngã. Mi Hyun lắng nghe thì biết được đồng bọn của bà sát thủ này đang tới. Mi Hyun nhanh chân chạy ra ngoài rồi đập một lọ hoa vào đầu bà sát thủ. Bà ta nhìn ra cửa sổ thì thấy dấu giày của Mi Hyun bên ngoài. Tên đồng bọn người Triều Tiên tiến vào căn phòng. Cả hai người này đều là sĩ quan cấp cao tại Triều Tiên. Tên đồng bọn nhìn vào cái xác rồi hỏi bà xử đẹp anh ta à? Nhiệm vụ của bà là tìm tập tài liệu cơ mà. Bà sát thủ lao công bảo tôi sẽ xóa sổ tất cả những ai cản đường tôi. Mi Hyun ở bên ngoài cũng đã nghe rõ cuộc trò chuyện này. Lúc này có hai người tiến vào phòng của thầy chủ nhiệm. Trong đó có một người là sĩ quan cấp cao tại Bắc Hàn. Người đã được ông đại tướng giao nhiệm vụ đến Nam Hàn phối hợp với bà lao công để phá hủy kế hoạch đào tạo những nhân tài trẻ của phó phòng Min. Hai người phải mang tập hồ sơ những đứa trẻ có siêu năng lực về cho ông. Tên cầm đầu hỏi thẳng thầy chủ nhiệm rằng hồ sơ của các học sinh có siêu năng lực đang ở đâu. Khôn hồn thì mau giao nó cho tôi. Lúc này bà sát thủ lao công cùng tên đồng bọn đang quan sát tất cả camera để tìm Mi Hyun nhưng chẳng thấy cô đâu. Vì vậy bà kêu đồng bọn hãy xử lý cậu học sinh đầu gấu Kisu. Nhiệm vụ trước mắt là xử lý toàn bộ những người đang có mặt tại trường học. Tên đồng bọn không đồng ý rồi nói tôi cần điều tra xem bọn chúng đã được huấn luyện những gì. Sau đó hắn đi ra bên ngoài. Bà sát thủ lao công tiếp tục xem camera thì thấy một số màn hình bị che mờ. Hóa ra là do Mi Hyun đã dùng tuyết để ném vào những chiếc camera đang theo dấu mình. Mi Hyun tiến vào phòng điều khiển nguồn điện của trường học. Cô dùng khả năng nghe của mình để mở chiếc ổ khóa. Một chiếc camera sáng trở lại nên bà sát thủ đã nhìn thấy vị trí hiện tại của Mi Hyun. Ở bên ngoài, con nhỏ YouTuber vẫn không chịu ra về. Cô nhóc đi ra phía sau trường thì thấy cánh cửa đã mở toang. Thấy vậy cô nhóc hí ha hí hửng tiến vào bên trong. Mi Hyun đã cúp cầu giao toàn bộ hệ thống điện trong nhà trường. Tên thủ lĩnh phía Bắc Hàn yêu cầu thầy chủ nhiệm nhanh chóng đưa hắn bộ hồ sơ của những học sinh có siêu năng lực. Nếu còn chậm trễ thì sẽ lớn chuyện. Thầy chủ nhiệm cúi xuống lục học tủ của mình rồi lấy ra một cây dùi cui. Thầy nói hồ sơ của học sinh chỉ có giáo viên mới được phép xem. Sau đó ông thầy mạnh dạn đương đầu với tên thủ lĩnh người Triều Tiên. Thấy tên đầu gấu cao to bên ngoài bước vào, Ju Won liền bảo nếu mày bước thêm một bước nữa là tao sẽ bẻ gãy chân mày. Cậu học sinh đầu gấu Kisu lục lọi mọi thứ ở bàn làm việc của thầy chủ nhiệm nhưng chưa tìm được gì khả nghi. Sau một hồi lục lọi tìm kiếm, cậu cũng bước ra khỏi phòng. Lúc này Kisu bất ngờ chạm mặt một tên xâm nhập Triều Tiên.
Tên này ngăn Ki-su bước đi rồi hỏi thầy chủ nhiệm của cậu dạy môn thể dục phải không? Sau đó hắn túm lấy cổ áo của Ki-su rồi tiếp tục hỏi năng lực của cậu là gì. Ki-su liền đấm hắn một phát. Tên Triều Tiên liền nện cho Ki-su một đòn nằm đo sàn. Kang Hun thấy trường đã bị cúp điện nên định ra về. Lúc ra bên ngoài thì chạm mặt một tên xâm nhập Triều Tiên. Sau khi biết Kang Hun mới đi ra từ phòng tự học, hắn liền móc tấm hình ra để đối chiếu. Hắn nhận ra Kang Hun chính là nhân vật chính trong đoạn video siêu năng lực được lan truyền trên mạng. Lúc này Jae-man đứng trước cửa nhà chờ mãi mà vẫn không thấy thằng con trai của mình về nhà. Bà vợ tiến ra rồi nói chắc thằng bé ở lại trường ôn tập cho kỳ thi công chức sắp tới thôi. Sau đó bà vào trong gọi điện thoại cho Kang Hun. Thấy mẹ gọi tới, Kang Hun liền bắt máy. Tên siêu năng lực người Triều Tiên liền bay đến đá Kang Hun một phát. Nghe tiếng hét của con trai mình, bà vội vã báo cho chồng biết chuyện. Anh ơi, hình như Kang Hun đã gặp chuyện rồi, bởi em nghe thấy tiếng hét của thằng bé trong điện thoại. Biết Kang Hun đang ở trường học, Jae-man lập tức chạy đến trường học để tìm con trai mình. Lúc này thầy chủ nhiệm dùng dùi khui đánh tên đầu gấu cao to một phát nhưng hắn vẫn bình yên như chẳng có chuyện gì. Du Won liền đá vào chân rồi túm tóc tên đầu gấu lực lưỡng này. Sau đó anh quật ngã hắn ta nằm xuống đất. Bà sát thủ lao công tiến vào phòng điều khiển điện rồi mở cầu dao lên. Du Won nói với thầy chủ nhiệm rằng tôi sẽ lo liệu ở đây, anh hãy ra ngoài tìm lũ nhóc đi. Lúc này tên thủ lĩnh phía Triều Tiên vẫn tỏ ra tràn đầy tự tin. Ở trong phòng điều khiển điện, Mi Hyun hỏi bà sát thủ đã tìm được tập tài liệu chưa? Tôi đã nghe được tất cả những gì bà nói. Bà sát thủ định dùng dao tấn công nhưng bị Mi Hyun tặng cho một phát súng ngay giữa trán. Mi Hyun còn chế luôn bộ giảm thanh để không ai nghe được tiếng súng này. Thầy chủ nhiệm chạy ra ngoài thì nghe thấy tiếng hét của Ki-su. Khi thầy chạy đến nơi thì thấy cậu học sinh đang bị ăn một trận đòn như tử. Thầy lập tức chiến đấu với tên xâm nhập người Triều Tiên, nhưng chỉ với một chút võ vẽ thầy chủ nhiệm nhanh chóng bị hắn quật ngã xuống đất. Thấy Ki-su điện thoại cho cảnh sát, tên Triều Tiên liền dùng súng bắn rơi chiếc điện thoại và dùi cui của thầy chủ nhiệm. Thầy chủ nhiệm liền ôm lấy Ki-su rồi nói làm ơn hãy tha mạng, em học sinh này không liên quan, tôi mới là người biết tất cả. Tên Triều Tiên yêu cầu thầy chủ nhiệm phải giao nộp lại tập hồ sơ. Bên này Du Won nắm đầu tên đầu gấu Triều Tiên rồi nện liên tiếp vào tường đến khi vỡ cả bức tường mới dừng tay. Cùng lúc đó tên thủ lĩnh nhận được điện thoại của tên mặt sẹo đang đánh nhau với Hisu. Tên thủ lĩnh yêu cầu tên mặt sẹo hãy xem năng lực của bọn chúng thế nào rồi báo cáo cho tôi. Tên đầu gấu đang chui đầu vào tường bất ngờ tỉnh dậy rồi nắm đầu Du Won. Hắn đấm liên tiếp vào mặt Du Won, sau đó hất văng anh xuống đất. Tên thủ lĩnh nói mày tưởng chỉ có Nam Hàn chúng mày mới có người có siêu năng lực à? Bọn tao còn có cả quân đoàn sở hữu siêu năng lực cơ. Tên thủ lĩnh tiếp tục lục tìm tập hồ sơ siêu năng lực. Tên đầu gấu Triều Tiên liên tiếp nện vào mặt khiến mặt Du Won biến dạng móp méo hết cả. Tên thủ lĩnh nói với Du Won rằng anh biết tại sao lại đến mức này không? Tất cả là tại tên khốn Du Sik gây ra. Mi Hyun lắng nghe thì biết được tên thủ lĩnh kia đã nhắc đến tên chồng mình. Cô gọi điện cho Bong Seok nhưng không liên lạc được. Mi Hyun tiến ra ngoài rồi khóa cửa căn phòng điều khiển này lại. Sau đó cô nạp đạn cho khẩu súng cầm trên tay. Bên phía của Bong Seok cũng không mấy khả quan. Hisu nói với Bong Seok rằng tớ không biết tên mặt sẹo kia là ai nhưng hắn sắp ngỏm củ tỏi rồi. Sau đó Hisu lớn tiếng gọi tên mặt sẹo xuống tỉ thí võ công. Tên mặt sẹo cũng bay đến rồi đáp trước mặt hai cô cậu học sinh. Hisu bảo tớ từng 1 chọi 17 đấy, lần này chỉ có 2 chọi 1 thôi. Quá là đơn giản như đan rổ. Bong Seok bay lên để chiến đấu thì bị tên mặt sẹo đạp ngã nằm một đống dưới đất. Hisu chạy đến thì bị tên mặt sẹo đá nằm xuống cùng một chỗ với Bong Seok. Sau đó hắn phi thân bay lơ lửng trên không. Bong Seok đứng dậy rồi bay đến nhưng bị tên mặt sẹo khống chế. Hắn dồn cậu vào một khung thành sắt làm Bong Seok té ngã xuống đất. Sau đó hắn bay lên đá một phát khiến Hisu bay thật xa. Bong Seok bay theo thì bị tên mặt sẹo trùm lưới vào người. Bong Seok ngã xuống một cái bàn bóng bàn bắt đầu giãy giụa để có thể thoát khỏi mảnh lưới đang trùm lên người mình. Lúc này Hisu đã nằm bất tỉnh. Tên mặt sẹo nói với Bong Seok rằng nhìn mày rất giống một kẻ mà tao biết, có phải bố của mày là Du Sik không? Bong Seok rất bất ngờ khi nghe được những gì mà tên mặt sẹo này nói. Bên trong trường học, Mi Hyun bắt đầu bước vào trường để chiến đấu với những tên xâm nhập còn lại. Tên lính người Triều Tiên đang khống chế thầy chủ nhiệm và Ki-su thì bị Mi Hyun tặng một phát đạn ngay vào má. Hắn cũng dùng súng để đáp trả Mi Hyun. Đúng lúc này súng của Mi Hyun hết đạn. Cô liền bay xuyên vỡ một cánh cửa kính rồi tiến hành nạp đạn cho khẩu súng của mình. Tên lính người Triều Tiên hết lời khen ngợi kỹ năng của Mi Hyun nhưng hắn cũng khoe khoang bản thân là một tay súng thiện xạ. Mi Hyun dùng thiên lý nhãn nhìn vào hình ảnh phản chiếu của hắn ta trên chiếc vòi nước. Sau đó cô bắn một phát đạn vào vòi nước khiến viên đạn dội lại bay sượt qua đầu hắn. Rất nhanh sau đó Mi Hyun cũng làm thêm một phát đạn nữa để tiễn tên này về cõi vĩnh hằng. Thấy thầy chủ nhiệm và Ki-su bước ra, Mi Hyun liền bảo nơi này rất nguy hiểm, bọn họ cần nhanh chóng lánh nạn. Thầy chủ nhiệm kêu Ki-su phải lập tức rời khỏi trường. Sau đó thầy chạy đến nhặt cây súng của tên Triều Tiên vừa tắt thở rồi chạy đi chiến đấu. Ki-su định chạy ra khỏi trường nhưng lại nghe thấy tiếng của một ai đó trong phòng của thầy phó chủ nhiệm. Lúc vào bên trong thì gặp cô bạn YouTuber nhiều chuyện đang trốn dưới bàn. Con nhỏ này định lẻn vào tìm máy quay phim của mình nhưng không ngờ lại đang đi vào vùng tử chiến khiến ả ta sợ đến xón da quần. Tên thủ lĩnh và tên đầu gấu người Triều Tiên đang bước xuống cầu thang thì bị Mi Hyun chĩa súng vào người. Tên thủ lĩnh liền hỏi chiến sĩ của tôi đâu cả rồi. Mi Hyun bảo tôi đã trừ khử cả hai người đó rồi. Sau đó Mi Hyun tiếp tục hỏi chuyện gì đã xảy ra với Du Sik. Câu chuyện về sự biến mất của Du Sik cũng bắt đầu được hé lộ. Vào cái đêm định mệnh đó, Du Sik bay đến ngắm nhìn Mi Hyun để chào tạm biệt.
Sau đó Du Xích lập tức bay thẳng đến Bắc Hàn để làm nhiệm vụ mà Phó Phòng Min giao cho. Lúc này trong dinh thự của vị lãnh tụ Triều Tiên, những tên lính canh tại đây lần lượt biến mất nhanh như chớp. Sau đó những tên lính này bị sâu thành trùng rồi bị kéo lên bên trên sau tấm cửa màn. Một tên lính canh gác bị ăn ngay một phát đạn vào vai. Du Xích xuất hiện phía sau tấm rèm cửa, tên lính canh gác liền bấm nút để báo động. Sau đó thì rất nhiều anh lính tiến ra bao vây rồi liên tục nã đạn về phía Du Xích. Du Xích dùng khả năng di chuyển thần tốc của mình để né những viên đạn. Sau đó anh bay vòng vòng để hạ gục từng tên lính canh tại đây. Sau một hồi bay lượn thì Du Xích cũng trừ khử được hết toàn bộ lính canh tại đây. Thế nhưng trên người Du Xích không hề có một vết thương nhỏ nào. Du Xích tiến vào khu vực mà vị lãnh tụ Triều Tiên đang ở. Tại đây anh chạm mặt với tên sĩ quan cấp cao người Triều Tiên. Du Xích bay đến rồi hạ gục tên sĩ quan này trong nháy mắt. Hắn túm lấy chân rồi nói với Du Xích rằng không được vào bên trong. Du Xích liền bảo tôi đã không bắn vào chỗ hiểm của bọn họ, hãy cứu những ai có thể sống đi. Sau đó Du Xích trực tiếp mở cửa căn phòng. Tên sĩ quan định móc cây súng trong áo của hắn ra để tấn công nhưng Du Xích đã quay lại bắn rụng một ngón tay của hắn. Du Xích chĩa súng vào vị lãnh tụ đang nằm trên giường bệnh nhưng anh đã kịp dừng tay rồi bước ra bên ngoài. Anh sĩ quan cấp cao vừa bị Du Xích lấy một ngón tay nhận được lệnh phải lùng sục mọi ngóc ngách để tìm ra những người ưu tú giống như ở Nam Hàn đang có. Bằng mọi giá phải hoàn thành nhiệm vụ này và đừng quên hy sinh là điều không thể tránh khỏi. Một năm sau, tên sĩ quan này đã tập hợp được một đội quân đã được đào tạo. Toán lính này đứng trên một đỉnh núi bắt đầu khai phá tiềm năng bên trong mỗi người. Tên sĩ quan nói với những người lính ưu tú rằng chúng ta không còn thời gian để chờ đợi năng lực của các bạn thức tỉnh nữa. Thà hy sinh vẻ vang còn hơn chết trong nhục nhã. Sau đó hắn ra lệnh cho tất cả những người lính ưu tú hãy nhảy xuống vực sâu. Đội quân phía sau bắt đầu chĩa súng về phía những người lính ưu tú này. Tất cả những người lính lúc này đều run lẩy bẩy, không một ai dám nhảy xuống. Tên chỉ huy bắt đầu ra lệnh cho quân đội hãy nổ súng. Sau đó tất cả những người lính này cũng nhảy xuống vực sâu. Tên sĩ quan tiến đến rồi nhìn xuống bên dưới. Hắn rất buồn bã khi nhận thấy không còn một ai sống sót. Khi hắn quay lưng lại thì từ bên dưới có một tên mặt sẹo bay lên lơ lửng giữa không trung. Tên mặt sẹo vừa nói vừa khóc vì tất cả những đồng đội đã tham gia huấn luyện cùng hắn đều đã bỏ mạng. Sau đó hắn gào thét thật lớn rồi lên án cuộc tuyển chọn này quá tàn nhẫn. Tên sĩ quan nói tất cả những người lính đã hy sinh đều sẽ được tổ quốc vinh danh. Nếu bây giờ anh trốn đi thì anh sẽ mang tội phản quốc. Sau đó tất cả đội quân bắt đầu chĩa súng về phía hắn ta. Tên mặt sẹo cũng bắt đầu buông xuôi rồi đáp xuống đất để tham gia vào biệt đội siêu năng lực của Bắc Triều. Vào cái đêm mà đặc vụ tiến hành bao vây ngôi nhà của gia đình Du Xích đã kêu Mi Hyun dẫn Bong Seok đi trốn và tuyệt đối không được để lộ chuyện Bong Seok sở hữu siêu năng lực cho bất kỳ ai. Khi thấy vợ con mình đã an toàn rời đi, Du Xích liền đáp xuống đất chấp nhận bị đặc vụ của Phó Phòng Min bắt giữ. Sau đó Du Xích được đưa đến gặp Phó Phòng Min với đầy xích quấn quanh người. Phó Phòng Min nói với Du Xích rằng chắc hẳn phải có lý do gì thì cậu mới bị bắt giữ. Ai mà ngăn được cậu chứ? Cậu nghĩ vợ con cậu có thể trốn được bao lâu? Du Xích định tấn công Phó Phòng Min thì lại bị ông khè. Nếu bây giờ cậu làm gì tôi thì cậu sẽ bị Interpol truy nã quốc tế vì tội giết một quan chức cấp cao của cơ quan an ninh quốc gia. Lúc đó thì bọn Bắc Hàn cũng truy tìm cậu giáo giết. Nếu không có tôi thì sẽ không ai bảo vệ cho cậu đâu. Bây giờ cậu chọn đi làm nhiệm vụ này hay là trốn chạy cả đời? Vì vậy Du Xích phải chấp nhận thực hiện tiếp nhiệm vụ ám sát vị lãnh tụ Triều Tiên. Du Xích tiếp tục đột nhập vào dinh thự của vị lãnh tụ, nhưng bây giờ mọi chuyện đã không còn dễ dàng như trước. Tên mặt sẹo bước ra, mới nhận một phát đạn của Du Xích hắn đã đáp trả khiến anh rơi xuống đất. Sau đó tên sở hữu khả năng di chuyển nhanh như chớp đã cầm xích trên tay chạy ra bắt trói Du Xích. Tất cả quân đội tiến ra chĩa súng về phía Du Xích. Lúc này tên sĩ quan cấp cao cũng bước ra nói với Du Xích rằng tôi đã được tha mạng nhưng anh nghĩ mình cao thượng lắm à? Tôi đã bảo anh không được tiến vào căn phòng đó. Tất cả những đồng chí của tôi đều đã bỏ mạng trong đêm hôm đó. Sau đó Du Xích bị trùm kín mặt mũi. Quay lại trường học, tên thủ lĩnh hỏi Mi Hyun rằng cô là vợ của Du Xích à? Lần đầu gặp mặt Du Xích đã lấy của tôi một ngón tay. Mi Hyun bảo tôi chỉ quan tâm những gì Du Xích nói thôi. Nhận thấy tên này có thể nhìn thấy mình qua gương, Mi Hyun liền bắn vỡ nát tấm gương trước mặt. Hai bên đấu súng qua lại thì Mi Hyun bị dính một phát đạn vào chân. Mi Hyun cố chạy trốn khỏi hai tên xâm nhập đến từ Triều Tiên. Lúc này ở trung tâm thể thao, Bong Seok vẫn đang vật lộn với tấm lưới. Sau khi nghe tên mặt sẹo nhắc đến bố mình, Bong Seok liền hỏi chú biết bố cháu sao? Tên mặt sẹo liền nói biết chứ, vì tao là người đã bắt hắn mà. Nghe vậy Bong Seok liền xé phăng tấm lưới rồi chạy đến tấn công tên mặt sẹo. Sau đó Bong Seok bị hắn ta đấm một phát vào mặt. Tên này nói với Bong Seok rằng mày đã biết cách kiểm soát năng lực rồi đấy. Mày giống bố mày lắm. Nghe xong Bong Seok liền bảo tôi giống mẹ. Sau đó Bong Seok lao đến ôm lấy hắn ta rồi bay vòng quanh. Lúc này Hisu cũng đã tỉnh lại. Cô bỗng nhớ lại những gì thầy chủ nhiệm đã dạy để có thể ném bóng thật chuẩn xác. Sau đó Hisu nhặt một cục tạ lên. Bong Seok dí đầu tên mặt sẹo rồi bay đến chỗ Hisu. Hisu liền dùng cục tạ vỗ nhẹ vào gò má tên mặt sẹo khiến hắn trào máu họng rồi văng thật ra. Lúc này tên mặt sẹo đã nằm bất động trên đất. Quay lại trường học, lúc này Kang Hun đang bị tên siêu năng lực người Triều Tiên túm tóc tạt tai tát tới tấp. Kang Hun hỏi chú là ai đấy. Sau đó hai người sở hữu siêu năng lực và siêu tốc độ bắt đầu đánh nhau một trận. Nhưng tên lính người Triều Tiên lại lợi hại hơn nên hắn dễ dàng quật ngã Kang Hun. Lúc này tên thủ lĩnh người Triều Tiên đang lần theo vết máu để tìm Mi Hyun nhưng không thấy cô đâu. Hắn liền kêu tên đầu gấu hãy đi tìm thầy chủ nhiệm và lấy cho bằng được tập tài liệu. Mi Hyun vào nhà vệ sinh rồi tự băng bó vết thương ở chân mình. Sau đó Mi Hyun lấy điện thoại ra gọi điện cho Ju-won.
Những vết móp méo trên mặt của Ju-won bắt đầu trở về bình thường. Rồi Ju-won cũng bắt máy. Mi-hyun liền nói Ju-won à, tôi cần anh. Chúng ta cần bảo vệ các con. Nghe vậy Ju-won gắng gượng đứng dậy rồi tiến ra bên ngoài. Tên thủ lĩnh ra bên ngoài thì thấy chiếc mắt kính của Mi-hyun bị đánh rơi trước phòng điều khiển điện. Hắn liền phá cửa tiến vào trong thì phát hiện bà sát thủ lao công lính của mình đang nằm tắt thở tại đây. Sau đó hắn bước vào trường học thì lại nhìn thấy một tên thuộc hạ của mình cũng đã bị Mi-hyun hành quyết. Tên thủ lĩnh liền điện cho tên đang ở bên ngoài báo hãy đeo kính vào rồi vào đây đi. Một tên mở nắp cốp xe. Hắn đeo cặp mắt kính rồi hiên ngang tiến vào trường học. Cùng lúc đó bố của cậu lớp trưởng Kang Hun cũng đang chạy đến. Ông phi thân từ tòa nhà này sang tòa nhà khác để đến trường học. Lúc này Kang Hun cũng đang ra sức đánh đấm liên tiếp nhưng không làm gì được tên siêu năng lực người Triều Tiên kia. Đã vậy còn bị hắn cho ăn liên tiếp những cú đấm đầy uy lực. Sau đó Kang Hun chơi trò cụng tay với tên này. Nắm đấm sắt của hắn khiến một bàn tay của Kang Hun bị thương nặng. Kang Hun dùng một bàn tay còn lại tiếp tục chiến đấu. Tên thủ lĩnh tiến vào phòng làm việc của thầy chủ nhiệm để tìm tập tài liệu. Nghe thấy có tiếng động hắn liền gọi người trốn dưới gầm bàn ra ngoài. Kisu và cô nàng YouTuber bắt đầu ló mặt ra rồi ra sức van xin tên này hãy tha mạng cho cả hai. Kisu nói bọn cháu chỉ là những học sinh bình thường thôi. Tên thủ lĩnh cũng buông cây súng xuống rồi kêu hai đứa trẻ hãy trốn ở đây thật kỹ. Sau đó hắn quay người bước đi. Bên phía Kang Hun thầy chủ nhiệm bỗng xuất hiện bắn liên tiếp về phía tên lính Triều Tiên. Hắn dùng siêu tốc độ trốn vào một căn phòng. Thầy chủ nhiệm mở cửa thì bị hắn tấn công nằm bất động. Sau đó hắn lại đá thấy chủ nhiệm ngã lăn quay ra đất. Hắn đá cây súng của thầy chủ nhiệm rồi hỏi tập tài liệu ở đâu. Thầy chủ nhiệm liền bảo tao không biết. Kang Hun tiến đến nhặt cây súng lên nhưng hắn lại túm cổ áo thầy chủ nhiệm rồi ném thật mạnh về phía Kang Hun. Hắn tiến đến khống chế Kang Hun để làm mồi nhử khiến thầy chủ nhiệm phải nói ra tập tài liệu đang ở đâu. Đúng lúc này Jae-man tung bể bức tường tiến vào. Thấy con trai mình đang bị hành hạ, Jae-man lập tức chạy đến tung một cú đấm khiến tên lính người Triều Tiên văng thật xa. Mày dám đánh Kang Hun của tao à? Jae-man điên cuồng tấn công tên siêu năng lực người Triều Tiên. Sau đó Jae-man tung một đòn khiến hắn nằm đo sàn. Tên đầu gấu chuẩn bị tiến đến giải cứu đồng đội thì bị Ju-won ném bình chữa cháy vào đầu. Sau khi bị nện bình chữa cháy vào mặt hắn liền đánh Ju-won văng thật xa. Ju-won tiếp tục tiến đến nện vào mặt hắn rồi lại bị hắn ta đánh văng thật xa. Lúc này cả hai bắt đầu đánh đấm nhau để kiểm tra xem ai lì đòn hơn. Sau 77-49 lượt đấm thì tên đầu gấu phía Triều Tiên bắt đầu cảm nhận được sự đau đớn. Nhận thấy tên này đang bị đau ở chân, Ju-won liền tấn công đúng chỗ đó. Sau đó Ju-won làm một cú đấm quyết định để hạ gục tên đầu gấu này. Ở bên trong ông bố siêu lợi hại Jae-man túm lấy tên lính người Triều Tiên rồi ném ra ngoài cửa sổ. Kang Hun tiến đến gọi bố mình rồi nói con không muốn phải rời xa bố nữa. Sau đó Kang Hun khóc thút thít. Jae-man cũng xin lỗi con trai mình vì đã đến muộn. Thầy chủ nhiệm nói với Ju-won rằng phải kết thúc mọi việc càng sớm càng tốt. Ju-won thấy một tên lạ mặt bộ dạng rất nguy hiểm vừa mới xuất hiện thì nói tôi nghĩ chưa kết thúc được đâu. Tên lạ mặt này sở hữu một sức mạnh còn phi thường hơn cả Jae-man. Hắn là con của một cặp vợ chồng đào tẩu người Triều Tiên. Bố mẹ hắn đã đi về nơi chín suối khi tìm cách để sang Hàn Quốc, còn hắn thì bị quân đội Bắc Triều giam cầm trong ngục tối cho đến khi trưởng thành. Tên này chỉ cần đập hai bàn tay vào nhau là tạo ra một cơn cuồng phong có thể phá hủy tất cả mọi thứ. Thấy Ju-won chạy đi hắn liền tạo ra một cơn địa chấn để cản đường ông. Thấy thầy chủ nhiệm bắn liên tiếp về phía mình hắn liền vung tay làm sập toàn bộ căn phòng mà thầy chủ nhiệm và bố con Jae-man đang đứng. Ju-won lao đến muốn xử gọn tên siêu cuồng phong này thì bị cơn địa chấn của hắn đánh bay đi rất xa. Bố con Jae-man và thầy chủ nhiệm bị những mảnh bê tông đè lên người. Jae-man dùng sức mạnh để che chắn cho con trai mình. Tên thủ lĩnh tiến vào phòng hiệu trưởng thì thấy xác của thầy phó chủ nhiệm. Sau khi kiểm tra hệ thống camera hắn móc chiếc điện thoại ra, quay lại phía của Bong Seok. Lúc này Bong Seok đang hỏi han xem Hisu có bị làm sao không. Hisu liền nói mình không hề hấn gì. Bố mình bị súng bắn còn chẳng nhằm nhò gì nữa kìa. Nghe vậy Bong Seok liền nói nhưng cậu bị đánh nhiều lắm. Cậu còn là người mà mình thích nữa. Hisu liền bảo cậu vừa nói ra một câu kỳ lạ lắm. Cậu vừa nói thích tớ đấy. Ai lại tỏ tình như thế chứ? Cả hai nhìn nhau ngượng ngùng rồi Hisu nói tớ cũng thích cậu. Bất ngờ tên mặt sẹo tỉnh dậy. Hắn nhận được điện thoại từ tên thủ lĩnh đang ở trong trường học. Sau khi bắt máy hắn lập tức báo cáo hai đứa ở đây đều có siêu năng lực. Tên thủ lĩnh kêu hắn hãy nhanh chóng đến trường trợ giúp vì vợ của Du-sik đã xử gọn hai người của chúng ta. Bong Seok cũng nghe được rất rõ cuộc trò chuyện này. Tên mặt sẹo đứng dậy chĩa súng về phía hai cô cậu rồi bảo hai đứa mày đừng theo tao. Sau đó hắn nã một phát đạn về phía Bong Seok nhưng Hisu đã dùng thân mình đỡ đạn. Sau khi tỉnh dậy Bong Seok gào khóc gọi tên Hisu. Thế nhưng chẳng bao lâu sau Hisu cũng tỉnh dậy ngay tức khắc. Thấy Bong Seok vẫn luyến quính lo lắng cho mình, Hisu liền bảo tớ không có sao đâu, cậu mau mau đến chỗ mẹ cậu đi. Cậu đến giải cứu mọi người trước, tớ sẽ chạy theo sau. Sau đó Bong Seok phi thân lên trời bay thẳng đến trường học. Sau vài giây đầu có vẻ hơi loạn choạng, cuối cùng Bong Seok cũng lấy lại được cân bằng rồi bay đi như một siêu anh hùng đang đi giải cứu thế giới. Bên trong trường học, Ju-won vùng dậy tiếp tục lao về phía tên có siêu sức mạnh. Anh may mắn né được một cơn cuồng phong của hắn ta. Tên đầu gấu vừa bị Ju-won đánh gục cũng bắt đầu tỉnh lại. Bên này Kang Hun liên tiếp nện vào bức tường phía bên hông để tạo được một lỗ hổng. Nhờ vậy mà ba người mới có thể thoát ra ngoài. Lúc này tên mặt sẹo đang bay lượn như một Superman đến trường học. Anh tài xế Guido cũng cảm nhận được có một thứ gì đó đang bay ngang qua đầu mình. Sau khi nhặt được cục pin dự phòng, Guido tin chắc đây là của Bong Seok và Hisu. Lúc này Ju-won chợt thấy Jae-man đang đứng bên kia hợp lực cùng mình.
Du Won lao đến rồi ném một mảnh kim loại vào người tên siêu cuồng phong. Khi hắn định vung tay một cái thì Jaeman đã bay đến chỗ hắn ta rồi đấm liên tiếp khiến hắn nằm im bất động. Du Won nói với Jaeman rằng cảm ơn vì con trai anh đã cứu con gái tôi. Con anh nó lớn nhanh thật. Tên siêu cuồng phong người Triều Tiên chợt bừng tỉnh từ cơn mê. Thấy hắn hét lớn, Jaeman bay đến đá hắn một phát thật mạnh. Sau đó Jaeman tiếp tục khóa tay tên này lại. Cuối cùng anh bẻ cong một tay để hắn không còn tạo được cơn cuồng phong nào nữa. Đúng lúc này tên đầu gấu người Triều Tiên bỗng chạy đến tấn công Du Won. Mi Hyun đang lê từng bước chân ra bên ngoài. Thấy tên siêu năng lực người Triều Tiên đang nằm bất động bên ngoài trời tuyết, Mi Hyun liền nói với hắn rằng các anh còn bao nhiêu người tôi sẽ xử lý bấy nhiêu người. Hắn liền gọi Mi Hyun là quái vật rồi hỏi lý do cô đưa chúng về với đất mẹ. Mi Hyun nói cô có thể trở thành quái vật chỉ để cứu con mình. Hắn rút một mảnh kính vỡ ra định tấn công thì bị Mi Hyun kết liễu ngay tại chỗ. Guido đang lái xe buýt chuẩn bị về nghỉ ngơi thì bất ngờ bị Hisu ngáng đường. Hisu vội xin lỗi rồi nói cô bé phải đến trường học ngay lập tức. Nhớ tới tên mặt sẹo nhìn có vẻ nguy hiểm từng bám theo Hisu và Bong Seok, Guido vội lái xe buýt đến trường. Lúc này tên đầu gấu đang đấm Du Won liên tiếp. Cũng lạ một cái là cứ mỗi lần tỉnh dậy sau khi bị đánh bất tỉnh hắn sẽ mạnh hơn rất nhiều. Hắn ném Du Won vào cửa mạnh đến vỡ cả cửa kính, sau đó chạy xuống chuẩn bị tấn công Jaeman. Thế nhưng chưa kịp làm gì đã bị Jaeman quật ngã nằm bài bại dưới cầu thang. Hắn định vùng dậy nhưng lại bị Jaeman nện liên tiếp như một bao cát. Sau khi tỉnh dậy từ cơn mê, tên siêu cuồng phong chợt phát hiện một tay của mình đã bị bẻ cong. Hắn chỉ biết bất lực đứng nhìn người bạn chí cốt của mình bị tra tấn. Hắn hét lớn tên của tên đầu gấu người Triều Tiên rồi gieo mình xuống bên dưới. Khi một bàn tay của tên siêu cuồng phong chạm đất, mặt đất bỗng nứt ra khiến một phần của ngôi trường đổ sụp. Lúc này Du Won bị một cây sắt đâm xuyên người nên không bị rơi xuống hố sâu. Du Won nắm chặt tay Jaeman rồi quăng anh lên trên nóc trường. Thầy chủ nhiệm và Kang Hun đã ra bên ngoài để đoàn tụ với Kisu và em YouTuber. Thấy Jaeman thức dậy, Du Won liền kêu anh mau tới chỗ của Kang Hun. Jaeman lập tức phi thân đến gặp Kang Hun rồi nói bố con mình về nhà thôi. Du Won giớn người ra khỏi thanh sắt rồi bò lên bên trên. Vừa mới thoát khỏi một kiếp nạn, Du Won lại bị ăn một viên đạn vào mắt từ tên mặt sẹo đang bay lơ lửng. Nhưng sau đó tên mặt sẹo bỗng bị Mi Hyun tấn công. Mi Hyun lẩn trốn để né những phát đạn từ tên mặt sẹo. Lúc này tên đầu gấu người Triều Tiên đang bê từng tảng bê tông ra để cứu người bạn siêu cuồng phong của hắn. Thế nhưng tên siêu cuồng phong lại bảo cậu mau đi và hãy sống cuộc đời như một con người nhé. Nói đoạn hắn cũng nhắm mắt xuôi tay. Tên đầu gấu bật khóc nức nở rồi trèo lên bên trên. Mi Hyun nã một phát súng vào vai của tên mặt sẹo. Đang định nã thêm vài phát nữa thì phát hiện súng hết đạn. Tên mặt sẹo ló mặt ra chuẩn bị kết liễu Mi Hyun thì Bong Seok bay đến rồi ôm hắn bay đi thật xa. Sau đó cả hai đáp xuống tầng thượng của ngôi trường. Bong Seok liền hét thật lớn rằng đừng đụng đến mẹ của tôi. Sau đó cậu bắt đầu đấm cho hắn ra bã. Ai mà có ngờ tên mặt sẹo kịp thời kháng cự rồi bay đến khóa tay Bong Seok lại. Thấy vậy Mi Hyun lập tức chạy lên bên trên. Guido đang chạy xe buýt đến trường thì thấy Bong Seok đang bay lơ lửng cùng tên mặt sẹo. Guido lập tức lái xe tông xuyên qua cánh cửa để vào trường. Tên mặt sẹo định ôm Bong Seok đâm thẳng vào xe buýt nhưng Guido đã đánh lái chiếc xe khiến tên mặt sẹo bị thương nằm bài bại dưới đất. Cũng vì vậy mà chiếc xe buýt bị lật ngang. Bong Seok một mình bay lên trên thì thấy tên thủ lĩnh Triều Tiên đang đứng trên sân thượng. Lúc này Du Won cũng đã tỉnh lại. Du Won móc viên đạn đang dính trong mắt mình ra rồi để luôn con mắt ở lại. Tên mặt sẹo nhặt cây súng lên rồi bay lên chiến đấu với Bong Seok. Bong Seok định lao tới quyết sống mái với tên này nhưng thấy hắn đang cầm súng nên cũng giấy ngang. Mi Hyun chạy lên khống chế tên thủ lĩnh rồi yêu cầu tên mặt sẹo hãy bỏ súng xuống. Mi Hyun lẩm bẩm kêu Bong Seok hãy chạy đi, mẹ sẽ tự xử lý việc ở đây. Thế nhưng Bong Seok vẫn không rời đi. Lúc này Hisu vừa chạy đến trường thì chạm mặt tên đầu gấu người Triều Tiên. Thấy ông chú to béo người toàn vết thương lại còn đang khóc thút thít như một đứa trẻ, Hisu liền vỗ về an ủi ông chú cao to. Guido bò ra khỏi xe buýt rồi mở nắp hệ thống điện trong xe. Anh đứng trên bình ắc quy để nạp điện vào cơ thể rồi phát ra một tia sấm cực lớn đánh thẳng vào tên mặt sẹo. Tia sấm này khiến tên mặt sẹo té ngã với bàn tay không còn nguyên vẹn. Tên thủ lĩnh kêu tên mặt sẹo hãy rời khỏi đây, sau đó hắn tặng Du Won một viên kẹo đồng. Tên mặt sẹo cũng nghe lời tên thủ lĩnh mà bay thật xa để thoát thân. Tên thủ lĩnh bắn liên tiếp về phía Du Won rồi quay mũi súng về phía Bong Seok. Thế nhưng lúc này hắn chợt nhớ bọn trẻ không nằm trong kế hoạch, vì vậy mà hắn đã buông tay. Mi Hyun cầm cây súng đã hết đạn trên tay chạy đến đánh thật mạnh khiến hắn đánh rơi khẩu súng xuống đất. Nhân cơ hội này Du Won cũng chạy đến đánh tên thủ lĩnh lên bờ xuống ruộng. Tên thủ lĩnh định gieo mình xuống đất nhưng bị Du Won túm lại. Mi Hyun cũng chạy tới túm lấy hắn để hỏi tung tích của Du-sik. Bong Seok chạy đến ôm lấy mẹ mình. Tên thủ lĩnh cố gắng thoát ra khỏi bàn tay của Du Won rồi rơi tự do xuống đất. Rất nhiều xe cảnh sát đã đến trường học nhưng đã bị ông bảo vệ ngăn lại. Lúc này ông bảo vệ mới khoe tấm thẻ nhân viên cục tình báo quốc gia của mình. Sau đó ông nối máy để mấy anh cảnh sát được nói chuyện với sở trưởng sở cảnh sát. Không lâu sau, Hisu tức tốc chạy đến trường học. Thấy mẹ bị thương ở chân, Bong Seok liền ngồi xuống cõng mẹ trên lưng như cái cách mẹ từng điệu cậu lang thang khắp nơi lúc nhỏ. Sau đó Bong Seok bay thẳng đến bệnh viện. Du Won đứng trên sân thượng nhìn Hisu đang chạy về phía mình mà mỉm cười. Thời gian thấm thoát thoi đưa, cuối cùng cũng tới ngày tốt nghiệp của trường Jeonwon. Lúc này Du Won chỉ còn một con mắt. Thế nhưng trong ngày tốt nghiệp, Du Won vẫn mỉm cười rạng rỡ chụp ảnh kỷ niệm cùng Hisu bé nhỏ. Mẹ của Kang Hun cũng đến trường để tham dự lễ tốt nghiệp của con trai. Sau đó thầy chủ nhiệm giao lại hồ sơ siêu năng lực của Hisu cho Du Won.
Hisu đi khắp trường để tìm kiếm nhưng không thấy Bong Seok đâu. Hisu buồn bã bước vào lớp học rồi ngồi vào bàn học của mình. Nhìn về phía bàn học của Bong Seok, cô nhớ lại tất cả những kỷ niệm đẹp hai người từng trải qua. Hisu vừa bước ra ngoài thì một vật thể màu vàng bay ngang qua cửa sổ. Jaeman vẫn ngồi trước cửa nhà chờ con trai về. Bởi lẽ Jaeman vẫn bị quản thúc nên không thể rời khỏi nơi cư trú. Sau khi tốt nghiệp, Kang Hun giữ đúng lời hứa trở thành một nhân viên của Cục Tình báo Quốc gia. Kang Hun xin Phó phòng Min xóa hồ sơ phạm tội của bố mình như những gì ông đã hứa. Ai ngờ Phó phòng Min lại bảo để ông ta nghĩ thêm. Kang Hun vừa đi khỏi thì ông bảo vệ dẫn theo một cô gái tới gặp Phó phòng Min. Đến cả Phó phòng Min cũng phải kính cẩn nghiêng mình trước cô gái trẻ này. Ai mà có ngờ cô gái này lại là cô bạn học từng bị bắt nạt ở trường học cũ của Hisu. Ju Won cũng đã thực hiện lời hứa với thầy hiệu trưởng Jae Hyuk. Trước đây Ju Won từng hứa với Jae Hyuk rằng nếu còn gặp lại tôi sẽ tiễn anh về nơi chín suối. Tên mặt sẹo bay về Triều Tiên báo cáo lại toàn bộ sự việc với ông tướng cấp cao. Nhiệm vụ đã thất bại và cũng không tìm được tài liệu của những nhân tài có siêu năng lực. Tên mặt sẹo thắc mắc chỉ tiễn những người có liên quan tới dự án về nơi chín suối chưa đủ hay sao mà còn phải lấy tập tài liệu về làm gì. Khi ông đại tướng bảo tôi thích như vậy đấy thì tên mặt sẹo liền giơ cái tay không còn nguyên vẹn lên rồi tặng ông ta một viên kẹo đồng. Sau đó tên mặt sẹo tới gặp Du-sik. Tên mặt sẹo báo cho Du-sik biết tin lũ khốn kia sẽ lợi dụng con trai anh như cách chúng từng lợi dụng anh. Nói đoạn hắn ném cho Du-sik một khẩu súng rồi rời đi với cánh cửa mở toang. Không lâu sau, Phó phòng Min đã bị Du-sik hành quyết. Du-sik làm như vậy vì không muốn siêu năng lực của Bong Seok bị lợi dụng. Lúc này tên đầu gấu người Triều Tiên cũng đã được Ju Won thu nhận làm một nhân viên trong tiệm gà rán. Hisu đến cửa hàng rồi dặn bố không được bắt nạt chú nhân viên cao to đen hôi. Sau đó trên TV phát cảnh một tòa nhà cao tầng đang bốc cháy dữ dội. Bất ngờ có một nhân vật bí ẩn mặc áo mưa màu vàng bay vào ngôi nhà giải cứu những người đang bị mắc kẹt. Người đời gọi siêu anh hùng này là Yellowman. Sau rất nhiều lần gây ra quá trời chuyện kinh thiên động địa, Guido vẫn giữ được công việc tài xế xe bus của mình. Du-sik đang bay lượn vòng quanh thành phố ngắm cảnh thì thấy một căn nhà có sân thượng màu tím. Du-sik đáp xuống sân thượng bất ngờ chạm mặt Bong Seok và Mi Hyun. Gia đình nhỏ cuối cùng cũng được đoàn tụ sau nhiều năm xa cách. Bộ phim đến đây là kết thúc. Có thể thấy bộ phim có một cái kết khá có hậu đối với những thành viên trong biệt đội thiếu niên siêu đẳng. Thế nhưng bộ phim cũng đã mở ra rất nhiều chi tiết mới. Sau khi Phó phòng Min qua đời, người tiếp quản vị trí của ông ta chính là anh đặc vụ không có tình người từng cùng Mi Hyun thực hiện kế hoạch mỏng biển. Không những vậy, tên sát thủ chuyên truy quét những người có siêu năng lực vẫn còn sống. Một tên sát thủ mới tên Elias cũng được hé lộ. Cùng với đó là sự xuất hiện đầy bí ẩn của cô bạn có khả năng không bị lão hóa. Cô gái này cũng chính là cô bạn suốt ngày bị bắt nạt ở trường học cũ của Hisu. Nếu yêu thích nội dung trên, các bạn nhớ nhấn like và subscribe để ủng hộ tinh thần cho chúng mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.